我那 VIP guest 多组了，他们那时候少在多呢。Đó là tháp đó tên đầu lúc đó cho special VIP thì tôi còn lúc cũng sinh lúc đó nè thật sự là bố tên giải tỏa bố ya thật sự là giàu to lúc sau nó giờ số trái cái bây giờ cho nên cái chỉ là tôi chỉ tôi xua là cái bây giờ bị bây họ program mà nó nè giờ nó mấy số là được cú bây bữa thì giải tỏa bây auto MC cái giờ được cho luôn đó bây vô cái hà luôn đó đây nó phóng bây nó bữa thì giải tỏa MC James như vậy lâu nè bắt đầu总之呢，要 MC 呢，把这拖完了呀，他是那不得再到的。Rồi giờ, tôi cho tôi tổng cụ giờ bên tu stage manager, tổng cụ thì lúc planning committee cứ cứ gần nữa, lúc tổng số thì nó cho là tổng cụ giờ thì ta cho là lúc planning committee giờ. Ok, nhớ rồi tôi ta cho một nhà văn sĩ, cho phong cho dự cho lần sau giờ. Okay, thank you. Nên nó mua yếu take turn bên chỉ nè, nên nó đây cho điều gì đây nhau lúc tôi chạy nó lò đây họ trả lúc gì bù được thế, cho họ thì lúc nó giờ ít lúc chỉnh chính chạy nó bây giờ đợi tôi chạy bên yếu chỉ một lúc họ mua rồi giờ, bây giờ tôi cho nó nên giờ thế xin giờ đào chạy trên đầu của nhau nó ít mỏi giờ. Okay. So first of all, good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Dr. and Mrs. Ying Dao's Lifetime Achievements Celebration today. We are honored and excited that you are here to celebrate this special occasion with all of us today. So this is my co-MC, James. He is passionate about helping others, and I know him for a long time, and he is. He has earned his bachelor's and master's degree from the University of Wisconsin River Falls. Currently, he is a full-time licensed school counselor in St. Paul Public Schools and a part-time licensed realtor with Partners Realty. He was also a former Dason Low for Mokoyising, Minnesota. He has been emceeing for the community for the last 15 years. In his spare time, James enjoys the outdoors and spending time with his wife and their 7 children and families and friends. So please help me give a round of applause to my co-MC, James. So Zina, I'd like to introduce my co-MC so you know Dr. Pua Veng a little bit more. You have heard a lot about Dr. Pua, but you haven't really heard about her background a little bit. So I would love to introduce her, and then we will lead our program ceremony here to truly celebrate Dr. Ying Dao here, or Mrs. Dr. Ying Dao Neda. So let me do a quick introduction, Dr. Pua, my co-MC. Dr. Pua Veng has more than 22 years of early childhood education experience, with a BA in education from K-6 from the University of Bemidji, advanced study with a Master of Arts in Early Childhood Education from Concordia State University, and her doctorate in K-12 Leadership and Administration through Bethel State University. In addition, she holds an Educational Operation Manager position
With community action with Ramsey and Washington counties, she supervises and oversees the day-to-day operation for Head Start at 12 sites. In addition, Dr. Vang actively involved in community development. In January 2017, Dr. Paul Vang and her husband, Nia Lu Vang, joined the Vote Council of Minnesota in 2019, served as the Women's Board of Director. In addition, she also has been an active community member supporting local organizations. In June 2017, Dr. Vang served as a community board member and volunteered to help St. Paul Public School, Delta, K-Boone, to build a playground for the Highwood Hill Elementary School. In addition, she is a seasoned MC, and she is amazing. It's a great honor to co-MC with Dr. Purvaya. And should have put it on John Dodds, I will co-MC. Dr. Purvaya. All right, we do have a full agenda, but there are some expectations as well. And here are the expectations. But before I talk about the expectations, I just want to say that first, thank you to the committee members and Dr. Yingdao's family, all the guests in the audience, and all of our honorable guest speakers. Without you guys, we won't have this special event today. So thank you. So didn't the Dr. Paul Ushifai, Dr. Paul Lumika, I think Dr. Kin Halumika. Chị cũng hay lùm mong nữa nè, chị Dr. Paul Bi on tên hay lùm mika của hay lùm mong nữa nè, chị on hay ok nè, chị on tên giờ này tụi MC, họ vào cho lu Planet Committee cho chú là chị mong giờ này làm ba lu công trình luôn nọ, rong go tờ ba bông nọ, giờ vì này bây giờ này mong giờ thì lu Planet Committee, dĩ nhiên là của cho Dr. Yang Dao, có thiên này Dr. Yang này, thiên này chị này nè, của công ty phá phò, ba cái lu công trình rong go bồi nọ. So from this event, we have many honorable guest speakers and elected officials here with us today. Besides that, before we close the program, Mr. and Mrs. Yingdao will come up here and give their speech as well. So didn't the donation the people don't know cho là hay lù, cho nó cho chú, cho nó cho hòa, cho lúc tây lúc chờ, cái này xuyên tây đó cho ít thôi rủ. Có cho speaker là hay lù, này cho ưu tiên cầu nè. As I mentioned, we do have a full agenda, so we have a lot of guest speakers, and we are asking the audience to be respectful and quiet when our guests are speaking. And at the end of their speeches, we also ask our audience to give them a hand of applause to all of our guest speakers, so that James and we don't have to keep saying, give your applause to all of our guest speakers. So we would like for you guys just to give your applause after their speech. Nên tôi hôm nào nên giờ cho nên chuyện chính cho thôi nè thôi gì sẽ đợi. Ấy cho ít nhiều bị mày là chính tổng đó này hay gì à? Rồi nó thọ này ba nè nè. Ấy nên tôi trong cái là, ấy khó ít phần nào có nên chia to nên sao thả là nên trong, ấy nên chủ sinh, ấy nên mong cho hay lưu bền nào. Họ phần nào có nên ba rồi nó thọ này đó. Ấy cho speaker, lúc nào ít lúc công trình, ít lúc lifetime achievement celebration. It just speaker là hình ta là gì, nên cho ứng bố thì đó nè, thì họ nói bây giờ sầu ok nè, thì nhiều đến đây, nô nó bây tôi sang share cho Dr. Yang Dao, thì Mrs. Dr. Yang Dao go, thiên này sẽ được tôn gió tới on time cho lo nào một đi cha, cũng nói tới cái parking man chia, one day parking nhiều cơ là thiên nè, anh này cho nó tôn gió, anh này tôn day, anh tôn sang Dr. Yang Dao go, anh thằng này bố thì nó đó cho Dr. Yang Dao go thiên, bố thì nó được kinh chế ya. Ủa cho kê, chỉ nhiều cái này vô linh tới nè, để nếm lòng thía, nếm bố thì nó rõ thía, nên đã cá cho này chọn gì lên nó nè, để vô cho kê. Để Dr. Pro cho sẽ là sẽ chúng ta chuyện gì thía. Okay, next is housekeeping. Okay, a little bit housekeeping. Bathrooms are located right through these two doors right here and right in the center behind this wall here. So the men's bathrooms are, if you walk, it's on my left, and then the women's bathroom is on my right. If there is an emergency, we would like for everyone to exit through these doors and walk out to the main entrance into the parking lot. So if there's like a fire in here, if there's tornado, we might just have to crawl under our tables, okay? But I don't think in Minnesota there's tornado, right? But if there is a fire, we will all exit through the main door into the parking lot.
And then there's a lot of refreshments behind, outside these two doors and behind this wall as well. So there's refreshments. I see there's coffees out there, tea. So help yourself. You guys can always get up anytime. Take a little break, get refreshment. You use the bathroom and then come back and sit down. So chỉ nữa thà mình chỉ cho housekeeping giờ cả này họ bao nhiêu lũ thảo on đây thấy hôm nọ bây giờ trong tủ nó giờ thời giờ để trả đề nữa để lúcที่mình trả đề chỉ nhớ đặc cá họ nọ nữa để này tờ áo lúc họ trồng là nhớ đặc cá họ nọ bao nhiêu tí gì này thôi nên tờ này cô xíu giờ bây giờ emergency rồi mà chỉ cũng cho nó chỉ nên chỉ cho họ trồng gì tờ này này tờ không tờ nữa ứng chừng hay thì giờ chỉ mua nữa thôi nên tờ họ bây nọ giờ mua công xí mà chính đồng giờ nhớ đồ sáng đặc cá nọ nữa để nó tôi nhiều có tổ cho mua không chọn cho nó và xin để tỏ thì bây giờ ý bây giờ cho này bây giờ nó màu kì này mà ta chỉ mua không chọn cho nhiều ba nhiều tụ kinh này và cho cái. All right, we're going to start with our program. The first speaker that we're going to invite to the stage is our event chair and co-chair. So let's welcome Dr. Shoya Amadam as the event chair and Sean Natuya Amadam. So let's give a round of applause to our event chair and co-chair. So let's welcome to the stage. Thế sao chỉ lo nói Dr. Shoya thế này mà đàn, ôi giờ tụi event chair giờ tụi tuổi thơ chui tổ nó công trình nọ, thiên gì giờ sản nọ tu ya thế này mà đàn, giờ tụi lùi thơ là giờ để tụi vice chair tổ nó công trình nọ, cái ở khu này chỉ là hai lũ tàu giải này trong sự tụi. Good afternoon, honorable guests, guest speakers, ladies and gentlemen. On behalf of Dr. and Mrs. Yang Dao Lifetime Achievement Celebration Committee, I take these liberties to welcome each one of you to this event. Your attendance, your love, and your support of Dr. and Mrs. Yang Dao means not only to them and their family, but also every one of us Hmong Americans, since Dr. Yang Dao is one of the Hmong leaders. We hold these celebrations in honor of Dr. Yang Dao and Mrs. Yang Dao because Dr. Yang Dao is the transformer of the Hmong tribal societies to a semi-civil societies currently structured based on clans, organizations as the systems of the government. Dr. Yang Dao changed the Hmong tribal societies through education, politics, and entertainment. Being the first Hmong PhD holders in social science from the universities of Paris and France, Dr. Yang Dao has dedicated his life to promote the name of the Hmong and their issues through his scholarships and all the civic duty and responsibilities to the East and the West since 1972. As a result of his internationally educating other peoples about the Hmong, in 2022, under the leadership of the Hmong Nationalities Organizations, the name of the Hmong and their national pillars of culture, religions, and language have been officially registered with the Congress of Nation States. The international organizations that has advocates for civil rights, civil liberties, and cultural preservations of more than 5,000 minority groups worldwide. Moreover, in 1975, when the political situation in Laos forced Dr. Yang Dao and hundreds of thousands of Laos and Hmong political refugees to leave their countries of origins to the United States and in other Western countries, Dr. Yang Dao initially resettled in France. Here in the United States in the 80s, when hundreds of thousands of the Hmong political refugees arrived in these lands of opportunity, equalities, and industrializations, while they confront a number of social and cultural obstacles to adjust into mainstream America. The issues and the situations of the newcomers
therefore demands Dr. Yang Dao and his expertise to relocate to the United States. In 1983, Dr. Yang Dao arrived in Minnesota. As soon as he arrived in the United States, Dr. Yang Dao has conducted a series of educational seminars in every Hmong American communities throughout the countries for more than a decade. And the aims or the purpose of this educational conference aims not only to educate the newcomers to adjust into mainstream America, but also to educate the younger generations about the importance of college education. Having been inspired by Dr. Yang Dao educational seminar, many Hmong students went to college and furthered their educations to graduate school, while they achieved their terminal degrees in different professions. And this is one of Dr. Yang Dao educational contributions to reform the Hmong tribal societies. In addition to his educational contributions, Dr. Yang Dao changed the Hmong tribal societies through politics. In 1972, when Dr. Yang Dao returns from France to Laos, he determines to change the Hmong tribal leadership structures based on clanism and chieftainship. He influenced Lao politicians, intellectuals, and the king of the countries, who therefore appoints Dr. Yang Dao as a senator in the provisional governments in 1974. And his civic duty and responsibility brought the traditional tribal leaderships to embrace the national interest and paving the way for the younger generations, politicians to think beyond the clans organizations to embrace national interest issues and politics. And many of these younger politicians join political parties and elect to local, state, and national office, not only here in the United States, but also in other countries that they are citizens thereof. Last but not least, to change the Hmong tribal societies, Dr. Yang Dao is not only an educator and politician, but he is a musician. To change the Hmong tribal societies, instead of promoting Hmong folk songs, Dr. Yang Dao, since the 60s, introduced the modern songs with music and band. And this is paving the way for the younger Hmong musicians to furthermore develop the Hmong music industries that are comparable to the music industries of other civil societies. So consequently, given Dr. Yang Dao educational, political, and entertainment contributions to change the Hmong tribal societies to a semi-civil societies, Dr. Yang Dao is deserved to be recognized, and therefore this is the purpose of this event. The next step in the process of building a Hmong nation. It is important to think beyond the clans organizations to embrace Hmong national and international issue, interests, and solidarity in order for us to improve our people's socio-economic status in each of the countries that we are citizens thereof. In conclusions, being the chair of this event, I take these opportunities to express my deepest appreciations to my wife, Dr. Maisi Law, members of the events committees and their spouses, guest speakers, financial donors, and other volunteers who made these events possible. And thank you very much for your help and for your donations. And now I would like to turn back the microphones to the vice chair of this event, Mr. Sean Notuyans, to do the welcome in Hmong version. Nên thế cho lịch sử tàu có ý chí vào trò tài lịch sử có cần đại lúc tết chừng cả ha lịch sử có cần đại tiết thì Harvard University lịch sử mua Harvard faculty sát cái lịch sử yang tết chừng cả nó đó là lịch sử sát thì lúc tết chừng Kenya cho nhị thế cho vừa lịch sử cái ba đấy nào lịch thi trả ra một tết chừng Kenya giờ bên ngoài bị đồ tại đây đào xuống sử cho bây giờ chỗ nó có cần đại tết chừng phát kỳ thì tôi cần đại tiết thì xong cho chó này
nếu cô mỗi cái phải kiểu gì sao thì nếu chỉ tới từ mong cái nhau phải cái station ha chỉ nhau nếu để lúc tới chừng lo chuyện mà cũng sao thế chuyện tao từ mong chuyện tao mà cái sự cái chuyện nếu là mà ba nếu sao thì nó là ba bên mong thế rồi thì nếu vậy tới từ mong tao cái đó rồi là sao thì nó ba bên mong chuyện thì mong lúc nên thế thằng nào nó cái nếu qua lo thôi nếu nên nhỏ thôi giá lòng nó ba bên mong là cho nên nó để chắc cái lúc đấy chắc cái chắc ba bên mong này bây thì nó thì mua họ dọn được chân chỉ được nó tôi nằm ở cũ giờ ở chỗ đó nên sẽ là giá đã xuống nên chỗ tôi cũng phải lưu ý bên nên cho mọi người mở sẽ là cho nên giá gì cho nào giá chữ nên chỗ cái này lưu xưa chỉ chân thêm một đồng ý tôi đặc biệt nhỏ tôi cũng phải là phải ở nơi chỗ thế ở chỗ cho nên tôi bây giờ qua tôi cái đấy tôi nên chỗ sự nhớ sự giết tôi là nhiên tôi ba lúc còn mà lúc công trình này thế ở nơi chỗ thế trong đó một chỗ đó cháu nên ở ba và tôi phải lưu bên cháu donor cho nên ở ba nhà ba chia tôi phải chỉ mua này cái bây giờ ở tàu này thế ta này chỗ sai tôi đây là hết tôi này chỗ tên giờ dù là mỗi giờ mỗi giờ nên là ba bên này chỗ thôi giờ giá lẩu nó này chỗ mỗi nhưng mà chia tôi với cả celebration rồi bây giờ này chỗ ở chỗ giá speaker sẽ là bây giờ sẽ tông hồ này sẽ bây chỉ tôi thì này chế tôi tôi có ý cho này chỗ tôi hạ bây là lúc rồi lúc công chuyện là sau đó tôi nào ở chỗ đấy bây giờ decorations committee national là cái khu ta kia là gì mong sự tôi cho nó là ở chỗ này sẽ là ở chỗ bây tôi MC tôi rồi như vậy một đội tôi phua một đội cha chuối chỉ ta chuối tôi entertaining bây giờ MC này cái khu này ba bên committee ta mới lấy bây giờ này chính trị ở chỗ đấy bây giờ này chơi chỉ mà bây giờ này chơi thì là giờ lúc rap là lúc bao giờ được bây thì vào tàu với cho họ luyện nó là thì vào chơi để tới trong chúng mới lúc office rồi bây thảo đối chủ là cho nên nó là bây thì tàu lúc cũng chỉ là vào chơi rồi cho cho nên vào tàu vào chơi tôi ba cho nên rồi hết tôi số đại lô tôi bây lúc cũng chỉ là vào chơi là vào chơi cho tôi của anh tàu thế của tông để của họ nên là vào chơi là thầu cơ rồi thầu cái đi xử đó bên nhau cả cho thầu bí bây giờ sau cái lúc event này sau thầu của ý mong thầu sau là đi xử ya tụ một ba một chế cho mỗi đêm một chỗ là thầu cái này một số ba cho chế xong rồi má được để rồi ta còn là rồi với tôi đã tôi suy nghĩ dạng tôi nào là với suy nghĩ được họ luôn chỉ đi đúng nào để có thể xử cho Thank you so much to Dr. Shuoya and Madam, and also Shan Tuya to Madam as Vice Chair. We appreciate your leadership. What you need to get your own name, but the local change on Cokin to the Tanta Planning Committee. And Lucian in the Asian Zeta Dr. Shuoya here, Tan Shan Tuya, here, Tanta Planning Committee. So, Zini, that one day you got to first keynote speaker of it now. You got your name, long, Asian go. One day you be here, Asian go no ya idea. Dr. Yan Dao ya to show a hot chicken thing now. A hono ya idea. She party give vana, a patient of Gongxia named Long Jango now. The Umani Kyoto Ziki Haluna, a sound engineer, Johnny Jango idea. She party vana to pay on the baby Lukonchen to Zimo.
This song was written by Dr. Yingdao back and friends when he was studying there back in 1968. That is 56 years ago when he wrote this song. That's amazing. So just go now, Dr. Yingdao show the Mugabe Yafaki. You do go, who should go home here? Saka home here, and it is show go now. It's it for Toto Yi. Thì muốn lại răng gạo nó tôi chỉ lọ tôi chỉ cho trâu lúa xong nó giờ răng gạo một bằng sự thia cho cái nu của mong kia và giờ bây giờ tôi nói đó thì giờ đâu ý trong gì sinh cho răng gạo trong cái kia là mong nè em tên là đâu có trâu rồi nè. Going to introduce our next guest speaker, and this person is going to come up here and read Dr. Yingdao's autobiography. So Mr. Wat Ming Ya is a community leader serving several nonprofit organizations as board member and chairman, including the Wausau area of Hmong Mutual Association and Lao community of Medosta, California. Trong sự đồng tiền là cứ giờ ý tôi chịu sinh giờ là một những đó chỉ nhận đầu họ kinh cử còn này họ bao nửa cha họ làm gì tôi là những kinh cử rồi nói giờ Mr. và mình giờ nếu như ý tôi thôi cho là một ba lúc tới lúc chờ cho non-profit cho cùng họ với tu board member với tu chairman cho lu Wausau area of Hmong Mutual Association here Lao community of Medosta, New California. Please help us welcome Jong Shit ở tại đồ này đồ ở tại Mr. Và Meng Ya She. One day now, cô ta hỏi cho Dr. Shoya, Dr. Park Committee, của tổ sĩ ra làm ba lu công trình thiên giáo cho Dr. Yang Đào tụ tiên tri ở nơi lu nâng. Thó hỏi cho Dr. Yang Đào, hỏi cho ý trọng tu giải dân chế, kế chữ lầu nâng, bao niệm chí nâng, lo dầu lù lọ chua nâng cho lu chua. Cô tàu đầu chờ tôi một thả cho cụ bao đầu tiên đào đi chàng cụ tàu nó đầu tiên đào luôn về hồi sống sẽ được trò chỗ chi cụ hiểu lúc chạy cụ chẳng mía tu giàu thay rồi cụ bỏ đầu tiên đào cụ luôn anh giờ sống sẽ được xả chậu lúc ít sẽ được xả chậu o lúc cậu hình tu vì xong đời chế cho năng hiện năng sức xả tiếp được khá xa cảnh mong hòa phản tàu sái tàu cụ tiêu lờ yang thao là một tụ các thằng sẽ mang cùng mong một phần. Về nung đại bên một sĩ thả thì bất thành một sự chế. Xong thì cụ kiểu không thế nên. Về bên ta tạo thả cho ta, về khó trong là ý tụ tiêu lờ rồi là khi kia là cụ chỉ bao để đọc giang đạo. Khi kia khó trong hai lũ loan thì phòng đời vào ruộng là rồi giống đâu. Về cụ tiêu lờ thằng cả khi lúc trong trong này rồi. Về bên lọ thả bên khâu lửa ta về bên lò là về cụ tiêu lâu đọc bất thành một sự nhau ý chỉ nên lò cho nên đẹp đốc tiên đọc tôi sửa bất thành một sự nó giờ lưu giải mua đấy tôi nên dân chế và một số cái lúc chân tiền nên lò chết chết lò cho nên xã làm thiệt có mua cái tí phong dư và nó vừa trừ có một số cái siêu sĩ ba theo nó là đốc tiên đọc đặt các lò sầm lò tê giờ lưu trầu liền tu sống sẽ được xả chỗ nếu lo cho làรัฐบาลต่อแต่งตั้งหนึ่งละมวยตูอธิบดีทรัพยากรมนุษย์อีตัว HR ยอดโตกระทรวงวังเป็นพัฒนาปออาจจะได้เชิญรอลูกกระทรวงวังเป็นพัฒนาอย่าลูกกระทรวงเราหมดสี่เจ้าขอรอสี่ได้ขอเชิญเราหมดเทียใจวิสาการโยลีจากกับลูกที่เชิญเราเมื่อกี้หวังหนึ่งปากข้าเรือแต่งตั้งเราตัวอย่างดาวมวยตูอธิบดีทรัพยากรมนุษย์เลยจะรู้จัวลินดูสงสัยจะปวดชาจะอ้อsố tông chùa hang sát và số tông chùa hangลักษณะจากเราต่อเจอตัวเองเราตัวหมู่สัมภาษณ์รู้ใจในเป้เกินตลอดจะเป้หล่อนเทียวิทยุมลงชิมราชิวะจะย่อจะเลยทอสัมภาษณ์ท่านตัวเองเราจะเป้หมดสชี้จอเรื่องเป้หล่อมลงเลยเทียนหน่วยจะตัวเองเราก็ในนามยี่ตัวส่วนเผ่ามงก็อยู่ตัวเป้เสียงว่าฝืนปลอก็มีความสามารถมุกเกิดเทียก็ได้ PhD ยังฟังกิจได้หล่อเลย
cho xả lì trà cho lúc tết chấm lo đầu tiên đầu tiên là lúc tết chấm lo giờ lúc tết chờ dùng đồ ta được cái số sản phẩm nhau lúc tết chấm lo tới nửa ba cọp đối lại sản phẩm thế là cái múa bằng thân nhau hành sát làm mà xã cảรัฐบาลที่cho để chúng mà cái sự hậu sinh vàng ítตัวนั้นยังไปchỉขอปงดองตัวไปจะนั่งรอย่อหงดงจะย่ออย่าต่อเชียต่อมาcái sự hậu sự lúc sự trâu rồng vì lúc cha nó chẳng mà trò xin đạo sự tuổi cho lúc nào cho trực chân đâu nó là đầu tiên đào tàu mùng ở với sáp rồi cho mường nhau tổ chân viền chân rồi bây giờ cho mường nhau lúc sáng cuồng bây lúc sáng cuồng một cọp tổ cho mường đối với thứ bỏ để đoan đầu tiên đào thứ một với sáp nó tổ y vị rồi lồng chân được theo thì cho tổ cho mường họ có mà nó theo thì sao nếu chúng mà responsibility thì tiền chỉ với tổ cho mường một rộng nó như lịch sử ta chỉ là bên ta tỏ cuốn sổ bên ta tỏ cuốn sổ họ có tôi xua tôi cho mừng nhớ chúng một cái chỉ khó bên sinh hoa hữu có một cái sĩ tỏ tàu một cái sĩ trâu rộng cho là mua phó ban ta sẽ cho này còn là cả nhà chủ bao nhiêu lúc là hậu lực cho số giả kia đồ bên trong mong chữ sinh nhau giả tỏ sĩ hậu sa cả bên mà chỉ khó cho sĩ học sâu tiền tu tiên sản một cần đầu y nô từ sẽ bên mong bỏ cho kỳ bản mình cho chế độ chính tranh đâu đó là cho nó chim lo là bi dùng xe chặt lại vì ở nhà đốc tiên đầu giờ ít tụi mong giấy tụi nền lo nửa tao làm mua cho hậu lửa hậu cho các xuồng nhau đó là thợ bản anh lúc cho tổ chờ đốc tiên đầu mua seminar chỉ kho cọ sẽ được nơi chủ một cái xí lưu xí tỏ tao xí trâu rồng nên nông nói là bé chỉ kho thế kia bé chúng mà bắt thấy là bé xí tao xí tuổi mà thọ có cho cái xuồng nào sẽ được nơi chủ xí ra xí ba ô li cha có cho lo nhớ là tia cho mong bé xuống phần lo nhớ là tao xí có một cái xí tỏ tao xí trâu rồng nó giờ đầu tiên là lúc rèn mùa đâu nó là có bé sẽ được bao nhiêu cú giấy tụ lừaก็สิกูอีจือสนใจกูสนใจมาตัวนั่งตืออย่ากูเป้าเลยกูย่อก่อนเฉยต่อกูเป้าเนี่ยจะเกี่ยจอกูเป้าอะไรในยี่ตัวหนึ่งเด้าหูย่านอย่างนี้จ้ะน้อยอย่างกูจะเกี่ยเกิดเกี่ยเท่านั้นแหละเราจอโดยเสียงเสียจบกับชาจบไปกูเที่ยวเราในย้อยตัวปอนเนี่ยก็มองยัดตรงกูตึกยังไม่ตัวกูตีว่าต้องใช้ตรงตาเนี่ยที่จีจอเนี่ยนึกถึงเราต่างที่นั่งสิเจจิปากกันมุกกันแต่กูที่เรายังท่าเที่ยวเจ้าหมุนจีตัวเตียงกันใช้ตัวเตียงเราปวดป้าเต่าเย็นในอีสื่อยังเชื่อrằngหรือเที่ยวเจ้าตัวละเย็นเรากูยอมกูเสริมว่าจะกูจ้องบริตือเราเย็นเรากูยอมกับกูต่อจีเย็นตัวเตียงเที่ยวใส่ต้องใช้เราตัวเตียงเรายอมเจเราจะsống sẽจะปวดชาจบเปล่าลูกอ้อหลินตู้cho muốn nhớ trong cố tự mà lên nó hay là đầu tiên là giải tụi mong lên mà ta rồi bê lui rồi dùng xe chập lại lỡ dùng xe thì của cha mấy tụi mong xe rồi dùng luôn ấy ở giải tụi năng cho nhiệm rồi được nhau chế lúc ở liền đâu xa chập lâu bây giờ mong nhớ trong cố tự lỡ lo tê ta chỉ muốn là chỉ lỡ một pla hay rộng chế lỡ một pla chúng ta toàn ra cho tha hàng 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 là tôi mà lắc ta về giờ lấy tôi mình để tôi ở tụm bông để cho là khi tôi nạp hàng giờ chẳng muốn những nó đầu tiên là lúc bây giờ rong lại lấy cho tôi chỉ đầu tiên là để ta xin là tay mình mua lên nào là sẽ có bỏ lo có bỏ ba giờ đầu tiên là để bỏ tranh đầu tiên là theo hòa giờ lúc chạy mùi chi này còn thông lịch là còn thông lịch cho bằng bộ làm miệt tù này tha hàng hàng ha đầu tiên là thêm một sân ở một phía ta chạy nơi tiệt đầu tiên là cho lục học một chân được chân giờ thông lý theo hồ số tông một trong nạp hàng mình chỉ được còn nằm lo giờ để nên để tôi ở tù xuân phong mong cho là khi khả năng là bỏ mua nên để của đã chỉ nếu một trò này đầu tiên là ta toàn là một thạc của nó là chỉ là một trò lỡ cho ta mong là
ta kỳ đầu tiên là lúc xưa chỉ cả nếu xã để trả lời chỉ trọ ta kỳ là cha chế một số nếu một số là phèn nó cho được tiền nếu thế muốn chỉ từ colonel này tiền thì colonel giờ có bỏ hay tiền giờ cây sừng nó lỡ hoặc có tiền chỉ cho mà này giờ tu trò họ nên xong để lại này chủ lại ngàn rồi choเจ้าหน้าที่ตำรวจnó có là một sự sọtส่วนเชยhọ tên mình nhận ra chỉ tiền nên ô liên nam mộtจะเป็นสมุนฝืนตื่นโอโดเลยเจ้งเลินชายน่าจะตัวคนเนี่ยจะดอยเพราะน้ออย่าตัวเตี้ยเรารู้ใจมัวเท่านั้นแหละเป็นจัดจิตเจมงตัวเตี้ยเราจ่อเราจำเราเตซื้อเนี่ยปล่อยแต่เป็นไม่จะมงกันเถอะที่จะเสกงมันนะจะเสกงมุจะเนี่ยจะกูเราเอาเลยตัวเนี่ยจบกูเช่นให้สีซื้อกูนึกจะจ้องกูป้าสนิทจะกู但是内领的路法基制造、physics 制造，那呢3倍多。一阿天呢，古撇倍努着呢，古8呢，古3个呢就古呢就3个到8，这呢3些个都没做得成。这么着只了做人这3倍多都得了。一阿天呢撇倍努，可能也路人么的一度推着，古头倍么掉都得了着。vì cho chơi thế mà cho từng xíu rồi này này như hoa gì nó lúc chơi nhung ba bây giờ mình phải sát sao nhỉ đốt tay yang đã cha nào là đốt tay yang đã lú giải mua trầu bên mông trầu bên hai người chùa như xa cả bia chủ sĩ học xa cả bia chủ sĩ luôn cho uốn nọ uốn chữ là thọ cả chân gia uốn tụ khẩu rồng bên sinh hoạt hư là thọ cả sự làm nông lử nhỏ hậu tụ cột mạch cái tiền cho uốn nọ uốn chữ phô ban ta sáng là có yêu chủ bao cho tụ cột mạch cái chữ phụ chiến đấu là có bao mẹ cái là yêu sĩ ba cho tụ lúc tới chậm lo một cái vạn năng thâu nó là hậu sống gì của cha chụp lâu mấy tụ journalist nhau National Geographic thì tuần chỉ đầu tiên là nhau nhận chẳng nếu tôi cho nếu tháo sản phát interview đầu tiên là đầu tiên là kìa vấn đề của bố có interview bố mà bố sao có cả một lần về mail lòng của mong bố thiệt cả giờ chỉ lấy bố chỉ cả nếu đầu tiên là bố lòng ta xin nào của mong là nè còn nó vậy khó ít tu nếu mà dạy một lần rồi nếu sao có biết tàu luôn về rộng luôn về mail nó mà giờ cho nên sai chỉ tàu nên chỉ bao ta là hữu sư tiền nó giờ đầu tiên là lúc dạy mua cha nào là cho bố tục khen giờ nên chỉ bao đầu tiên yang đào rộng nên nói tàu lũ sẽ nên chẳng mà nên tụ xem ý xin lên ta xia nên bao đầu tiên là rộng bao mà mình cho chân là nên chủ một lâu sự chủ mình thôi bố tục khen bố bao đầu tiên là bao tàu loạn là một vì nên nó sống sẽ cho bỏ gì cho lúc chỉ liền tuวันที่อีกูเขียตัวซอส่วนพยาบันวินัยคือตัวป้องปล่อยสิเจมงถะรอแต่อยู่หมดเตหมดเฉยไอ้ชอบมันกันเตะแต่การมันต่อเต้นโดยเฉยไปยังมุงยังต่อเต้นหรือปูไปอีมาบุรุษเสียจีแข็งจีก้าตะกี้กูวิเลยจั่วเทียเดียอยากก็โยเสียบอกก่อนนะก็ติดโป๊ะต่อเต้นโดยรองก็มุนนู่ก็ต่อเฉยย่อยโซ่จ้างแต่มุนนู่ต่อเต้นละลุ้นตัวกัดจงกูเที่ยวหมุนเที่ยวตัวเตี้ยน่ะเขาเชิญย้อมในตัวกิตีเจ็บเป็นยังห้องส่วนมาไปสนิทเลยที่หี่มองนั่นจะกูเที่ยวเกี่ยวต่อจะกูยากคำน่ะไปสนิทกูย้อนต่อยได้สงอากาศกูโชว์จะจ้วหมูเปียจะกูย้อนตัวน่ะกูตัวสักคนน่ะก็ว่ารออยู่กับกูย้อนแล้วก็กูหมูมองว่าแต่ยังมาเตะเฉยนั่งก่อนนู้ซื้อแต่ต่อยตะการหล่อจ้าจนเชื่อรู้อ้อไปเราหลุมรอเนี่ยแต่น้องผ่าครอบครัวมาฮอดเมืองไทยแล้วให้หิบฟ้าผ่าครอบครัวไปตั้งสวีทมาอยู่อเมริกาเกี่ยวกับเรื่องเวียกบ้านกันดังนั้นน้องบอกคนสนใจนี่ให้มูลเสียเดียไปป้องเตเจอตัวเลยไปจีจ่อฟื้นจีไปจึงเจ้าเตจือหยิบปูเจ้าตัวหายซื้อก็เจ้าตัวเมียเนี่ยจะตัวจ่อเลยนี่มอเชียสัมพันธ์หัวหนึ่งเชื่อยังเหมือนกันเตนู่นตัวก็สัมพันธ์เราก็要学给母贴补报cứ nhớ đầu chi luôn thì sau lúc cho liền tôi nó tìm bây giờ trong gì cho cứ muốn bề tài cú thiết sỏi đèn đào đầu đầu tiên là cú muốn bề tài là cú cho đầu tiên là bao giờ bao sống chừng hồi giờ nào
giờ có thực hiện luôn này chủ chờ bên này mới cho tôi cho rồi rồi xã có bên một số nhẹ cú ấy tôi nên cùng một thiên địa ấy tôi nên từ tàu lũ cũ là tàu ở khán giả khó dùng là nhau cũng một sáng mấy chỉ để này ra gì đó cũ để đốc tiên nào cũng bao dung cho họ cha nó là hay được biết chuyện mong thọ bên lúc tới chờ nhua là đốc tiên nào do tụ để chờ xia do luôn luôn chỉnh trả giờ luôn tăng tải rồi bây giờ mong muốn được chia nếu mà số nhà có thọ tổ chức cái tiệc tụ mong muốn được nhau mà cần tê tê cụ tê họ nó dễ tụ diện gì ở bên đâu chỉ cả đó là nếu mà mình cho nên khá để cho cụ tụ khen đầu tiên là mà dễ tụ năng ý xin năng tụ lâu lúa tụ năng dân chế tụ nọ chữ tụ bê sẵn nếu hay cho lúa dạo sinh nếu chỉ hay lúa xiên năng đầu tiên là lúc năng mà ít tụ năng tụ chấp nếu mà ra cái dùng cho nó về vấn đề sử dụng nếu mà năng nhau nếu chỉ sạc khí nếu chỉ trái lên từ dân nữa cú bao nữa bao giờ ít sẽ bỏ xa cho all là cho ta xin nào chỉ cho tài sản cô nào đầu tiên là vấn đề sau ý là lùi cái nhà cái nông dân nữa là nếu khi họ trồng giờ họ vào chỉ tàu nếu để họ làm chịu bây tôi nhớ đến chờ nó là có bé xí luôn bây giờ đừng xé lòng sự nó giờ đầu tiên là lúa dày mùa theo nó là chúng sẽ cho bỏ gì chậu đầu tiên là tôi nhớ phải kỳ tê nếu tao tôi chỉ sửa bé cho mong cho nên lo nhau mà cần tê đầu luôn là cho đầu San Diego bé mong tua chờ lên ba tới trong mỏ xài tờ đầu tiên đầu là còn này mùa thông trong tuổi nữa nếu bao nhiêu rồi à còn nếu một thông trong tuổi thì đốc tơ giang đào có thể tờ đốc tơ nhớ phải kỳ tê là bé chỉ ngô cả ta chỉ có tờ đốc tơ nhớ lùng chân do chỉ mua có là chỉnh cho đó nhớ lùng chân bé một tuổi ta bé tuổi chỉ cho vì có chỉ có cho khoản hú là một chỉnh cho đó nhớ lùng chân lúc nào muốn thiết tuổi ta trong tầm bộ nào bé thầu có cho còn nếu một thông dễ tuổi này thà hàn và hải chân ít tuần năng chỉ sai dân mà được thả ở trên ít tuần năng gia mình hãy chỉ hãy khỏi cho để cho luôn nó giờ còn là một thông hải sống sẽ cho bởi cho lúc cho hiện đủ theo nó là của cho bé là một thả oi giả để của sầu của hải của tục khen hải tiền và năng nó giờ câu năng sử dụng là có tàu chuyển động chậm mà bên đó dùng chuyển động cơ độ có thể của chua giả vì nó thảo lúc chỉ liền tu lúc tỷ cổ y nhớ tổ chức viện trần đầu tiên đầu thiên lý thuộc phong nhiều trong chấp về tổ phần nào cái thiên muốn chỉ xuống phong mà phong nhiều người chết rồi thọ bù mà cần nông lượng sinh hoạt sinh tuổi nhau phát sợ lồng chân nếu muốn chỉ ta là thọ om một tận thế già đã là một đôi lồng chân nếu thế muốn chỉ này phong một lại ngàn thế không là đôi này phong ta kỳ mong tao ya là phong nhiều nhiều xia lọt đối tôi đã mà hài thì có thể cụ yêu chủ tại đây chờ ta sẽ nói mình cả cho bé chơi là bé chỉ mua rồi kia giờ bé của thì bé chỉ mua năng thầu cơ này bồn già nhô hồng mình đi cột bao lu chi lông chân một đôi thay tê đốc tiên đào yên đò ít tụ mùa lựng này còn là mùa thân cụ mùa lia chọc cử mùa lựng nếu thế cháo chia được đốc tiên đào bằng gì lông chân là đường bắn so là một giờ có giấy trọ đầu tiên là mình chơi này trọ giá chỉ là sao có cái trọ chế cho thành có thể là lời dọn được lấy trang bị có cho tư kia là nó đâu lúc chế cái cho nó hậu một giờ chỉ cho lần tiền trên bán đa ta đầu tiên là thọ chuyển đầu tiếp theo là áp sẽ cần là trọ trang bị chế kia lấy lần đó đầu tiên là thả cho chuột nào lấy kia đầu tiên là lò là kia nếu là sao chế nếu mà làm ba cho mò vấn đề của long đó và lúc chỉ lý tới tạm mò danh một trong vấn đề của chi lúc chỉ lý cho tổ bê mộng lấy theo sự kế bê cho xa lần chạy bao lúc chế mình原là bê lưu đàn đầu tiên là gì cái đầu tiên là cái tiết thọ và công nghiệp sự họ chuyển tu của ba cả là thọ bê lưu đàn nhớ đồ viện tràn một đồ giá thà đều là một bê lưu đàn bê lưu chế phơi nữa
trên một giờ lúc thì tôi trả tụ khẩu trả để này có thể là nên trồng để ròn đó là lúc thì một giờ giờ tụ khẩu trả để trồng để ròn giờ lúc thì bé tụ khẩu trả để trồng để ròn thuộc lại giờ thuộc bé mong bé trồng để lên mà xong ra thay thế là tỏ đầu tiên là thiết chiến này lên một giờ thay thế rồi can đồ bọc kia rồi chia cho trên để tôiจะcó thể là ra cho cả tôi muốn đi tàn thọ họ nó lời tiền cho cái vấn đề dùng tụ bỏ tôi nên đâu hồ là có thằng đông tụ tê họ đã bỏ bùa bố hai đứa biết cha chỉ chuyện mong ai tiền bây giờ rồi bây tôi nhau tiếp theo và mừng rồi họ có bên lầm loạn nu họ phần xuyên chủ bây giờ rồi cho xã bây giờ rồi tôi bảo dùng bây vấn đề nó của tụ khen của lo là cho không nào của mình đâu tụ cho nên bao ta chân chế của hư của chọc của đó lý tôi nói mình cần tên là chỉ sống sẽ cho cái gì chọc tên đầu tiên là lò nhau mình cần tên bây giờ lúc chỉ cần đó nhau nó sẽ ta sponsor được lò nhau nếu tôi California của tôi tích tạm nữa của tôi trả chế độ nữa mình đâu thay chờ mua hai cái bây giờ mong như chủ mà sẽ cần đâu cần đó tại vì tôi mình nhỏ cả sao mà xí yếu họ cả mà nó nhiều trọ giờ yếu nó gió lửa nu lúc này chỉ rong để họ cả sẽ được mà sẽ cần đó mua mong chấp là bây giờ tôi sẽ được chơi vào măng rồi cả cháu vấn đề cái gì là cái vấn đề gì tại vì tôi mình thấy là cái vấn đề tôi thấy cú tàu tích tạm có tiền nào cú trả chế độ nữa Modesto, Fresno, Merced, Stockton, Sacramento, Marysville, Yuba, cú một ta cú thiệp bao hai tiền bây vấn đề nhau giờ bên chơi dùng tiền là bên mong sĩ tử cho họ dùng bên cho quản gia bên cho phi chỉ lòng bên luôn nên cho bên thầu sau nó cú sau hai tiền cú vào chỗ cường cầu và cú tàu bao đầu tiên đảo họ cú luôn này anh này thì vấn đề lâu rồi nó nè nhau tụi những lúc nó giờ chỗ đầu tiên đảo vấn đề lâu nó tiền liền nhau tụi những nó giờ cho con mong rộng nó là thuộc cái kia của hai đứa biết cha chỉ chuyện không ai tiền đầu tiên đảo giấy được cổ dùng cơn gầu trong cụ thế giờ này lên từ bao là này dùng xe mỹ chỉ thuộc cái nó thâu vào chỗ ta rồi trong cái nên trả gồm một đầu nữa cho mình tu chân thành chế cho lên số tụ bê tua lúc tua chế nó họ có bê tua là bê một ga một chế có một ca một hú bê sẽ được cho vấn năng có bê tua lúc nữa dùng nhau một cặp tê bê dòng dùng xí lưu sư sự chỉ bù xin du vấn năng nhau bê dòng dùng bê xí hư có bê một lúc nữa trả để thuộc cái kia nó cú tháo vấn năng sẽ được cho và cho All right, one more round of applause to Mr. Waming Yaya. Thank you very much for sharing Mr. Ying Dao's autobiography with everyone here today. Quick announcement. On the table, there's a book written by Dr. Ying Dao. That is a special gift from Mr. Ying Dao and Ms. Madam for you guys to take home. It's a thank you gift for all of you for being here today to celebrate this special event with him. So the book on the table is for you to take with you. So Zina, Ponda Sisia, you don't need your Ponda show and Dr. Yanda. A Ponda got more complete donate than a ma. A chimo donation, chimachi, the she check here, Dr. Yanda. More Ponda no complete donate, a little gong, Tito Tojo now. A Jamo Kerr, Jamo Yang, Jamo Gong Mong. Nếu họ ứng xử thì cái giờ cái gì hiện tại cái ít phong đó mình show ấy mua complete này sẽ đợi ít bên này mua chế nên làm cho nên mù là nên mà what choker. All right, our first honored guest speaker of today's event is Chan Samong Ververon. After completing his graduate school degree in France, he returned to Laos where he served the Royal Laos government as the director of the National Geographic Services from 1959 to 1975. When political situations forced him
and thousands of Lao and Hmong to leave their country of origin to France and other Western countries. In 1981, he's resettled in France, where he was continued to serve several civic associations as a board dedicated to improving socio-economic status of people. As a result, in 2005, he was elected as the president of the Association for International Immigrants and then was nominated by the Prime Minister of France to be member of the High Council of International Cooperation. So si tong de mo uyo yo the third to honored guest speaker, yet the honorable Chansamong Vavravong. The kind of the share Nyarofaki, Nuko Takala Tom Blote, one Lamupa, Dr. Fim Blah, or yet the director of National Geographic Services, it's your pochi, your it's your pochi. Ying vì lúc tây nó chờ một chó trò thì mòn tàu tùng lọ thiên mong cho đầu nữ tì tàu chỉ lúc tây nó chờ một nhau pha kỳ thì nhau đầu lúc tây chờ thì mình cả là nhau được ít xe cho bộ gì cho y Mr. Vavravong nữ có tàu chỉ đã cả một nhau tàu pha kỳ nhau tàu tàu nữ kỹ cho nó cho uo nữ cô là một ba trong tàu lúc cùng họ chẳng chăng giờ ít từ board giờ là một ba đầu lúc tây nó chờ cả nọ cái họ rồi thì social economic cho cho nên những vì nữ sang cái chỗ rong nhớ được trong áo bà chi Mr. Vavravong đã cứu sai là của tổ chức nhớ được lúc Association of International Immigrants thia cho nominee sai trả là của tổ Prime Minister nhớ được phát kỳ là giờ ít member kan share nhớ được lúc International Corporation. Ladies and gentlemen, we are so honored to have the Honorable Chansamong Vavravong. It only should have been a job outside, yeah. Well, you will listen to an old man who has not practiced English for many years. Honorable dignitaries, dear Dr. Shuai Yang, dear Mrs. and Dr. Yang Dao, ladies and gentlemen, it is a privilege and an honor for me to be invited to participate in the Yang Dao, Dr. Yang Dao Lifetime Achievements Celebration. It is true that over the last 50 years, whether in Laos, in France, the United States, or by remote communications, Mrs. and Dr. Yang Dao and I have always maintained a brotherly relationship and a shared spirit of understanding and cooperation. Now, to focus my speech on the main topic of the celebration, I shall first testify that Dr. Yang Dao, on May 11, 1975, did intervene with the Prime Minister, Princess Suvarnakumar, and the Vice Prime Minister, Wong Wai-kit, who represented the Pathet Lao power in the coalition government, and also intervened with General Wang Pao, so that the Pathet Lao military attack against the Long Cheng base would not take place, therefore preventing the obvious killing and destruction. I can assert that at that time, only Dr. Yang Dao could perform this crucial mission, because Dr. Yang Dao, one, had the legitimacy
as a member of the National Political Consultative Council to intervene with the Prime Minister. 2. Had the credibility as he is the political advisor to go to talk to General Wang Pao. How did Dr. Yang Dao accept that he must intervene? The day before that May 11, 1975, I informed Dr. Yang Dao, who just returned from his official visit to the communist capital, to the capitals of the communist countries of Asia and Europe, that General Wang Pao's Longjiang stronghold was surrounded by the Pathet Lao North Vietnamese forces. Imminent armed clashes would occur and would obviously turn into a massacre. Both of us, after considering the situation, concluded that the eventual military attack against Longjiang was real because, 1, the implementation of the Vientiane Agreement signed in February 1973 for restoring peace and promoting national reconciliation had turned into the domination and control of power by the only Pathet Lao in the coalition government. 2. Consequently, the military regions forces of the Royal Lao Army were dissolved. Their commanders are called together in Vientiane. 3. General Wang Pao, as a second military region commander, had not responded to the call. This could be taken as an excuse by the Pathet Lao for the military actions against him and the Longjiang base. On the other hand, armed clash could be initiated by General Wang Pao too, for having met him a few weeks before. Dr. Yang Dao and I knew that General Wang Pao, at least for the military honor, would fight. 5. A few weeks before, Cambodia fell militarily, followed by South Vietnam. We agreed that a little chance remained that the tragedy at Longjiang would not happen if Dr. Yang Dao could intervene with the Prime Minister Prince Suvarnabhuma to ask the Pathet Lao to give at least the time to Dr. Yang Dao to go to talk to General Wang Pao. Dr. Yang Dao agreed that he must fulfill this mission, hoping that the battles would not occur in the meantime. I obtained the audience with the Prime Minister for the following day for Dr. Yang Dao, who asked me to accompany him. So, on Sunday, the 11th of May 1975, we drove to the Prime Minister's residence about 3 miles on streets without traffic through an extraordinary, empty and calm city of Vientiane. At 11 o'clock, Prince Suvarnabhuma warmly welcomed us.
Now I shall go fast and make it short. After listening to Dr. Yang Dao arguments and requests, Prince Suvarnabhuma was convinced that he must intervene. So he picked up his telephone to speak to the Vice Prime Minister, Phumi Vongvichit, the Pathet Lao representative. As he did not get the line, he told us to go to see Mr. Phumi on his behalf. So we did. Mr. Phumi clearly confirmed that the attack on Longcheng was ready because General Wang Pao did not cooperate for building peace and national unity. But he said that if we could tell General Wang Pao to change, the military attack would not occur until Dr. Yang Dao could talk to General Wang Pao and bring back the answer. The two of us, Dr. Yang Dao and I, agreed that General Wang Pao should be urgently convinced not to engage the battle. At the same time, be advised not to come to Vientiane. So, in the afternoon of the same day, May 11, Dr. Yang Dao flew to Longcheng by a small plane. We hope it would be a short trip, but 2 days later, when Mrs. Yang Dao Nong Mo came to see me in tears, I thought with fear about the many eventualities that could have occurred to Dr. Yang Dao. Fortunately, he came back to Vientiane the fourth day by ground transportation with the apparent outcome. The battle did not happen at Longcheng. There was no loss of life in the population. General Wang Pao forces were saved, and the majority of them found the time to organize their escape with their families. General Wang Pao did not join Vientiane as requested by his superiors and fellows. Thus, he was safe from deportation and death. How did Dr. Yang Dao become a member of the National Political Consultative Council? Around 1968, during the height of the war, known mostly the Vietnam War, we gathered among young civil servants in a group called Khabwan Neo Thang Num, literally the Young Way movement, to support the policy of the Prime Minister Prince Suvarnabhuma, who personified the neutrality of Laos internationally recognized. In view of the national reconciliation and reunification with the Pathet Lao, the movement tried to serve as the catalyst for the unity and cohesion of the non-communist leaders who so would be taken as a serious, credible partner. By the force of circumstances, members of the movement had to organize themselves openly as the Neo Thang Num party legally registered, literally meaning
the Young Way Party. We named it in English the New Reforming Party, aiming at a reconciled Laotian society of good morality in a country of good governance. Starting with a group of young civil servants of important responsibility, the party quickly became a party of people of all walks of life and constituted a hope of balance for the non-communist side. To strengthen our team of leaders, our friends of the Ministry of Education and the Commissary of Planning recommended Dr. Yang Dao. I, as the chairman of the party at that time, quickly recognized Dr. Yang Dao as an individual of very high competence, character, and moral standards. Therefore, when I had the opportunity, I naturally presented Dr. Yang Dao as a qualified person for the function in the National Political Consultative Council, provided by the implementation procedures of the 1973 Vientiane Agreement. So, in April 1974, Dr. Yang Dao was appointed by King Sri Savangvatthana, a member of that council. How did I get the information about the trade on Long Cheng so that Dr. Yang Dao effectively consented that he must intervene? Definitely, I was not informed by a secret agent, nor by unknown sources. Rather, thanks to the friendly cooperation within the National Political Consultative Council, one of our Neo Thang Nung members, with good intentions towards Long Cheng and General Wang Pao, could inform me about the threat of the military attack. Based on this information and on the possible military battle conditions which that prevail, Dr. Yang Dao consented that he must intervene. Honorable dignitaries, ladies and gentlemen, to fulfill this mission, only Dr. Yang Dao could do it. Whatever people thought or doubted, the saving outcomes were evidenced by the fact that the battle did not happen at Long Cheng. There was no loss of life in the population. General Wang Pao's forces were saved, and the majority of them found the time to organize their escape with their families. General Wang Pao did not join Vientiane as requested by his superiors and fellows. Thus, he was safe from deportation and death like an unknown, meaningless individual. It was an achievement, considering the uncertain situation of those days of 1975. It demanded from Dr. Yang Dao courage, determination, and sacrifice for the sake of others. As behind a man's fate,
there is implicitly that of a woman, so were the sacrifices of Mrs. Yang Dao no more, who suffered but has never failed to stand beside her husband. She deserves our consideration and gratefulness. As an involved fitness, I am glad to remind that crucial day of May 11, 1975. At this moment, we are celebrating Dr. Yang Dao and Mrs. Yang Dao lifetime achievement for the Hmong and other ethnic groups. We are celebrating a loving woman and a man of courage, determination, and sacrifice for the sake of others. As we celebrate Mrs. and Dr. Yang Dao, their example should inspire all of us as a human being for our permanent responsibilities towards one another and towards the planet whose health our life depends. Honorable dignitaries, ladies and gentlemen, we become human in as much as we love. I thank you for your kind attention. All right, thank you to Chen Samong for sharing your experience with Dr. Yang Dao, with your life back in the invasion of Longjing, back in Laos. So thank you so much. Another round of applause to him. I'm not sure if you guys were able to capture his speech. I know he has a soft voice and also the accent, but his speech is very powerful. So when you guys have a chance later, maybe just have a chit chat with him and you'll learn more about his experience with Dr. Yang Dao back in Laos. So thank you so much for a wonderful speech. Honorable to Moming Ma, Chansamong Varan, or Dr. Yandao, Lower Holu, okay, they were children. They just lose your care, you play any more general, they hunt on with Tatia, so how can you, or Dr. Yandao, Lower Holu, okay, now. Before I call our next speaker, this is a little announcement to all of our dancers. After your performance, we would like for you to stay on the dance floor, and we would like to ask your coach or your teacher to quickly coordinate you guys on the dance floor so that Mr. and Mrs. Yang Dao could get a picture with your dance group. Okay, so this is just an announcement for all dance groups. I think there's like 2 of you. So right after your performance, the applause, if your teacher could help coordinate quickly so that we can get a photo with you and with Mr. and Mrs. Yang Dao. Ý không lựa chọn cho xài lời cho tu sinh chỉ ít nên là sinh chỉ ta không nói lời này sao mà mù nên nó là có tu coach thì bây giờ cho này Dr. Yang Dao thì là Dr. Yang Dao cái giờ làm cho này thật đua khẩu công mong này nè bây giờ dancer ít nên sao mà nên nhau tiền là có em trong cái thầy đua này nè và cho cái. All right, our next guest speaker is one of our parents. I call him as a parent or an elder in the community. He's so very, very, very supportive and is always there for everyone. So former Captain Sai Nu Vang was a captain of the Royal Lao government in the Secret War during the Vietnam War. He is a community leader serving several non-profit organizations as board member, a board advisor, and chairman, including the Vang Council of Minnesota and SGU Veterans and Families of USA in St. Paul, Minnesota. So this is the former Captain Sai Nu Vang.
giờ ít tu rong này rong gì giờ ít tu captain cho lúc xưa của nhau trong lò tê xưa đó giờ cho secret war nhau cho của họ Việt Nam war đó nếu giờ ít tu rong tới cho là ba cho bây giờ lúc tê lúc chờ nếu là một sơ cho đầu lúc nào profit công họ 我要一度 board member，也一度 advisor， 贴着要一度不谈了要度 chairman。要讲好，你到八天叫老要 Va Council of Minnesota SGU veteran， 贴 families of USA， 你到好 St. Paul Minnesota。Ladies and gentlemen， Captain Saini will be sharing his witness of Dr. Ying Dao, advised General Beng Pao to resolve a political crisis in 1975. 做指令的 Captain 使女要他做可女宝，路线头 Dr. Yang Dao， 莫路拉里注意，操到只拉的方法宝，拉姆的路线我 political crisis 那么路线找到你到路指令度，一切就不下到去。You know, yeah, ladies and gentlemen, please help us welcome a name put it outside. Former Captain Sainu Vashe. Hello. Nhớ rồng và trọng tu. Vấn đề là cụ thể hơn đối tượng gia đạo hiện nhận đối tượng đối tượng chúa cử ti sinh gia cha hắn đã thọ hợp bên mong cho rồng thầy cho niệm chế di chế让人家都这天才接的是，我呢是一路是和最近多讲路工程测写着，เป็นมองเธอดูดรเสียดรยาดาวดรยาดาวมันอยากก็มองถ้าก็ว่านี่เชื่อไปจอมมองเสียดถ้าไปเชื่อเรื่องบัดเต测写着ดรยาดาวเธอเนี่ยดรยาดาวเขาน่าจะไปมองเธอดูดรยาดาววันเดจีเจยองเจอนี่เอาตัวเราจอดต่างcho nên cho gì cô yêu thả cho lù cô yêu cô bỏ thì cô bao sư cho lù cô nói là tệ hại sư cô yêu chỉ thả nè cô yêu tụi nên và thả họ lù chân sư chỉ tệ lù cô nói là tệ thả cô yêu chỉ hại nên sẽ là cho giải lý chẳng cô yêu là thả mấy gì cho họ cô bao được tay gia đầu gia lý chẳng cho ít xe cho bộ đội cho ý cứ giờ giờ lúc xả lì gì liền tu đó bắt đầu cho con lệ thế cho bắt thế lão tua bắt đầu sư này phun mà bỏ cho bên kia là nhớ đồ phạt hậu bây là nhớ phạt hậu tàu chuyển đề mỗi ít nó gia mình nó có hại sahaba bỏ hại tiền sahaba bỏ thà có một con của trong mỏ của trong mỏ sơ xe rồi của tụi tôi gia cha gia một gần đó trở tới chợ gia đình đó hiện tại mà bây giờ cho tôi cho sẽ kể cho trẻ sinh chỉ luôn một họ tư chỉ bây giờ cả sinh cho nên là con mô cũng cho to mà mua vạn giờ đã có là giờ còn vạn giờ mấy tôi giờ ba chủ đã có là giờ còn ba chủ là giờ làm bên ba chủ của họ giờ vừa gia mình nó ít tuần xài thế nè giờ cũng do tao mới áo tuần tới giờ bên mua áo bên tôi thấy hạ bây giờ cho chỉ cho chơi giờ một rõ nhà thế đó giờ bên một đầu tỷ gia mình nó chế nè phun là nhớ là sao tỷ nào mà nhớ cho mình là thông luôn chế
cho mình thông thì ba bảo có lọ chỉ có chỉ tao ba chỉ có nhau của luôn cho mình thông kiếm mình đại gia mình nói là nhau sát tao u là thọ bên một giờ đó tao lúc trẻ mình chuyện cái chuyện tham gia chuyện kia cho thì mẹ thế này thì bây giờ là nhau rồi sáng rồi nào trong mỏ cho đó họ cũng mà cho lên đầu tù cho chuyện chân sẽ được của tôi con lần nào trong mỏ nên để lòng cứ vậy để áo xóm mỏ lo lụt của cho tao cũng cho đi nào xem tới nào mỏ ta mà lấy gì thả lỡ lộ thả chỉ bao để dụ cho nhau sáng độ nào sẽ chỉ bao để sẽ thở nằm phun nào mỏ ta lần nào mỏ ta tới tờ giờ là giờ xí là mà nằm phun hai đi nào cho giờ cha hai tiền tôi giờ cha có một cơn thở rõ nó có cơn chỉ tía có số lọ có cơn tía có mà lọ có một cơn thở cổ xong của cho cổ xong tỏ con dọn trong nữa thằng thởอยู่กูxã thì ở chạy ở chị nhà luôn đã chỉ thì tía đã cáอยู่lò xã tao lo luôn đó giờ ít lo luôn chân chân ít lo luôn chia sẻ rồi ít tu chơi giờ một cơn đó cơn thở là baอยู่trả này thì mà để bỏ họ nói tao khá rồi nè giờ họ nói chỉ cũng muốn thả lên là cái này sư tao khá là gia cha là bỏ khán lại tao cổ xong chưa mong tao cứ vậy xong ít sẽ cho bây giờ cho ông tôi mong và cho nó bề đồ tờ ra là tế trở phát triển là trong mong trong lòng nhà tế trở được chân tôi đã gia đầu là tôi mua giờ tôi gia cha tao nó tôi lo giờ tôi gia đầu tao nó nó là của hai ít là này cho bên mong bốn chân hay để đỡ tới gia đầu giờ thơ tôi mong và vạn mình một con tên tạm bề lúc xí hở đỡ tới gia đầu là xong rồi đó lòng chân rõ hàng nữa sát thành này là lòng phao nhớ đỡ lòng chân xuân nô giờ chủ thả ra đỡ lòng gia đầu đỡ lòng nó mà dân tận lo tôi đo chỉ giờ tôi đi tôi rò chỉ tôi nè chuyện tại giờ đầu tư là như vậy người ta xin làm ở đó na sự phê tôi mình trả tôi số nô đó lôi chân để na phê mà dây ở chỗ mua đó là gia đạo nhau rồi lúc xưa đây giờ ít lúc xưa ở bên trên là mong rõ ít thành thầu bỏ bên mấy tôi đó tới lên là bỏ hai lũ bỏ sai tập bên một lũ thế bên rồi xé ra lúc xưa rồi nè của hai này rồi nè chỉ là bên cho giàu nó này phân ba bỏ thế cho nó cho chủ nhà lúc chén của tổ đối với chém là dễ dòng xe luôn để chém lo tí gì dễ dòng xe dân liệt của ta và này là tôi luôn ta hai này tôi nó này mong là mà nhà đối tượng mong mà ta sẽ đi làm lo chỉ làm lo tổ tí gì này của hai này là cái này số đó cho cái tí chỉ cho xong vấn đề mà bỏ sợ bây giờ chỉ tao mới ít tu chân đúng gì nhớ họ từ là tí thấy mong luôn chuyện một thì sẽ xa cho tu mong hoặc là cho cái gì là tí thấy mong luôn chuyện một tu đã giờ đó tới gia đạo ai cũng thà biết số đời sơn cho biết thân xe rồi đó tới gia đạo cho cái và mình và cho biết số đời là rồi nào thà số đời sơn cho đó tới rồi xe theo cho cái đó cho他被说的着，我却一老人之身，向下就mỗi ít nó là phần lao ta trả cho lòng là do này là sợ được ta biết sợ được nhau họ sợ lòng nên là sợ gì lần đi nào thì biết sợ được sợ giờ rồi cho nên sợ để tôi nói ít bia cầm hồ đa tu thế còn này sợ ya thế hạt cho tôi nói cũng nằm mò thế giờ sĩ thả hại đến đó giờ cụ tê được đôi nên game nó sợ ra rồi thì cụ trả là phải nhắc hàm một đầu tỏ còn tu bỏ đa tu nằm giờ còn này tu bỏ nè cũng nhắc hàm một đầu trả là phải nhắc hàm một đầu tu bỏ chế cũng mà hai con này tu bỏ ta hai tiền là con
ya ka ni mo do na ma ten do shita ko ha la do na ko ne so ya che ko la ha do ko ne so ya ya da ga la za da che na ku de le fa sha chong ban da ku chi la sha hong na la sha chong ban ma na ho na bun che ne ko la de sha chong ban da ku chi la de sha na ku za mo ka ta kha da do ta ko ne ha chao che ko te a mo ho ko ne ha chao ta be da ga la ít bia chỉ mong ta ya cho mong sư vậy là sẽ được tua rồi nè sẽ được tua rồi của thiên nhiên mà hai này con này thì là tua lại là tua rồi là vậy này con thì có một sát bên mà hai và con này tôi lừa thiên cả lọ đồ ta không cả thiên tại trong sẽ là thiên của thiên là sát bên họ lúc vào lòng sẽ họ mà mua lúc chế lúc này của nhau theo lúc con này tôi lừa thiên tôi phơi thiên mà năng lượng cả thiên lúc không mỏng nhiều nhau sát bên to kể ít đà ở cả chỗ lúc phải kia rồi của thiên một hôm con này tôi lừa ta thì tôi lừa lọ thì lên cam mà đó tỏ hông bắt sùng ta là của thiên hai trả tia là ngã đê một trò đồ tỏ trả tia ngã đê trò tỏ ta ít liền là phần để lọ lấy thêm lên một trò tỏ lúc trong sẽ là tỏ lúc hông sẽ là họ là một số tỏ lấy rõ ta đã lừa ứ mũ đã lừa sợ lúc họ trong sáng đầu của sợ lúc họ trong sáng hậu một rõ là xích thả sẽ kể trong chế độ nè cho nên phần thay lò luôn là phần hai tiền của hồ này lò sẽ là bây giờ mọi bây giờ trở trên giờ đây này sẽ là sẽ này bảo trong này cha hai lên đó vậy là con này sẽ ra đây nữa và lo cầm một ai chỉ thả tổ sư cho nên phần giờ hai lên nào tại vì nó đó tới giai đầu cần tới tiền để chờ phát triển đó là sao đó sẽ là chỗ này sẽ giống một nọ đã chỉ đồ là đồ tới giai đầu hai lên đầu vậy con này thuốc bỏ tế hay để ô tên là mà nhân được cầu lo sư cầm món đã chỉ là họ tới giờ có hậu lửa hai lên đầu nên phần giờ tế hay để giờ này bỏ rong vậy bây giờ mỗi ít tôi còn là plan cho đỡ tới giai đầu và giai đầu nó là vô tổ thiết bức xạ sống số được cô ai tuổi sát cứ mường là bạn đã mong thêm lòng chế thì ở ba tổ cô hai lần nào thằng nó có hai lo luôn nó bông đồng sẽ chế còn này sửa gia tên cầu còn này sửa gia tên cầu thì thân là phôn chỉ tao lại giai đầu cho cái chơi chế chỉ有một trò chế tu trò nếu mua này cái chơi cái chế mua khó thì ông có một con này plan rồi giai đầu chọn đó có cho cổ xong nó tôi chỉ tao có này plan này thế tôi chỉ tao là nhóm đó có xuống tiền lại có ở năm mà chỉ học cho nên thế xíu cho nên cũng có chỉ tên để lo được thế ó cho nên trả tiền giờ này chỉ bảo rong mà chơi ở tàu ấy để khám long cho một sân ở đó hoa tài xịt sắm vào hoàn thành nào xe hoa tài nào bị mua nó chỉ là giai đầu vậy là hạt ở cả xã này giáo hội trả sau đại khám long chạy để cậu hoa tài cho xe giống mấy tu là thế mong trì là giống mấy tu Adhipadi rồi giai đầu cái giai đầu nó muốn rõ nhớ trong đại vòng cả là thâm bản mình sẽ thi ở ba tổ bê sinh nằm còn hai lên nào vậy số gia còn này số gia đã có tên gọi thì ở giờ họ có một bê chữ khá không giờ họ có một bê gì bảo rằng họ có bê chữ khá không nữa không đỡ thì giờ họ giai đầu vô tàu à giờ có một con này lên đối giai đầu mà một tấm mặt nữa ý ở giả tấm mặt hai lên nào vậy cho nó cho lùa của hai tiền của nhau đỡ theo của nó theo của bò vậy cho nó giờ cho lùa của hai tàu rồi này số đó cho cái tiền bên số đó là vấn đề nhau ít trả năng nhưng chúng mình ít tu thời cho ít trả năng nhưng chúng mình ít bao tu thời tu chế bên lúc này mong mà của hai đó này hai tiền phần đầu cho lo nó tua ta là đứa chỉ mua là cô nhớ chỉ hai tiền mua này phần là bỏ cô chỉ tiền mua được tiền nào bây lúc này mong nào nó mua bỏ mua chỉ ít tu chơi ít thành ít tu ba ít tu xử lý để mua lộc kia tổng nhiều quan nhiều nọ trời nhiều lúc chạy lúc nhau tôi cho chỉ cho ru cho hành cho phải cho rong rồi lúc xí hở tên nữa chủ cho liền tên chỉ cho liền tên chỉ to
này giờ liền là một thứ mà giờ phải nhà tôi bị li phòng giờ phải nhà tôi bị li phòng nó tới cho số đời thế cho nên là tới people là với ít cho nên dân chơi tàu cho mừng cho phản tàu này bán này xong mua mừng mèo giờ là được phải nhà tôi bị li phòng kia này giờ liền nào chỉ bây giờ cái vấn đề mong là mà giờ mà số đời là ít chân thôi ít tỷ thôi ít tôi chơi ít tận giá ít lại cho số đời về đó mà bây giờ thì lọt vào đó nó bố hải cho đó xong xa chỗ chi bố hải học của bảo sinh theo học của bảo sinh cho bố nó là để thả thì bố chỉ hải nè bố hải là cái này lúc xí hở đây giờ ít lúc xí hở cho lo cho nhà để chờ bố sau đó bố dễ bố rõ bố để bố chờ chỉ bảo cái gì mà cho xe cho họ từ lúc xí hở này phun vào bỏ plan đợt lúc ở này là ít lý tu xa chỗ chi xong đó lúc lâu lý tu xa chỗ chi cho nên thế hả lo nên nu lo xí thả tu tư tại là mình cho tại tu tư ta là cho chỉ mà ít tu thả tại nhà luôn gì thọ thả ta ai giống một cho mà một cho chẳng một trên một luôn để xí thả ta giờ bông tế chờ giống một sản nhà nó sản nhà mà thọ để cho được chậu ta là cái gì nè mà cụ mua hạt này cho nên giờ mua đâu tù cho này thế hả nè cũng là bảo một chiếc cho gì tù này thế hả giờ cho phải ấy tù lúc tế chờ lo những chuyện đó qua đó chỉ tù qua chờ cần có phát tay phát bê phát blog giờ này là gì phát y mua mẹ phát chi chịu qua đó chỉ nhân đạt thì giả sự nè mà giờ lúc tế chờ lo đang họ giờ phát xong我找他得找我得弄多少弄帮，也别讲忙了，叫你叫谁呢也叫我。他忙把到到家到了早了，车人车还得不用么一弄，家到那要了还到个，两找找那个多，别忙呀太阳，车人车个弄个，那也不知道了别一老头个。hậu thả nên nó ta con này số nhà tây nên nó ta chỉ là quân giả để con này tôi lừa giờ là chỉ cầu để khám long trong mỗi nhà họ tỏ gia đầu đã bị trả lòng để cho gia đầu mình chỉ ở có tài sản cho mà bản thân là trên lừa hại bị trả giờ họ nói giờ cũng chụp báo gì thì nó chứ còn tại bây giờ họ cũng nhắm tới giờ tất cả nó để đôi tay gia đầu tông một rộng đã vòng cả là thân bạc giờ họ tông một thứ cũng chụp báo thì giờ đi trả là để xin lỗi chân lo để lấy những mua luật hệ để giờ ô đi trả thế thì giờ sống na sống kia rồi ít tu chờ tuân chế nè nhà họ cũng lúc rằng mua theo cũng bỏ cũng đang là còn là bỏ nhau thế là lâu cả này phần ba bỏ là lùa hay để các mù cần đã cổ xong cũng ở cho cổ xong tỏ con giờ ít họ kể chia sẻ họ đối tới gia đầu là cho chứ này phần tiền đối tới gia đầu thế lúc đối tới gia mà chắp lời liền cho nên thế hạ tầng là sẽ được tới tu sửa luật tới tu sửa để gì họ chân thì tiền luật chia sẻ để tồn tại là cho giờ là bao tàu luôn là bao tàu dạng có ý dạng có sát để lâu thế sát để gì nếu là có tới giá chỉ được họ nói giờ họ có là cũng một cái chia sẻ nè của hai lần đó nên mà nó giờ nó vậy lúc có chuyện sơ sơ rồi đó tới gia đạo bây giờ mà là lúc nó cho là hai đó này của nè theo của gì của cho tiền lòng nhau thì rõ bao kỳ lúc xưa hở nên phun tới tờ giờ tờ hổ lộ chân giờ có bê là giờ có bê có con người chỉ cá là của tiền lòng nhau thì rõ bao kỳ hồ sơ toàn là hai tiền我要我哋家但是那么到底要到到海到北海的，và bỏ nữa giờ tôi cho trên là mù nữa bố tôi nhau nị sợ đỡ chuyện nhau nị sao kia bây giờ đỡ nhau ta chỉ và bỏ mù là chỉ mà nhau không bỏ mà cho nên là giờ nị sao tao nó trên nị ở trường ta trẻ ta trường ta tàu muốn đó sẽ giống nụ chân nhau họ tự chế muốn đó giống họ tới nị thì tao nó chỉ mà nhau không bỏ mà cho nên là giờ cụ thể hay cụ thể là sẽ phòng ở đây
thế là của hai cái này nè chỉ bao lo giờ nọ giờ chữ lo giờ chỉ là để kia nữa bây giờ được kia lo chỉ hai lên đấy lo thứ hai lo để bà bỏ là chỉ mà nhớ không bỏ mà là giờ này giờ tao sao tao nọ chứ ngã tao ngã cho muốn thiệt trong nó xem như họ từ này chứ muốn thiệt họ để tao nọ chứ không đợi lo thứ hai đứa này để cái này kia là mà anh này chỉ bao theo giờ cái chỉ kia giờ cụ thể là để cho cụ cho nhiều thế cho tự trong cho cụ kia chỉ bảo cụ thể là giờ thế giờ cụ chỉ làวันนี้là phòng theo là dạng với nhau để theo phong độ tạo ta giờ cụ mua thành này cho nên giờ cho lù chạy chen dù giờ cho giàu giờ dù giờ chỉ bao là xem lo theo cả người bảo nó chỉ đào rồi nên phun mua nhá không mà đào đối thời gian đào là mình trả là sao là giờ rồi số ra là giờ một trâu thành thì lúc trong nó số là nhiều cô chỉ cho chọn áo một nông là thả giờ là gì dù mà dù thêm một nhau tuổi sam nông là thả chỉ họ lo mà thả luôn lên nó là chỉ là chỉ sao cũng dù bao là trên đào rồi lên nó mà cô chỉ bao hạt thì lo cho lo là thả đã chỉ nhà rồi tê lá rồi lên đó giờ trời chân thêm một nhau một tòa giờ đào đó nè của thả thì là cho nên xưa nhà rồi mà nó giờ lời già của giờ cũ này là nó đối tết thả xưa chỉ cũ giờ chỉ hại nó đối tết bia xưa chỉ cũ giờ chỉ thả nè của thả rồi này nó xưa họ cơ nó của sáng mấy họ complete rồi bên mong thật tụt đầu thời gian đó nên ít lần thì chỉ nhau giờ tao họ cùng là xưa của giờ mua họ đợi rồi đầu thời gian đó đã chỉ số nó xí đi về cũng mang cái là mua họ giờ là giờ đi chả vậy qua lên nó này cũng mà năng là họ được thời gian đó và không nó mà của mua cho nên cái họ nó giờ tổ hợp tài nhà họ lúc đấy trở lại chùa bây tổ hợp tài là唯tổ hợp tài là sáng hoàng hậu phồn la mình địa không sao vậy đó thời gian đó giờ tổ phồn la mình địa không sao nè giờ họ nó giờ mua rồi cho nó là giờ mua rồi nè đó tơ真正一多年节做的好，我梦一多年节啦，叫梦这梦节这年节这包大包小包给，我到被这能梦把梦，被这错都也能把梦这了这年节是啊，那我还的那我要他我的那Senator Susan Pa ก็เราจะ好听ก็เราบ้านมอของเราจะเนี่ยดรว่าเนี่ยนะไอ้ยาดาวท่านดรตัวผู้ชิมวันน่าจีก็ยาตัว qualify ยาตัวรุ่นน่ะยารุ่นละสามเขาคนละมันเดียวผมทราบยาเต้นน่ะก็ยังเตาเขาแต่ยังมั่วเราก็ละเดี๋ยวสิเตอเตอเจอปงเตปงเจอจีกันเนี่ยปงเนี่ยเราเตละเดี๋ยวสิกูเจเนี่ยตัวเขาเตาเต้นน่ะกูยังมาจ้าเราก็ว่ารอนะมั้งก็จะมึงเจ็บก็งว่ามองมีก็ยังจะเป็นสุดได้bây giờ là sản xuất con lót nát thử lưu liền nó làm đầu có tài lò nè cũng chỉ có tài đó
ta chỉ làm được hóa tại tôi làm gì mất rồi đó đây tạo cái sự này thành công nhớ thì ôm mà bé của cái khá đồ hàng nào để chỉ tôi để chơi là bông chơi là gì bé của chỉ tao là nên sự này ta sát chạy đó tôi của cho nó mà And Sino for sharing your experience and history, knowing and working with Dr. Ying Dao. So that was a wonderful history that you have shared with us. Before I call our next speaker, I know you guys that if you guys know me, I have worked with children ages 3 to I would say 18 for 22 years. So we're gonna ask everybody to stand up. I know you guys all been sitting for a while now. So I'm gonna ask everybody to stand up and we're gonna do a little stretch and move our body around so that we're not tired because we have a lot of other speakers that's on our agenda. So stretch. So I'm gonna have you guys, should we do what you want to do? Cú sa thì có cho cái patient có cho student đi trả gì thì. All right. So we're gonna stretch. So put your hands way up high. Stretch way up high. Stand on your tippy toes. Wiggle your body around. Get all those tensions out, and then we can sit down. Shake everything out. All right. I would like to sing a song like if you're happy your nose and clapping hands, but that will take up like 10-15 more minutes. So thank you so much for everybody's patience. You guys have been wonderful audience. Ôi trời giờ anh ấy đã có rồi tao nè, em không nói cho này sơn chứ ít gì xưa đã có này rồi đấy lời, em không nói ôi trời này xuyên đấy đồ thia, giờ thuyền gì giờ trên này chuẩn gì mù nè, em tháo chơi này đã có rồi giờ, chuẩn gì đến tới ôi trời cho khó này cho rong này lòng lử, em này chỉ thà là này đủ trâu, này ôi đặc cho dàn đầu lúc công trình, thế này đặc cho dàn đầu cái lúc công trình rong con bỏ đi nào nè, em xuyên đấy giờ cho này chuẩn gì mù nè, em đặc cho phố ở chỗ lần thứ giờ cho nó thản gì thia. All right, our next speaker is Dr. Thulu. Ta is a retired civil servant. He obtained his PhD in educational leadership and then worked for the federal government for 25 years. Recently, he retired and he enjoys his retirement. He will share his experience in witnessing Dr. Ying Dao and the betterment of relationships between the Hmong and Lao students in 1975. Chúng tôi tên là giờ Dr. Thulu Thọ, giờ ít tu so la so cả lời, giờ cái ba lô tên lô chờ. Nếu tao nói đây PhD, nhớ trong educational leadership, thì nếu là ô hô lử trong federal government trong phủ tế chế bị cả nó tao nên cầu chi lưu xong. Lúc xưa là chỉ nó nếu cô so la so cả thì nếu cô là muốn join nếu khỏi retirement là ya lúc xưa so cả nó. Dĩ nhiên đó lúc chừng chia nếu tôi thả rộng nó, ya thả cho nếu khỏi experience là ya khỏi nếu bỏ. Đó Dr. Yang Dao thì cái sĩ cho rộng là ya cái relationship nào mà cái sĩ cho rộng cái nhua cái rộng share cái và the mong thêm blo và nếu ít tu mình nhua cần tới nhớ rồi ít sẽ cho bồi xa chỗ o phần tới. Esa kia khó đó cái này bao hạt địa nếu bỏ lý cha. Bây giờ nói ladies and gentlemen, please help us welcome nên thấu tỏ giải Dr. Thulu Thọ. Hello, test. Cho đến nó mà sai thì tiền rồi, mà mong muốn sẽ có nhà đêm thì chỉ nói hay cũng là liền adjust. Nhớ rằng một số lần sau tù, rằng phong dư, nghĩa là gì tí xì cả, chắp lại tí xì thở hở, thật là tên đạo thế mà đàn, cú rằng xí hành khá thì nên thì chụp đi cho cú tuần được mà nó. Tất nhiên ổn định quý hai thở, cú cho tôi hai, cú nghĩa ba ít là lục cú là hai cái cú nghĩa thì ở lúc chí lý sẽ chụp qua gia tộc chí nữa. Bây giờ mình chạy bây giờ bao nhiêu thằng nó cứ chạy nhẹ nhàng cái chưa có chim nhẹ nhàng thì mấy teenager thì số đó kia té kia chơi thì cũng nhẹ là chụp bao nhiêu chạy lúc kia chụp cũng như là mình chạy chỉ kia té chơi kia là phải không thì cũng nhẹ từ kia thì cũng nhẹ bây giờ thì nữa các tuổi gì còn này vắt chú thì cũng bỏ các là số
nè đất chủ cái hồ nè đất chủ là chị cũng nè một hai con thì đã lo có một đặc cá một giả sai cái tí mình chỉ một đặc cá cũng nè thì cũng hai có số được cho lù pha lù đâu cho nên sinh ra có hai cái tu đặc cá lọ nó cứ chỉ lại có cũng số đến đó có ban cao một tu tàu sai đến đó rồi bác có thể họ có bác tiền nữa cái hai cũng nè cũng mà ô lý cả hai mà nó chỉ cũng nè số đến đó nó có chỉ có ra đến đó nó lọ thì trong đó mà cũng tất cả cờ do sinh đại VOPC phát triển tất sinh gas gồm thì cũng phải chỉ lọ chế đó phát tiền lúc xa lũ có sẽ xa tiền cứ chỉ muốn nó chỉ có một chế chỉ bao đó chỉ để chạy chỉ do sinh cái cũng chỉ cho các bạn là đó chỉ mà tôi có cả xa nữa là chỉ đau vui chỉ là đau lòng chả là một tôi chỉ muốn được cụ thể hơn đầu tiên đầu thì có các tàu điện đó là những cái thi cái nhận bác sĩ nó phải chẳng hạn nên trả từ một tôi là cũng mới nhận là thì cũng niệm mà cũng niệm rất sâu trong lòng cũng niệm tất cả đó trong cái nước cũng niệm mà nhiều gì cũng niệm sau thìลูกเอ้ยหนังสือที่แม่เขียนให้ดอกเตียงดาวมาให้ลูกถ้าได้รับหนังสือฉบับนี้ให้กลับบ้านทันทีจะกูใช้กูยังบอกกูเนี่ยตอนเตะกูหนูต้องเชื่อนะที่กูเนี่ยให้ลีเจดอกเตียงดาวให้ที่กูช่วยเจนะเจตะกี้เจเป็นใจบาสลำสเปรย์ลงจังเจถ้าตลอดกูเราโน่นเราลูกสุดท้ายท่านพ่อพอแล้วจะจันเนี่ยเจเนี่ยหงบุกเอาฉันหยองไปเจกูเนี่ยเดียก็จะเช่นจีนะกูเนี่ยยาวสักหุ่นนอกับเดียแล้วก็กูเนี่ยถึงเนี้ยละเจnếu có con cơ phải với tôi là ở trong sorry but this is a true story lúc ta của mình đã chỉ hài là cái chia nó tập tê hài na cái hài là bây giờ tranh chúng ta lấy ra thầu cũng tu tính giờ chẳng nhớ là được biết cũng để thầu này cho nó lọ này chỉ tự dùng cái này nữ trong lòng đặc cả hành mà nói ra được chẳng nhớ này tua rồi đó là mình đọc cái chế này của sở tại đó là cũng tu niệm sở này niệm mất mà này na từ vinh giàu thế này tua tận non này tua cổng này thật là thế này được bao vì tất cái rộng này sẽ được tua là chưa cũng có niệm tới của tuần sai về cũng niệm hay cái việc sẽ có lúc năng đầu cái nói những cái những cái excite những cái trở tua cái sản chỉ có xứ cái tua là cái tuần sai của chi trong cái tuần niệm anh tới so much Dr. Shua, thank you for inviting me. Really appreciate you being here. Honorable guests, ladies and gentlemen, it is a great pleasure to be here with you this evening. Most of all, I'm very honored to be asked by the committee and Dr. Ingda to share with you a story. It's not just a story, but something significant that happened some 50 years ago that changed, shaped how our society has become who we are today. So you need to know that. Not too many people know. In fact, I just saw my colleague who bảo hơi dân, tại nó hơi dân miệng câu là sắm thọ, thế hơi dân cái cha tế cho hơi dân. Đây là cái stop bỏ qua, right? Miệng câu là sắm thọ, nên được. The story is a little bit sensitive, so as soon as I do my intro, I'm going to switch to more. That story is what my colleague called the fight of the century. To those of you, I'm sure you guys are 50 or under, so you don't know what happened. But many of us who are over 50 know quite a bit in Vientiane what happened. And I also want to apologize to my Lao friend, my English friend. When I switch to Hmong, you probably wouldn't get the whole story, but I have to do that in Hmong, so please accept my apology. Why I want to share with you this story? It is because it's not a story I heard from somebody, but it's a story that I was in the center of it. And I witnessed how Dr. Yang Dao got involved. I witnessed how Dr. Yang Dao helped shape the relationship between the Hmong and Lao. I saw how he fought for social injustice so we can be who we are today. Now, let me say this to you so that you understand the magnitude of this event. Giờ lúc nào là thì Dr. Shua, bây giờ mấy America nó có professor không xong thế.
I wouldn't be. Lời thì mình tắm một mèo của chân lên. Do you like that? That's what this is all about. Chúng mình sẽ dùng bột cho chua, bê tờ trò, sản phẩm. Thì thân cùng một lia cho mình cần tao các bát thùng. Lúc còn là sản phẩm của hai nó hay những cái nó những cái chuyện chế sản phẩm, cái số đó là một đại viên trả tài để số được trò. Trong mong ở mà nhiều một xia cùng một nhau từ trả cho sản nghiệp cái kia nhá hay trong họ chua đi lần. Thằng ta cú cỡ bỏ hộp nha 6 grade cái lòng nhau mình trả. Pôn li hay ta cú thì他是我别的那他那个嘛别还真个不到家都别嘛，我那个古的都讲的眼毛都跟着等家的嘛，他家里几过人，怎么说呢？真的是毛嘛都抓住，thì nhớ trong nhà nó nhớ chỉ đi bỏ trong mong tôi nhớ họ nó đi xa chả, người yên lo nó không mò thế phải à, mong là những cái hay dùng cho sợ chỉ dùng bao bọc cái hậu đó chứ, chỉ biết tôi nhớ họ chỉ biết cú sinh ra tôi sử dụng nó người ta có là sản phẩm rất là nhiều, cho nên gì bố lần tới mà thật trả là bố lần nhà miệng cần tới nhá có là sản phẩm ba trong chọc rồi, đồng tới mới cho nó cởi nhá đồng đồng như đi khăn lời cho nó mới cho nó cởi đi xe ít xem một cỡ nông dân địa bây giờ thì chúng mới luôn ở đây just xem ấy tôi ấy luôn dormitory cho mình mong ở chúng tôi chỉ nhau được nhau theo được phát triển sẽ được ít bốn lần phát triển theo thì mình mong lên tới thì lúc chạy tới cái một tàu kia sẽ thì mình lo nhưng thì méo được cả yêu này yêu sĩ thì một cần tới thì sau một sinh đầu xong thắp lâu nữa này thì lấy chỉ trả là dù bỏ không mồi dùng bây giờ thì nhớ bị bết cho cần đó nó lúc còn là sản phẩm nó mua 10% thì miệng lo nó cũng chuyển do từ miệng lo để mà lớp cần đó tăng họ số mà bây giờ bị lúc đó nó lúc chỉ nó lo bây giờ họ là một mấy tụi cũng như tròn đầu từ ra chỉ mò thì cái giờ ba thì tụi nó miệng lo sát thì số đó trồng gì chỉ ba thì không có tụi miệng mong lần đầu thì cứ xong chỉ nhau là cái gì mà tụi nó nhưng mà ít tụi nó áp tụi miệng mong cần là tê cứ xong tao chỉ marron mà nó phát gì hay cái gì mà ya brown thì ô có miệng con trai sân đầu bê của trong đó thì karate nữa ở trên đó lính nữa trở lại lớp trên đó trở lại mất tụi miệng mong đầu tụi miệng mong quay nó nhớ hậu fresh mình ta nó cũng tại bên này sư mình cũng bây giờ không nhìn rong được chứ thì ô thì trong đó thì nó cần bao tụi miệng mong sau sinh đầu thế cần sân đầu vẫn chuyển到bằng thế ô thì mấy nuôi thì tụi miệng mong thì sẽ thì cũng要数thấy kẻ của tụi khanh là thấy lý tạo như tân người ta tận diện tại rồi một mình mong đầu mình mong đầu là thành phong đầu diện tại diện cái phong hình thái diện nó diện sai diện cái kia diện nó là cái chỉ có chỉ là cái trò chơi cú chuyển giao mấy nô nó cho lên từ nó của giao của tôi cho lên từ có cho xong ấy bên từ phong dư nó mà nó nhung độc cú là cái sự mà niên nó lo mua cam từ rồi tàu mua nhá người nhá trong chân chỉ người nhá là cái than thay thì cần tàu mình đã cho xong ra gia của lấy thầu giờ mà cái kênh thì cho xong là thế nào cái tí mà cái dọn trong một chân gì cái nhớ nói tụi miệng lo nó nhau thì ngà cho nó boxing lo nó tôi bỏ đó u san ra nên cho miệng mong sinh đầu thế nào chúng mà tất cả mình đầu cho tụi nó cho tí lần thế luôn cho mỗi lúc box nó lông đừng sinh đầu đầu ở lên gành ta lên lấy chủ để chúng ta tự nhiên lên tất cả tụi miệng lo cho cô tiềnกูปฏิกับปักเศร้าแล้วมันตีทุกครั้งที่เจ็บทั้งหัวพี่นั่นให้หลวงพ่ออย่าให้หลวงพ่อมันถอดสีนั่นเดียวกูชินนั่นยังเชื่อว่าชอบนั่นชินดอนสีเลยเงินต่อตกวัดใจจะว่าดอกสปืนน่ะเจ้าชอบยี่ตัวเธอป้าเป้ไม่นู้กูตัวคงอยู่ต่อเกยตัวสปาหลวงไปยังสปาหลวงแล้วก็มันสปลีชี้ตัวเมียนรอที่มันกินดอกนั่นยังมันจ้ามันดอกนั่นจะต้องดอกพอเคยเจนี่ชินดอกเล็กเตะเลยเจđầu ta nó hay tấm luật thì nó muốn xí hay bao thì còn đây Captain Livon trong một cỡ này nói là con thiệt muốn hay thì Captain Livon cho trái nhập họ chứ một thời thì cho miệng lo nó hay thì tụi miệng mong nó than đầu bê nè thì cho không như một việc của thì Captain Livon trái nhập họ là thì giờ của tí tụi nó sẽ chỉ than đầu này nếu chỉ tụi nó sẽ cho ra nó hay thì chẳng vào nè nó chấm lọt mà đi nhau thì ôi họ thì bên đầu thì nó cho chơi cúc biết đấy này còn nếu bao thì cái chính dân chẳng có chơi nữa giờ hay ô đủ còn nếu America chỉ đến discrimination racism nó mong một đến tới
Chỉ mà nó let me share with you the fight of century and how the thing that got involved. Mình nó cũ thì cũng lâu cũng như cái nó mò tả rồi chỉ phải cùng nhau phải đúng học pháp Christian. Vì tiền nhất là cô là sản phẩm phải tôi có phải món nói thì cho missionary là tôi này phải mình nhân ra thế thì tôi không cần tới mình gì. Lúc đó phải mù nó mò tả thì phải tập kế mù học đây xem phải tập cá lọ. Phải tập cá lọ sau này chế nhân là phải phá lọ lúc chế lọ rong câu phải rồi nhân tới con tôi là cá sỏi. Biết là nó bỏ cho bớt giấy da, bỏ cho tiền chi nó da liếcไปvào tất cả cậu là cậu chỉ riêng thành thò lên thì ít trời ít lúc tết cái tụi con như san là tôi là nộp đỏ thì tôi học tiền xa lọ thì bếp lâu lần gà mà rồi chế với một kiểu chả con liên wow gì hay gì hành to tất cả cho miệng lo mà tôi trả đi cậu lần nữa bếp lâu lần nhau thì tiếp lên thì tôi miệng lo chọc là lo nó biển là này nhá ở Nam Ban thì nó kia lúc trong này tôi miệng lo chọc là dễ kia tôi trong số tiền này hai tôi cũng lo kia và cái kinh mà đua là nó cứ hành gà lọ giờ con dao con dư là tôi lo chọc là cái tại vì nó nhắc Illinois người sở trường mà nên là tôi lo ship đi kia ship gì rồi giờ mình về cũng chụp bỏ lên đó thì tan giao tôi miệng lo cái kim làm rau cái gì cái gì cũng đã thâu đến nên bỏ cho xin mà số na thì trong mình đợi sẽ chơi và đó chỉ xin đầu thập ba chục bao này thì bên nó học mà tất cả email là bên đầu đó giờ một cái tờ mà giờ tất cả cậu là thì muốn nó ta chỉ là thì mà là và dễ cậu cần qua nó chỉ cậu cậu chỉ là thì tốt thôi bên xin đầu chỉ con đấy là đủ giờ lên thường họ một khi cho miệng mong ở thời gian là nhau tỏ thì tiếp lên là thì riêng như tất cả cậu chỉ là thì cho miệng mong mà lớn tao biết cho miệng mong tao một ba đâu là gì là tua một dân sinh để chờ mình cậu chỉ là giờ thằng nó thầu lớn tua sẵn nó chỉ chấm lo bỏ cái miệng mong chống chỉ chấm lo mà đi chủ cho mà là thì so what happened chủ cho miệng lo cho xa bây à xa liêu nó liêu vào cũng ra cho nó một ta đi về nút tập ba thì tầm luật con nhân là bê thì mà bê chi lần gà lúc phải tầm luật thì một nhóm một cái thân luôn ta tới cho bê một cờ thì thằng đó cũng có bao xong này xong ít xe chụp bộ xe cho giờ biết rồi đó thì xong đó tiếng đầu tắt tỏ thì tê lọ nguyên chỉ bao từ một tiếng đầu bê bao chi lần bê chỉ bao một lần tiếng đầu cho nên từ một biết tiếng đầu từ họ thấy tiếng đầu thì bê xin đầu thì cũng chỉ bao từng thằng thế bây giờ bê một rộng tắt tới mà bê một cơ thì cũng phải thì nó là tu liền một phần nó tua chuyện hà lúc nó tới cho nên quy trình cho nên nó nói nữa chỉ cho trong quy trình cho mới mang dần hơn nó nên ra tuần tin chờ sẽ trong nó kìa coi con định nó đi phải này đừng lo nó cho miệng nó mùng giờ tụi mình nó tóm luật lại được nhưng chỉ tên là luôn cho mình phải cho nên tên thì không có cho mình đâu cái đạo chúng ta biết lòng chỉ cho cái hai cái gì nữa chỉ trả một trả là chỉ mong theo trả lại cái chuyện tóm luật nó xả nó chỉ muốn phải thâu cái đó là phải phải nhau rồi giờ ta lên đấy chỉ cũng chỉ bao đó chỉ thì thằng đó chỉ ít tiếp lên chỉ cũng rồi đời siêu của cái mù nó tiếng đầu bia cần đó cái cũng mà lên nó tiếng đầu thì do giống nó bây giờ mong nó cái chiều mèo nữa vì chả tiếng đầu này bây giờ nó rộng mong vào nhá bây là nó rộng mong vào nhá to nữa ở bên mong một cái chân lưng nhá nó là bên chỉ tao chờ lúc rộng mèo vào nhá bên mèo lò nhá mùa nhá bên never do giống bên chiều mèo là bây giờ làm mong nè nên hay là tạo một đi vì do cho nó mới mạnh tập ta là lên đế là của bạn đồng nó tên đọc có máy bây giờ lâu là đi chả thì bây giờ chỉ trồng gì nó tên đọc ở phía của cha từ cho miệng lo nó nên một tàu nó trồng xa một ớt tụ mà tông cả tờ lông mọt hoặc là đồ nó lo cho các cú xa giờ lớn này nó chỉ là cú hậu lử giờ cú phải lớn này hay lớn gì thì họ nên thoát chỉ biết cho miệng mong là một miệng mèo là cái chiều mèo chan đờ gặp tiền đầu tôi thơ tù mong cho nó cho hòa là hay cú nó là nên không là chừng trẻ nó ít lần tôi sẽ là tụ hài ít nhau nhưng mà tụ của hài tôi sẽ mình cú đúng đằng của mình là này kìa cú cho miệng mong là chiều miệng mong tháp lâu chiều miệng mong pin đó này cú cho miệng mong là rộng nè
cái cho xin đạo nó vì cái cho mi nó tha lộn tệ nó cho nên hay thì chúng ta nên chính xác tất sự cơ thì chúng ta đến chơi giao lấy cái hại thế tập cho nên cái đứa mình chỉ để nó thì qua thì cho có cuộc biến này vì thếเรื่องปีมัวจะรู้นะเจ้าว่าจะตุนนอนร้อนเท่ๆอย่าเรียนนะเจ้าว่าตัวเมียจงสร้างหรือว่าจะกูจีฟงก็จะมีอันเออจดสิวิจังก็สมมติก็จะมีฟงจีทับเราจะจงสร้างหรือว่าจะนะเจ้ามั่วฟงซีฟูว่าสื่อแล้วอย่างอย่าไปเสียงเจ้าอย่าดึงได้ยกขันยกปลีนเสียนะเจ้าเป็นมาได้เทเป็นน้ำมันร้อนเจ้ามองเนี่ยนะอีหลังป้ายขอบไปเราเตียงดาวมาให้เนี่ยจำเราต้องเชื่อที่สิบว่าสื่อแล้วคนทุกคนดูเราตัวที่เนี่ยหมู่หมู่ไม่มีอินจิเนียร์กับเราหมู่ว่าเปลี่ยนเราจะมีอะไรจะเล่าเส้นตาว่านั่นนี่วิเดียเสียนฉีดแต่ยังเราเตียงดาวมอดกูโอ้รู้เรานี่สาเตียนนู่นนอนนะอย่าชิมว่าเราเตียงดาวนะกูเตียกูเปล่าทุกอย่างนะไปฉีดเราเชิญนะนี่ถาดนอนนะแต่เราจะเหมือนย่ำเราเตะเจđi cho bé một cơ thì bé chỉ có năng thể năng liệu một lít na vì lý nó mấy ai nó sẽ tới bạn cái số tao thì chỉ một cái chuyện là người đi một chỉ một cái tụ vô lý nó tên đạo được bé lý bắt ta ở bé tụ speak cái số hai là bé số tao nắm thử nó tên đạo nó tên đạo ít tụ một gì gì quý tao phải nói là cái tao giả cũng có no Dr. Đạo is the only one he's the one okay we cannot avoid that and the history book cannot be written complete without Dr. Yang Dao. Cho nên có thể thì mong mình sử dụng. Well, ladies and gentlemen, the Hmong people owe Dr. Yang Dao for bringing social justice to the Hmong people, for restoring the good Hmong name, for putting our good name in a proper place in this society. Without him today, you are still being called Mel, not Hmong. You have to realize that. Don't doubt, initiate this movement and we follow him. And that's how we become the Hmong people, the Hmong community. And we have to be proud of ourselves, be proud of that we have such a great leader to make who we are today in this society. With all this in mind, I want to close, but may I ask you, ladies and gentlemen, please drive with me and help me pay respect to this great leader of our century, Dr. Yang Dao. Thank you, Dr. Yang Dao. And I'm a living witness of the work he did. And again, after I was also an engineer. I was like him, I follow his footsteps. I also play music. I do a bunch of the crazy stuff, but we love you, Dr. Yang Dao. Dr. Yang Dao. Bê li bê, ý từ yo mong
sao trong bé nhỏ khó từ bé còn qua ý ba sợ qua kề qua ý ba muốn sao cứ loa chắc cứ bé sợ đời do mong bé cờ bé cờ mong na bé do mong do chùa bé đó luôn mong khờ bé su chi mong đỏ rong so bu mong bé do hai nâng chi trong bé do hai nâng chờ chia đã chia rong. All right, stay right there. Teacher, từ coach nào vậy? Như là core này là sợ đời là biết cái thay thay đổi theo đặc điểm đầu vậy ạ. Okay, okay. What are you? Yeah, come to the front. Okay, and they show we got line. Yeah, so kids, you guys dancer, you being in line, yeah. Okay, yeah. And then touch your Dr. Yanda. Có thiên thì Dr. Yanda. Touch your nên là trời, bây giờ tu chân xài một ứng xử. An internal Amber dance group nên là nhớ học lợi. Nên là thay đổi cho và tu chân xài một ứng xử nào sẽ ya. Photographer này bắt call thiên. Này số lần sự tu này là bắt thay ya. Anyone is welcome to take a photo, okay? Shout out thay nè. Okay. Shout out Lonzina, cheese nè, smile, here we go. All right, thank you, Amber Dance Group. What a great performance you guys have done show for us today. I told it that. Thank you again. So now your internal Amber dance group. Thank you for all the amazing dance. Now your showcase people cho trồng trò thia cái dance một bình sự thia show ban đầu thia go. Thế我觉得your coaches thia我觉得叫你叫自己学的呢。Này tôi sơ đầu Dr. Yan đầu thia này Dr. Đào lu công trình trong công nó vì mùa này nè. What joke. All right, our next guest is someone who's very special to Dr. Ying Dao. The Honorable Craig Doran has a long list of important positions in the Department of Defense, the Air Force, serving these institutions in Vietnam and Europe. Given his public services and experiences in the Department of Defense, President Bush nominated Mr. Doran to be the Assistant Secretary of the Air Force and served the office until he retired from public service in 2009. In July of 2020, President Donald Trump nominated Mr. Doran as as the Principal Deputy Under Secretary of Defense for Personnel and Readiness
and returned the position to the president in 2021. 总之，等这个叫呀，读梦明嘛，了 the Honorable Craig W. Duran. Mr. Duran, ya, itu mon tau ya, wa halu ching ting tau ha position tau ha post. Nyot tau ha te chimika na lu Department of Defense. Thia lu United States Air Force. Kene ku lu shan tau ya halu nyot tau Vietnam, thi nyot tau Europe. Yin vi ni tsa ke la mo pa lu te lu cha wa cha wa ta. Nyot tau ha Department of Defense. President Bush, te li mon sai cha la wa tu Assistant Secretary. Nyot tau lu Air Force, thia la mo pa cha lu shi ha. Nữ sở la sở cả và xong áp hạt chua nhớ là xong áp hạt nền gầu President Donald Trump cũng muốn sai cha là what the Principal Deputy Under Secretary of Defense do personnel thia readiness thia là một ba của nữ trâu xong áp hạt nền gầu in đời. Then in 2000, the presidential election, he campaigned for George Bush and therefore was a member of the Bush's presidential transition team. In 1967, Mr. Duran received his Bachelor of Arts in History and Sociology from Mankato State University and his Master's of Arts in Counseling and Guidance from the Troy State University in 1975. Today, he will be sharing his and Dr. Yingdao's contributions in support of normal trade relations between the U.S. and LPRD. So zina nhớ là xong áp hạt nền gầu lúc presidential election đó nếu có tao lòng ba cho President George W. Bush thia là một ba cho Bush lu và transition team. Đầu lên tới ít cho Bush cho xa nếu có cần tới tiền để Bachelor of Arts nhớ đầu kiến cử đi sociology. Còn tới lúc chơi cần tới đi share trong Mankato State University. Thế được có cần tiền để Masters of Art nhớ đầu Counseling and Guidance. Ở đây họ có cần tiền thia from Tri-State University, nhớ là ít xa chỗ trí. Lúc đó, nữ do là một thả cho hai tiền, nữ tây tây nữ ua sơ chế the United States Department of Defense, nữ thả cho nữ thia Dr. Yang Dong cơ khó kế kiến cử, ba là một trâu, lúc sở ua là một trade là do bảo lùa, thia ua kế ua đờ tây chế bị cả nó. Chỉ đứa là thả nữ cơ tây tây nữ cơ tàu hậu lùa kế ya. And you know, ladies and gentlemen, please help us welcome the Honorable Craig W. Duran, please. Thank you. Okay. How are you supposed to follow that dancing? You know? I mean, how can you do that? I thought about dancing up here to the stage, and then I realized that I'm not as young as I used to be, and it's just not going to work out. So it was kind of fun. It kind of reminded me of some days back on Vang Pao's roof when we used to, but I think it was a little white horse before we actually did that. First of all, I want to thank our good friends, Dr. Yang Dao, for this kind invitation, and especially for Mo, who looks younger every time I see her. She does. I don't know how she does it. If you could market that, you would be a billionaire. Just absolutely done. So I wanted to change the topic just a little bit. In that you will remember this speech is for two reasons. Okay? Number one, it's in English. I'm sorry, I don't speak Hmong. I don't understand it. And number two, it's going to be short. Yay. Okay, no standing applause? No standing, okay, a little bit, that's fine too. Listen, my first experience with the Hmong community goes back to 1970. I was serving a tour as a pilot, as a forward air controller in Vietnam. And this opportunity came up. I won't even tell you about the whole thing because it's not that interesting. But
I said, there's something somewhere over here. Go talk to that guy over there. And I did. And I got selected, and I finally went. I had no idea where I was going until we got to Udon. And then from Udon into Vientiane, met my boss, and by that time I'd heard about it. And I said, there were 5 places you could go. And Long Chen was one of them, and that's where most of the action was. I wanted to go there. Well, I was lucky, and I did go. The first day was an interesting day. If you want to read about it, I did write a book, and it's on Amazon. It's called The Lair of Raven. And by the way, outside there's some Sentinel magazines. They're Army magazines that were sent here. And they were doing a book review on this book, and they took the 3rd chapter about my working with the Hmong family up there. And if you want to pick one of those up and take it, fine. Otherwise, let her go. But on the second day, the second night I was there, the senior ranking American took me down. He says, we're going to go to General Vang Pao's house for dinner. Okay. I'd heard about him, but I didn't know who he was. And so we went, and I practiced to do the proper greeting, right? You know, and this is not the sort of thing that an American would naturally know. And I was told that the location of your hands is determined by the seniority of the person that you're addressing. So obviously the king is up here in outer space. And, you know, your grandson or granddaughter's down here somewhere. So we walked to the door, and General Vang Pao came out, and this gentleman says, General, I'd like you to meet Raven 27. He's just coming in, and I put my hands just at the same time he put his hand out in a Western greeting to grab my hand and shake it. I'm up here. So I panicked. I dropped down here. He went back up here. I went back down here. I went back. After we did this and we've been waving at each other for a while, he grabbed my hand and he says, welcome, come inside. And that was my introduction to General Vang Pao. Now, as it turned out, I spent almost a year there, which was very unusual. And normally they would leave you there for 3 months and then move you to, you know, one of the other locations, Luang Prabang, Vientiane, or further south. But I liked it so much, and I got to be friends with a lot of people up there, that it was the place I wanted to stay. It was tough. It was a very difficult time. So I came back to the United States in 1971, and I went as an instructor pilot in Alabama. I was not married, okay. And around 1975, as you know, got the phone call, the famous phone call. Hey, look, there's people coming from Asia, and can you sponsor somebody in your house? Well, I was just getting ready to leave my house and go to Virginia. And I said, I understand the culture a little bit better than that. And I said, what I'll do is I will give you the whole house, and you bring a family over, not one person, you bring the family. And so we got with our church down there. They said they would sponsor them. I had to be gone. And unbeknownst to me, by the way, this family came from the lowland Laos. They were not Hmong, but they were from the lowland area. And we did meet, and I found out later that the church had negotiated with one of the teachers and asked her to come up and teach this family English so they could get along. She did. She did real well. By the way, that's my wife back there now, Terry. So I went back to Alabama. We dated on again, off again for 8 years. You know, you don't want to rush into these things. It's just a little too much. So we finally did that, and that family came and joined us at our wedding anniversary, or our wedding date.
It was really wonderful. Well, I tell you what, I can remember one other story, and I'm going to share this with you. It was a couple of years later, and I was sitting in the front porch back at my house, back where my parents were living. Okay, that was down in Mankato, by the way. That's just to the south of here. And my mother was talking about all these people coming from Asia. Oh my goodness gracious, how are we going to handle it? And I said, Mom, think about it. When has one of these families, one of these businesses that they've gotten into, when have they ever failed? She couldn't come up with it. And I said, that's my point, is this particular community, the community that I'm privileged to be with tonight, actually integrated beautifully into our system here in the United States. Now, my ancestors came over from Germany in the 1850s, a long time ago. But they worked very hard. It was agricultural, and it was very difficult time too. But I think, looking back, the smooth transition that this community has made to supporting this country, I, as a born American, am very, very grateful for everything that you have done. And I have to go back and say that it's the leadership that was shown during the most difficult times in Laos. And this thing needs to be continued. It was, about 20-some years ago when we first met. And I was working at the Pentagon, and Dr. Yang Dao and his wife were here. And I don't remember all the details, but I know that we went to the State Department. And we met the desk officer for Laos. We met the desk officer for all of Southeast Asia, the boss up there. And all he needed was a foot in the door. And from that point on, next thing you know, he's back over there working with the new government, in Laos. And there's a lesson here. It's one thing to talk about the accomplishments of one or two or three people. And in your families, you have wonderful stories too. First off, if you're one of those people, you need to write down your story, or you need to share it with someone in the family, somebody who understands, so they don't go through this again. How do you actually share this? Well, like I said, one of the ways is to write a book, or write notes down. The other thing is to tell the story. You know what kids are like nowadays? How many kids are out here? Excuse me, I don't think I see anybody that's below the age of about 25. We'll say, except for the ones that were dancing out here just a little bit ago. But I'll tell you what, you know what their big thing is, their fascination? It's the cell phone. That cell phone is out there all the doggone time. And that cell phone has a threat in it, in that it could take the child away from you as a parent, as an uncle, as an aunt, or whatever it happens to be. And what you have to make sure is that they have the benefit of the experiences that you have had, and what you have done, and how you accomplished it. You got here. Your success story, it's above and beyond. Then talk to the young person who, by the way, is staring at their cell phone. Take it away for just a little while, and get them to set long-term goals. What are you going to be doing when you're age 40, 50? And they'll say, oh, but I'm in school. I don't understand. No, what are you going to do
Get them to nail down a long-range goal and then tell them never, never, ever give up. Don't let anybody tell you that you can't accomplish that. Because if there's one lesson that we share from the leadership of Dr. Yang Dao or the many people who worked with him, it is they got involved. Get your kids to get involved, not just watch the shows that come here or communicate with their friends, so on and so forth. We need those people. Look at what's happened in the Hmong community. As you know, Dr. Yang Dao was the first one to ever receive a PhD. Now, according to the information he was kind enough to share with me, do you know how many people who have Hmong ancestry are now PhDs? You want to guess? Put it in your mind. How about, according to this, 1,173. That's astounding. Besides that, there are 7 Hmong American judges in the United States. There's the mayor of Oakland, California is Hmong. You know, there are 3 Hmong senators here in this state of Minnesota. Just astounding. And representatives, we have 1 Hmong Michigan representative. We have 6, I beg your pardon, Hmong Minnesota state representatives. The military is also benefiting from the number. I have met a number of people over the years that are from the Hmong community that are in the military. And gee, there's this name called Suni Lee. Has anybody ever heard of that? This is just the beginning. Tonight is just the beginning. You go from here. And I'm going to stop, here in closing. God sent us into this world to work in the fields and not to frolic in the garden. And you need to teach that to your youngsters as well. And, I think that, trying to remember what it is that you want these people to be, help them. I would start with Dr. Yang Dao's book and say, this is what your history is, and this is what you're capable of doing. So get out there and make it happen. I will close with one thought. I would like to have chiseled on my gravestone this saying that says, if you want to be immortal, have the positive effect on the life of a young person, and ask him or her to pass it on. That is immortality. You will never die. You, sir, will never die as long as you have these people. Thank you. God bless America. Thank you, Craig, for sharing your story of the Hmong people, your friendship and contributions to the Hmong people. That was a wonderful speech. Thank you. It was your big Honorable Craig W. Duran, and it got Lu to so sure the bishop now. Even a young on the Hanji, the other taxi, the other joker. Our next speaker is the Honorable Susan Kaying Pa. She is a Hmong American politician and businesswoman serving as a member of the Minnesota State for the 38th District. She is committee and is a member of the People of Color, Indigenous, and the MAP Caucus. So please help me welcome. Okay. Please help me welcome Senator Susan Pa
to the stage. Pakaya Shashila Kana Ya Susan Kayang Pa Ya Betu Minnesota Senator Pa Ya Be itu Momika tu Jana Jawa Ya tu Be itu No tu la Layan Sai Lan Za Loa Thia Enya Ro Hona Be Jong Share de Job Nu Thia Tan Thole Be Jo elected official or Ja Nei To Jong No Nei More proclamation na Ji Wa I Plia chỉ lúc xưa nó bây giờ elected official nên những space họ nó và chỗ này sẽ được tua ấy thôi cho nên là bên nào thế giờ ấy nên là senator party ấy nên một proclamation nên một resolution nên một đã chỉ là nên là bên nào nên hamba hàng đó là ấy cho Dr. Yan đầu thế ấy thôi cho bây giờ elected official cho nên sẽ tua so all the elected official in our space in our presence today you're welcome onto the stage with Senator Pa. She's going to be speaking and in a bit here you are welcome to present your proclamation on behalf of your designated legislative office. So, Senator Pa, and Brother Nicholas Vachua Chododena, Wachoka. Nyashong, I'm honored to be here and speak today in celebration of Dr. Yang Dao, an extraordinary man, a true legend, whose life has been an inspiration to so many people, including myself. With me, I have my husband, Nicholas Vachuapa, and we have Mayor Hollis Winston, Council Member XP Lee, Winona Yang, who is here on behalf of Commissioner Mike Hill, Council Member Chamberlain Lee, Representative Ethan Cha, Representative Goh Lee He, Representative Liz Lee, and the Governor's Office, I believe Elizabeth Liu. Okay. And Chell Lee, who is here on behalf of Congresswoman Betty McCollum's office. Thank you to Chair Dr. Shoya and Vice Chair Nanduya and all of the committee for putting together this celebration for Dr. Yang Dao. It is very worthy to celebrate him and his lifetime achievements. Through his love of the Hmong people and dream of a future where our Hmong people can lead successful lives and thrive, he has spent his entire life dedicating and devoting his life to our Hmong people in our community. He has shown us through great measures and personal accomplishments that he does not only want to see success for himself, but success in our entire community, especially our Hmong people. The positive influence he's had on the lives of people, including myself, and those all over the world, has made this world a better place, especially within our Hmong community. I'm honored to be here among many of you who are in this room and on this stage, and many around the world, who can be a testament to his incredible support and the words that he has spoken for decades to make sure that as we live here in the United States, that we are part of this society, part of this community, and that we make an impact in this world. Dr. Yang Dao's encouragement and support has pushed me to run for state senate
I remember our conversation a few years ago when I was still on the city council, and I had talked to him about running for the Senate. He was one of my very first supporters that said I had to do it because I had work to be done. And I remember he said to me, the only thing I ask you to do when you become a senator is don't forget your Hmong people. Make sure you love your Hmong people. Dr. Yang Dao, and I would like to make a special recognition to Captain Sainu Va. Captain Sainu, will you please stand up? Dr. Yang Dao and Captain Sainu Va has been two of the people that has been most involved and vocal in supporting Bega Hmong that is running for elected office. And not just that, but the Bega Tunsai, Zheng Jie, all of our community to make sure that we prosper and that we chase after our dreams. Dr. Yang Dao has accomplished so many things, but one thing he has never stopped doing is being civically engaged in his own community, here in Brooklyn Park, here in the state of Minnesota, here in the United States. He's always been a part of our government, part of our community, making sure that we always have a Hmong voice at the table. As we honor Dr. Yang Dao's lifetime achievements, let us strive to live up to the incredible example set by this extraordinary man. Among many things, his legacy that we will always remember, the legacy of making sure that we support our younger generation and the next generation to accomplish great works for the people and to make a great impact on this world. In honor of Dr. Yang Dao, we have several resolutions that are from different levels of the government. What I have in front of me is a resolution from the State Senate, signed by myself, Senator Fong He, Senator Du Hyung, in honor of Dr. Yang Dao. And I will wait to ask them to come up to receive until we all have had a chance to talk, but this is the one from our Senate office. I also have a gift, a very special gift in honor of the lifetime achievements of Dr. Yang Dao. I would like my daughter, Caitlin, will you please bring up the gift? I didn't want to bring it earlier because I didn't want to ruin the surprise just yet. That gift is in honor of Dr. Yang Dao. Lifetime achievement, so many things to celebrate about this incredible man. Thank you so much for this time. I invite the other speakers to go ahead and go next. I'm not sure what the order is. Hi, my name is Elizabeth. I'm here on behalf of Governor Tim Walz. Thank you. On behalf of Governor Tim Walz and Lieutenant Governor Peggy Flanagan. I work in the Public Engagement Department as a Constituent Services Liaison. And as I stand before you all today, it is my honor to celebrate an incredible individual who has made a profound impact on our community and beyond. Dr. Yang Dao has been a pillar of strength, a trailblazer in the Hmong community, and a shining example of dedication and excellence. As we gather to honor Dr. Yang Dao, I want to remind everyone of the profound quote that he has led his life with, which is, "To serve is to live." His life's work exemplifies this principle
inspiring us all to strive for excellence and serve our community with the same passion and dedication. So I have with me today the Governor and Lieutenant Governor's proclamation, which I will be reading a shortened version of. Whereas Dr. Yang Dao was born on September 7th, 1943, in Saikwang, Laos, to Mr. Yang Maino and Mrs. Tu Pu, he became the first Hmong person fluent in Hmong, Lao, French, and English to earn a Doctor of Philosophy and Social Science from the University of Paris, France. And whereas a loving husband, father, grandfather, and great-grandfather, Dr. Yang Dao and his wife, Remo, have 5 children, 15 grandchildren, and 9 great-grandchildren that all join him in celebrating his great accomplishments. Now, therefore, I, Tim Walz, Governor of Minnesota, do hereby proclaim Saturday, June 15th, 2024, as Dr. Yang Dao Day in the state of Minnesota. It has been my pleasure to present this proclamation. Thank you so much. Thank you. This has been an extraordinary evening tonight. So first and foremost, I wanted to thank Dr. Yang Dao, his family, the Yang families for organizing and hosting this fabulous celebration tonight. Let me tell you, I just feel extraordinarily proud and privileged to be part of this celebration tonight. And I know it's been a long evening, and I will try to be brief. I want to thank Dr. Yang Dao for inviting Congresswoman McCollum to be here. Unfortunately, she was not able to join us tonight in person. This past weekend, she just led a congressional delegation to Normandy and marking the 80th anniversary of Normandy landing there. And this weekend, she's on another committee, subcommittee on defense travel. But she asked me to bring a resolution. And before I read the resolution, if I could borrow Assistant Secretary Craig, during his last remark, he referenced the word immortality. And let me tell you what, this resolution, the governor's resolution, congressional resolution, the state resolution, or even the county and the city's resolution, because of these are living documents, okay? Let me tell you in a moment. 只有我想爬上的对了，你就都这顿着 move research at the state capitol or in the United States Congress or Library of Congress. You're gonna see Dr. Yang Dao's name in the record. And let me tell you, 被蒙家莫蒙嘛，就么进来碰因 Dr. Yang Dao, and I just war resolution to honoring Dr. Yang Dao, okay? And Senator Lee was ongoing. So these are living documents. These are immortality documents, okay? Let me read the resolution that's written. Proceedings and debates of the 118th Congress, second session, volume 170, number 97, in Washington, D.C., Friday, June 7, 2024, in the United States House of Representatives. Mrs. McCollum of Minnesota, Mr. Speaker, I rise today to recognize and congratulate Dr. Yang Dao for a lifetime of achievements, spanning over 5 decades of public service and community contributions to the multi-ethnic people of Laos and the Hmong American diaspora community in the United States and beyond. Born on September 7, 1943, to Yang Minu and Hooker in the Siam Kham province during the Royal Kingdom of Laos. Dr. Yang Dao was educated in the time of French colonial administration of Indochina, received a high school diploma in June 1964, and graduated with a bachelor's degree baccalaureate Français from the University of Paris in 1968.
With funding support from the United Nations educational, scientific, and cultural organizations known as UNESCO. Dr. Yang Dao went on to complete a doctoral program in 1972, becoming the first monk in history to receive a PhD in social science from the Sorbonne University in France. After completing his graduate studies, Dr. Yang Dao returned to the Royal Kingdom of Laos to serve with the government in many important roles, including as the Director of Human Resources in the Ministry of Planning from 1972 to 1974, and was later appointed by the King of Laos, His Majesty King Sisavangatana, as a member of the National Political Consultative Council in the National Assembly from 1974 to 1975. During the last Unity Coalition government consisting of the Royalists and the Nilau Hatsat, or better known as Pathet political factions. The fall of Laos to the Communist Pathet Lao in May 1975 forces hundreds of thousands of Lao, Hmong, and other multi-ethnic refugees to flee to the neighboring country, Thailand, by crossing the mighty Mekong River, where Dr. Yang Dao and his family joined the exodus of refugees in seeking safety. In July 1976, Dr. Yang Dao's family resettled to France and later migrated to the United States in 1983. Upon his arrival in the United States, Dr. Yang Dao joined the faculty at the University of Minnesota Twin Cities campus as an adjunct professor, teaching Southeast Asian anthropology and history. He went on to teach at many local Twin Cities higher education institutions, including Hamline University and Metropolitan State University. Throughout his career, Dr. Yang Dao has authored many books, including Hmong history, culture, and spiritual at a glance, through speeches released in 2023. Hmong at the Turning Point, 1993, French and English translation, and first Hmong French dictionary in 1964. He has also co-authored many books and has written extensively in academic periodicals and journals. Dr. Yang Dao is also a well-known public speaker who has participated in many national and international conferences in the United States, France, Laos, Thailand, Vietnam, and China. He speaks Hmong, Lao, French, English, Thai, Vietnamese, and Cantonese Chinese. Dr. Yang Dao is also a prolific artist and composer who has created albums and popular songs from Shipat Giva, as we heard earlier in the program, Hmong Unity, to Gonu Te Tua Kiya, Hmong Faces a Bright New Dawn. As one of the very few surviving officials of the Royal Lao government, Dr. Yang Dao is still very active in civic engagement, frequently traveling internationally to foster public diplomacies, for promoting peace and encouraging educational and cultural exchanges. Mr. Speaker, please join me in this well-deserved tributes to Dr. Yang Dao for his lifetime of service to the Hmong Americans in Minnesota and across the United States and America. And one last note, I just want to say that Dr. Yang Dao's, his love for the Hmong people and his passion to peace goes above and beyond. It's unmeasurable, and it's historic. I just feel so proud and privileged to be a friend who I'm proud of his achievement as a mentor, as a community leader, and as a leader of the Hmong people. Thank you and congratulations and tremendous thanks to his services to the Hmong people. Good evening, everyone. I am State Representative Liz Lee. I am honored to be here and humbled to be joined by my colleagues, our MAP Caucus Chair, Representative Ethan Cha, as well as Chair Cowley Her. I know that the day has been long, but did want to just share some reflections and also thank the children of Dr. Yang Dao and their family for putting on this event to once again share your father with all of us. As someone who's recently entered public life, I know how much one has to give up
of your private time to serve and work for the public good. So thank you. And I am sharing a reflection. I wanted to speak after my dad, Chow Lee, because the reason why I have always looked up to Dr. Yang Dao is because of the book all of you guys have on the table, Hmong at the Turning Point. I didn't plan this, but I'm really glad that each and every one of you is taking a copy of one of his seminal publications home with you so that you can share it with your children, your grandchildren, your communities. This is a book that was on my dad's bookshelf that I had access to ever since I was a child. And so even before I could comprehend what Dr. Yang Dao put in his PhD thesis, I was trying to read it. I've read it many times, and every time I read it, I learn something new. So my reflection is to share with y'all that Dr. Yang Dao is a scholar and a statesman, but also the relationship that I've been able to build with him over time also showed to me what kind of a family man and a father and a husband he is. And so I had some other reflections I wanted to share about how proud I was that we had a Hmong person who had graduated from La Sorbonne, or otherwise University of Paris, because for me, he was the first person to tell me that my French was good when I started taking it in middle school. And that was phenomenal to understand that someone who was able to write this thesis in French would compliment me like that. And he was also a Hmong uncle who understood who I was and where I came from. But I want to say the most important story that I want to leave you with is that they happened to be visiting us in Washington, D.C. One May when their wedding anniversary happened to occur over that visit. And what struck out to me the most was, we went to a French restaurant and celebrated their anniversary over lunch, and he was so gentle and tender with my aunt, and he said, well, this is our anniversary today, but actually it's our anniversary every day. And I share that because it was so powerful to see not only this wonderful role model that I could, of the two of them, that I could aspire for a beautiful love between two Hmong people, but lovely to see that such an important statesman and scholar, would be so tender in public with his wife. And so, I say this to share that when we all leave today and take copies of, his story, I want folks to remember that Dr. Yang Dao is a scholar and a statesman, but also, a father to all of us. And I wanted to say more about all of his contributions, but clearly you've heard from all of his colleagues about how important Dr. Yang Dao is to Hmong history. And so what I also want folks to remember is, Dr. Yang Dao ba cha mong lung bei tia bei ming mo tong bei ke ma ming, right? So and I think that's important, that people don't pit them against each other, but they were friends, and they are two parts of the same point, right? That of course, Dr. General Vang Pao was the military might, but Dr. Yang Dao is the person who made Hmong a worthy subject, right? As a scholar, and he wrote about us in his own gaze and not from the gaze of other French scholars, and I think that is so important. I'm going to close quickly by saying, I want all the young folks here too to understand that this is for Dr. Yang Dao to honor his lifetime accomplishments, but when we look back on today, and when you look back on the live stream or when you read his book, I hope you understand that this is for you. It's for all of us, this next generation. And so I'm eternally grateful to Dr. Yang Dao for the opportunity and the privilege of being able to be part of your life and to learn from you and your wife and your family. And also, want to thank your children once again for sharing your dad with all of us. And with that, I'm going to turn it over to my colleague, Representative Ethan Chow.
My name is Representative Ethan Cha, and I represent 47B, which is Woodbury and East St. Paul. I'm also the chair of the MAP Caucus, which is the legislation of Asian Pacific legislature at the state capitol, which includes 9 Hmong Americans and 1 Japanese American. I'm going to speak in my native tongue to my audience, so my apologies. Just on cái cái gì đó, we are Ethan Cha. Do tu hạt tiề, bắt thằng kéo bé kéo nó chịu mình cả nhất là chế state capitol. Nông nói hay nông, một trăm mong đặc biệt những đó, của họ tàu tua nhất là nó, ôi tụi mình nông hay cái lù sáng bà có a life achievement. Chỉ ta lên đó, một châu tàu doctor, số ya tiề, tông cú nên tàu chờ bé kéo lại sẽ tua hay học cái lù sáng bà nên lù công cho nó tiề, để mà cho. Đặc biệt những đó. Bây giờ thì mình mong chọn những con gạo đi, mua cho thân năng đi có thiết bị cho hay thời cho mua lương rừng mua rồng cho bé mình tôi mình nhổ tôi được thấy cái mình cả. Bây giờ tụi mình mong chúng mình không cho nào chúng mình không đầu chúng mình đỡ cờ do cũng tiệt thiệt nhiều nhớ được tiệt tệ. Thì khi nó có bỏ có sở thì nó do mình mong ôn nó chúng mình cả nhớ được state Minnesota. Bé kêu lần nào bé chít tôi nó do refugee từ bé khởi tua nhiệt thiết chỉ cho tua. Vì mua cái thay năng lý có cho bé tua, ô tụ cho bé tàu, vì mua cái chân dây, bé bị tụi mình nhua, block, là có thì mua đi lưu hạt tiền nó cũ chọc, từ đi Minnesota North Star, cái giờ bé lưu North Star bé chọc to bé thế đồng nó chịu qua, nó bé tua nó bé ô cái chọc. Bé tua nó bé chừng cả đó là chỉ tua được bé để chỉ biết tua sợ thì sợ thiên là khi tao đâu có hạt tiền nó nhớ từ state Minnesota bé một kêu từ mong của nó chứ bé từ senator thia cháu từ state representative nhớ thông lời chỉ kêu là nó chỉ mua nhớ nó chỉ Asia ôn nó chứ nhớ từ state senate state legislature chống bảo lý hạt tiền Minnesota outside of Hawaii hay đâu có giờ hạt tiền lúc vào lúc chế tôi mong cái nhà Minnesota có nhà ilang gì để cái nhà ilang nia nhà tôi bây giờ community nhà tôi Minnesota và lúc nó cũng tôi bây giờ mình tụi mình nhỏ giàu giờ này nó bây cái chân chế giờ vì mua con nó hay tôi có hay tiền thầu bây giờ là cú lo miệng mong cú chỉ tao chỉ có thì chỉ cú nói có luôn bề hay tiền có giờ ít doctor cái giờ nó bây giờ đó là bây giờ chúng hạt tiền mỗi ít tu sư bây giờ có một trong tu cái có bây giờ sau thì lúc tao mong cả tao mong nó bây một đầu khóa tiền nhiều thiết xin chơi kia bây mong rằng bảo số cái cũng bảo hạt tiền rằng bảo số cho bây mong cả bạn mình có tua tao nên đấy là bây một cái chồng để xin nó để xin nó sẽ thì sẽ kia bây kia tao đâu có cái bây tôi hay đâu có hạt tiền bây giờ đâu có hạt tiền mong họ hạt tiền kế bản mình mong cái chân dây thế cả mong nó thấy khởi giờ lúc bên nhau ta chỉ nó giờ đi nó của cái chồng cái món ở bên là chỉ hỏi được phải đủ thế nó tôi thì nó cũng ngay tôi đã chỉ tôi thì chỉ bên mỗi phong cái state of Minnesota cái law ya bên giờ cái representative nhớ được phải chế đâu bên số cái chữ thấy khởi cái chữ trong phong tới nó cái phong tới nó cũng cao tôi không thấy được có và tôi cái cao mù và cái cho mù sai thổ cân chế phong tới nó và con gạo cho bé bên để cái miệng mong nhưng tàu nọ chứ có thể tiền nhất trong Minnesota là để có cái chồng nhớ được cái bản lâu nó là resolution bé House of Representatives cả tuổi đầu có thiết để chỉ có mà kia mình Leslie kia mình chỉ là cái con có chồng. I was too into my story earlier, but just did want to acknowledge that there are a lot of members of the House MAP caucus that helped paid for this and made sure that it was framed. And so I just want to share their gratitude for your service. We wanted to make sure that your accomplishments were acknowledged. And I just also want to thank my colleagues for allowing me the opportunity to work on this resolution because it was so meaningful. The Ramsey County Commissioner, my Chong Shong here, Ramsey County Board.
My name is Winona Yang. I am here on behalf of Ramsey County Commissioner Mai Chong Zhang and the Ramsey County Board. Lúc nó của tôi nhìn bấy đại proclamation or kính cử chê hay địa đọc ở gia đào có lúc nên thế có non li sacrifice sinh chứng bảo đi cha và kính cử chê cho trong phố America nó bao thiên cho cho có lúc nên nữa ta chỉ ổn định đó là chỉ của thọ hải lo lụa ở trong đâu có đọc ở gia đào nó nói cho ít nữa là lón na ta chỉ của xã hay địa cho từng đây từng nào là bông đầu bây nó sang Minnesota nó là tới chỉ chuông bảo đi cho nó bây phong cho xe yếu là ông phong tới giờ bị mua co là chờ bây hải ninh phong nhớ tôi xong ít xe cho bữa sáng chụp chi giờ những họ ở trong sắp là của tôi khen nó chỉ của yo mấy giờ và thôi nha tôi nếu tôi ta chỉ nên nhớ tôi lúc khi bom lòng nó chỉ của yo thế của po lợ nó chỉ những nhớ tôi nông chân tôi tha chẳng tôi lúc tay lợ nó chỉ của thọ khổ có của yo ít tung xài của đi cho nó của những yo ít tung xài cần tôi xe ta chỉ cũng chân hay tiệt cho cái cần tôi nó chỉ muốn nông lính cha phải yêu cầu tiệt yêu tin là cả là lưu yêu tránh những mong yêu tin là muốn yêu cho cái cờ là cha ít trồng bê sành sơ đời còn lúc nên nhớ ít ra example cho khó nó có mua Vientiane Accords of 1973 cho nó cha nó đi thấy có hải ninh mông lại chợ có hải ninh mông cho ít khó ở bên trong mông yếu nó thể có được cá chỉ tàu ta chỉ nhớ ít khó ở của ai tôi thấy mông của thọ có cho nhất của có cho nó nè hiện giờ nó muốn là chỉ của thọ những cái proclamation. This proclamation is from the Ramsey County Board, authored by Ramsey County Commissioner Mai Chong Zhang's office, and signed by Commissioner Zhang, Trista Martinson, our board chair, as well as County Manager Joanna Berg. It is my pleasure to read this and share this with our guests tonight. Whereas Dr. Yang Dao, son of Yang Maino and Kerr He, is the first individual of Hmong descent to obtain a Doctor of Philosophy from Sorbonne University of Paris, one of the most prestigious universities in Europe, in year 1972. And whereas Dr. Yang Dao's life, in which his contributions are widely recognized and written into American history, is an intellectual and diplomat who dedicated his life to the freedom and advancement of the Hmong people. And whereas, at the climactic end of the Secret War in 1975, Dr. Yang Dao risked his own life and safety to negotiate with the Prime Minister and Vice Prime Minister of Laos to invoke the Vientiane Accord of 1973, preventing the mass persecution of thousands of Hmong refugees in Longkeng. And whereas Dr. Yang Dao sought exile and migrated to France, where he served in academia and journalism in Paris, and later migrated to the United States to serve as faculty at the University of Minnesota, Hamline University, Metro State University, and the St. Paul Public Schools system. And whereas Dr. Yang Dao is a well-respected author with works published in both English and French, and his books range in genre from fiction, nonfiction, historical, humanities, and social sciences. And whereas Dr. Yang Dao has lived a heroic life dedicated to serving the global Hmong population, using his education to cement Hmong history into modern studies, and creating a record of the Hmong experience within academia. And whereas Ramsey County honorably recognizes his unwavering dedication, outstanding contributions, and enduring impact on the Hmong American community and broader society by exemplifying the values of leadership, perseverance, and community service. Now therefore be it proclaimed, the Ramsey County Board of Commissioners declares June 15th, 2024 as Dr. Yang Dao Day in Ramsey County. Thank you.
trong sẽ là luôn bây giờ trong bỏ lì là XP lì của itu to seng là City Council of nhỏ Brooklyn Park District East. Surprise, cái bộ phận bên trên nhà cái agenda tức là bên mặt hai ít lu ocho do planning committee hay làนี่จึงเจอCity Brooklyn Park ตัวกองดอนเนมอนอลุมมาชื่อเช่นกันก็เรา celebrate our life accomplishment Dr. Yada but on the go recap proclamation จริงตัวนั้นเป็นคุณ mayor เป็นลูกจอบ Brooklyn Park นี่ก็ให้เอาไปเราดูเถอะ So it's very much an honor for our city of Brooklyn Park to be able to write this proclamation. I think when I think of my own community, when you think of a Martin Luther King or a Frederick Douglass, I think Dr. Yang Dao in terms of them leading with brilliance and education, integrity and character, and being able to lead and then reach back to those behind or have such an inspired influence on the younger generation and then challenge them to be something different. And we see a lot of your handiwork up here and throughout the community, not only in Brooklyn Park, but the state, the country, the entire world. It's very much an honor for me to be able to stand here and speak. But it's also very much just a testament to how important your work is done and how very rare a person in a family like yours is to be able to lead at that level. So I will very much leave it at that, but just know from my perspective and from talking to Councilmember Lee, Senator Hoffman, and other people that your impact in our city will not go unnoticed. And that is why we're so proud to have this proclamation that Councilmember Lee is going to read. Thank you, Mayor. When they go to the proclamation, because I had called Dr. Yada at Ali Dautu na to hide on the left. Toku Loa, Toku Sumu, the Tishia at the college. Could see Moka Ponda, Paul Turning Point, a Greenport, Doka Gunya Cisia, so called cover Cisia, Greenport, oh, Ponda, oh, Gunya Sila, Kusa, got the dog, yea, Toku, Moshika, to the who do chapler, you know, got your lu, got your data, got your information, your home, inspire you, more lu hop here, don't go like that. Who you do warm, body water, sheep, and look, jaw, la papi mong, community, Unyashona, or to Totsang, or to community leader, to community organizer, V, Moka Ponda, so who has a high dose of the next to Ponda, Ramu, especially Nature Law, Nature Manure, your next to Morolite. Yeah, very important to pick your home. So, yeah, because I had in the tech, Kutupania, see Vuli, Nisa, Nisa Hago, who had provided to la take off Mont class the University of Minnesota. Yeah, so within the little bomb home, so Toku like need like help like that, or like or Loluna, Spalika, Nuna, literally, Teroku, catch them, they go, oh, hi, translate, you know, like Lu Anki, I don't know, Mong Jolica, Tilly, Hike Jean, Yagunu, so Nuka Nakala, Nuclear King Bonda, who call Nuka Boka, had the, you know, going into Gugu Carol, Jamaica, Gushi Lolu, living legend. Living legend, yeah, it name or more ming more share those who or you not the oh, you're danning to the Chia, yeah, it name, yeah, it name or Jinky and Dope, don't know
ถอฟ้องกุ้งหงแต่ก็ไปมั่วช่องดองของเต้นเราหมุนเนอะ so hopefully you have wish you great health and stay with us for a long time, Dr. Yadao. So I will read a little bit of the ending here. We actually have a very long proclamation. Whereas Dr. Yadao advised the Brooklyn Park Police Department on how to better serve, communicate with, and understand the many cultures that reside in, work in, or visit Brooklyn Park community. Whereas Dr. Yadao provided invaluable awareness of refugee experiences and diverse cultures to the police department, the community, and his fellow multicultural advisory committee colleagues. Whereas Dr. Yadao collaboratively worked to enhance relationships between our police and the community by promoting mutual respect and understanding. Whereas Dr. Yadao's legacy continues to inspire Hmong individuals worldwide, fostering pride, resilience, and cultural preservation. Now, therefore, Mayor Hollis Winston, Mayor of Brooklyn Park, Minnesota, does proclaim June 15th, 2024 as Dr. Yadao Day here in the city of Brooklyn Park, honor his remarkable contributions to our community and recognize him for his distinguished leadership and selfless service and 40 plus years in our city. Thank you so much, Dr. Yadao. All right, I'm gonna do something. If you know me, y'all know what I do. It's called a cheer. So when I say Hmong Lu Nei Hai Hmong, all right, Hmong Lu, Hmong Lu. Oh, come on, they or because I know they got it dojon, okay? Hmong Lu, Hmong Lu. All right. Or Ning Shi Lu the Tao Lu Dong. Show the Shi Ba to your dojon. All right, yeah. Oh, Jonah. So in closing, I'd like to invite all the elected officials to please go down and present your proclamation to Dr. Ying Dao and Mrs. Dr. Ying Dao. Thank you.
Okay, thank you to Senator Susan Pa and all elected officials for your public service, dedication, and love for the community. All right, all the elected officials and all the judges here, I think I see a few judges here. If you guys will come up to the floor and get a picture with Mr. and Mrs. Ying Dao. Thì lúc xưa nó giờ bây giờ nó chú giờ nên nhớ từ đó nữa cho bây giờ nó chú và từ bây giờ nó cho nó từ thế judge Adam là thế cũng tiếp bỏ judge Sophia tôi cho rồi thế thì bây giờ judges giờ nên giờ elected official thôi chờ nên sẽ judge Paul là thế ok nên cho giờ và một sĩ từ danh nó chỉ nên lo rồi lúc trong giờ nên là một thay đổi nữa ok thôi chờ nên sẽ giờ bây giờ judges giờ muốn lúc xưa nên thay đổi đó và Dr. Ying đó và cho cái Okay, and then quickly we're gonna transition you guys. Nè lo shop bên nó nữa. Nè long đó chứ nào nè long là bên nó đây là cho thay đổi tôi sáng đạn này nữa. Thì bỏ thiên nó đây chỉ nữa. Thì bỏ có background thiên nữa. Okay. Nhớ số nó nữa. Okay, đó chơi giờ này sẽ được thì sẽ có. Cho này cho gì giờ cho nó cho qua là là thay đổi là tao nữa. So anyone and everyone is welcome to come and photograph. Okay, we'll give you guys 2 minutes. Okay, here we go. Chúa bây giờ nó chú nó từ thở chờ này nè, cho chị tối nay bị sát tù xia nè, thở chờ này sẽ được. Ok, cho ý là tin gì được nữa. All right, well, pictures are still happening. A little announcement about our food. So as you see, the waitress have started serving food. I know that we still have more speakers on our agenda, and we know that everyone is probably hungry by now. So the waitress will start serving salad at each table. After that, they will serve, followed by an entree. So you get a choice of chicken or beef. Okay, so there will be every other one that will be at your table. So you choose either you want beef or you want chicken. So please help yourself. We still, like I said, we still have more speakers on our agenda, and we will continue to call our speakers to the stage to give their speech. Thì lúc xưa nó thầu lợi cho nó chú trở thay đổi đó cái nhà đầu gờ. Thì thoát chơi giờ chơi rất mò cho lò nữa. So our staff here, they're gonna serve you guys. Lấy lò mỗi cho món là nếu lúc trong này giàu tư dự nên sắp một hộp từ nè. Lúc nào vậy lúc công chương trình chính thì này giàu tư dự. Lúc staff giờ lò nó chỉ lấy món bưởi thì nên làm bưởi thế. Ta chỉ lấy món salad thế, thì nên sẽ được bán món salad thế. Thì đâu chúng ta lấy món khó và rất món và pro món nó lò là chỉ món ó hòn nữa. Giờ món cái thế món cái nhiều. Chỉ là muốn cho every other one á. Thì bây giờ chỉ lòng là tự nhiên nó cái nhiều đấy mà lòng này để muốn trồng nữa. Họ chỉ là muốn đi chợ chỉ nên nó lên tàu là nhiều tàu đấy mà. Giờ chúng món lọt rồi chỉ nên gì bị nọ đó. Nên sao mua nên nọ thế. Là ít là giờ thằng nên nọ thế là nè. Thì hôm nay announcement giờ hãy cho chúng món. So please go ahead and eat when food is at your table. So thank you. While you're eating, we still also ask for your audience and your attention to our guest speakers as well. Thì lúc xưa nên là món chia to nữa. Nên chủ sinh thế đó. Nên món chia to nên chia về nào cho chúa all pay to speaker gì. Cho nên chủ chính là hài lù. Sau đó Dr. Yan Dao cái lúc lifetime achievement celebration nữa. Nên sát thả nên nó tôi dùng chia to thế nào của chồng kể. Ok, thì chỗ này thay ó đại được chữ cho này giàu thế nào? Ok, chỉ nên chắc lòng gì nữa, chỉ cho nó sẽ chữ cho này chọn gì nữa. So quickly here, they're gonna take great photos, and we're gonna continue with our few more speakers. Okay. Ủa cho giờ thoát cho này giàu tàu này.
Okay, our next guest speaker is Mr. No Vaya. He is a retired civil servant. In 1964 through 1969, he worked alongside his dad as a bookkeeper. In 1969 to 1979, he served as a security guard, guiding the Hmong people to safety. Thôi đã chịu sinh tụ tập đây là ý ở chờ giờ ý tụ chuyện chênh. Nếu lúc bây giờ Mr. Novaya nó ý lệnh chỉ dòng. Nếu bà Vaya nữ giờ ý tụ lòng bà lô dễ đủ rõ. Nhớ được ý chia chua bùa trò chọc lâu. Sẽ ý chia chua bùa trò chọc chua. Nếu ô hô luyện cho nữ chỉ giờ ý tụ tu. Tụ anh tờ là giờ tình tờ. Đó là ý chia chua bùa trò chọc chua. Sẽ ý chia chua bùa xa chọc chua. Nếu là một ba cho cái security là do officer đó ba mong tàu cho cái của chỉ sát cho được từ tua dù là do địa của cái thể đồ dù ấy nên đó khó chịu sinh gì thằng Mr. Novaya nó cho tụi mình nhỏ tất sĩ dân vì cho cái bỏ Dr. Yan đâu cả đầu xe được cho mình tụi mình nhỏ tạm thời được cho tụi mình nhiều cầu tiền đó trong tàn thọ nè để họ nói nỉ giờ gì xong giờ lúc mấy mỏi không em được cho tụi mình nhiều cầu tiền đó cho giờ vì đó cái đầu họ ôn lúc họ thiệt nè em nghĩ là thiệt được họ story đó nè em giờ lên nói cho Mr. Novaya và tôi tiền để cho đất nên thiết cho nữ cho mình nhiều gì được bây giờ em thấu số bao nhiêu đó thiệt let everybody help us welcome Mr. Novaya. Ok, sẽ là nằm mọt thế, rồi là nòng thế, bố trẻ muốn nói nhung lời, hay lù thế rồi trong này cô ta cho hay mà rồi lù thế ở những khu trâu trọ, để nó rõ ràng, để chỉ bây giờ muốn nói nhung lời chỉ trong lù thế ở trọ thì giờ tả thế, bây giờ là tất nhiên là nó trong nó này nó thế, cô đó là hai biết là đủ. Vấn đề chắc là cụ tháo vào trâu cho nên MC, cụ tháo vào trâu cho nên đối tượng số gia, chia xong mong đó cho khán giả số chế, và nên chỉ trả luôn câu chuyện lúc nào thì cụ dòng xe, vấn đề trâu anh mua lúc xe gì, sau cái dòng là chỉ trâu cụ là hai biết là đủ, trâu sẽ được lòng thế cái dòng xe vấn đề trâu. Ông đây chắc là cú sát kia cú đúc khen thì cú nấu vaya, cú dây giò, chờ nhớ lo dù lò nhớ đồ tổ tên từ lúc trong chùa Phật thị, nhớ tên chờ là chùa của đồ trẻ tên nhớ là, cũng chỉ sở chế từ trong tu trò, ý thái san châu kê, nó tua để về phủ tua, giờ tua ở chùa Phật thị. Bây giờ nên là cú lúc nào cú trong xe cú lò hai bên lò lù ở đây chắc là cú thọ hở cho đầu tư gian cho nửa với lệnh chua thọ hở cho quân hiệp quân sĩ cho thâu cho nó cho hòa cho ít chọn rồng phong dư mua mang mỏ rồi là xóa lên xóa tù của muốn đi sợ muốn thì tôi còn lúc con chân nó rồi lúc nào cú trong xe cú rồi trâu che tàu chi sẽ đời họ ở cho đối tượng dân đạo giờ bé thơ tù mong họ tu mong giờ thơ tù chỉ mong của một ta bản sự mong ca tàu má sùa nọ chứ lo luyện tết chờ trên cái bà măng tu giờ si cho là khi bé mong Lucia luôn trừ có bé bỏ đê chia đá theo bao chân để cho cái ổn năng để bé một bản sự muốn trò đua cờ su cờ chi cho lỗ ổn năng lỗ tôi dân đạo do đại ý ở trong bé sẽ trò tỏng tê chia cho tỏ cá pha lô cho pha xì để bé này là bằng chân với cho năng thông chi lòng trò tiệt tê ổn năng để dòng xe đối tượng dân đạo cho
thắp lại lì đừng mua tàn thọ nữa cho cái sơ cái chế nửa lú là lì chú ý thiết cho cái thông chí rồi nửa lú họ pia cho nó cho thiền mong để mong theo mong nó năng của nhà lì lú nọ để cố trong xe ở tôi là đảo châu nó khó tới là sống ít xe chụp của rồi chụp lâu cú nọ chúng tôi giang đảo sau đại tớ phát kỳ tế lọ đồ chỉ này không vào bỏ nhau rồng chồng chia đồ chỉ này không vào bỏ theo trồng theo tu trò cái o bao hải tiề bây giờ mong tôi một cần tới nhá đồ phát kỳ tế mua xa lăng trò đồ nữ nhớ đồ tớ cú nọ nửa hai số thua tù cho lúc bề tiề sĩ cú đến tế là cú cho chỉ tàu ta sẽ cú cho bê tù cho cần tới nó phát kỳ tế mấy tù nửa hồ François mấy tù nửa hồ Bun mấy tù nửa hồ Mỹ ya tù François theo tù Bun nửa hai thì này cũng là bỏ tù của tôi muốn cho sponsor sponsor phát kỳ nhau tăng ha tỏ lời chế bây giờ nên là thọ cũng nói được tới dân đạo đại tớ sau là một trò chỉ là phổ bỏ và trò cũng lúc của một bông cũng sai thì đối tới dân đạo tiếp theo biết tụi mong tới tụi một cái tới phát kỳ tế rồi và cha cũng chẳng nho tí cho nho đồ bộ đồ trẻ tên nhân là và trò cũng của một bông thì si của mua nữa ra cái cử bố phim cho cái chờ nó lúc họ phiền nó sau rồi Russia sau chế hay thì chia cũ mà đi khởi được ra cái cử nó chế in hôn đã tan là gì sự chia cũ khen lò xe của tên mình tôi mình nhỏ để cứ tên thì có một chậu chùa đổ tới đan tàu cùng bao xua lúc họ phiền đó là lo là chỉ bị chơi sống tỏ ta cũng tới chờ cú rù cho tuổi tì mong tây mong chờ mong rể mong rò giờ nên tại bây giờ cho mong hay thì sắm nữa thế thì nó chỉ tới chờ phụ nhốt ngủ ít lúc rò kia ít lúc sáng lọt cho lông chân sắm thòng lúc chạy ở một tháp phát thế nó không bỏ thế mong bây giờ mong sắm nữa mong cầu tê xa một nhau phụ hệ thông miên thông khôn thì nó nhột tu là một đồ kết sạc hài lúc chạy đỡ để lo có bê cho các mồ mò lúc trong chùa phạt thị cho các thọ bê mồ mò trong chùa phạt thị cho các cũng chỉ ở chỗ thơ cho để ba tu trò thêm một trò mò trong kinh cho nó khó trò tổ chức viên tràn rồng thầu khó trò rồng lỡ nữa chỉ to hậu lử cái lo tiền mòn của chị sa mù anh trò bờ của tu trò của thầy của tờ của giống một con nhà và xanh và giờ tổ chức thầu cũng bỏ trong lên đó là cũng thì hú sếp tu xia thì cũng chỉ tu trò mò đi nào là ấy cũng vô đi trả thì nhai cũng cho hậu lử tờ băng răng mùa tu chẳng sử ô tô chẳng sự cho ít cho bồi xa chỗ chi hồn đó cú chế năng chẳng nhau đồ cái đê nhau đồ cú hê nó cú thiết định rồi là kia chỉ tàu rồi ít phần bông và đã lâu trong một đồ nắp phòng thái tê thì bông nó nhỏ hai chùa cử xia nó cuộc sống tòng bao đối chồng tộc ta thọ cũng muốn nhớ đến đây cũng chỉ tàu rong kia với chủ thiết tàu kế hay thì vô lý trà thiết đời trò tàu mông thiết tông rồi thái tê là đời trò tàu mông so xìa cũng tôi muốn rồi thái tê tôi muốn chỉ do chi đầu rầu sống ý chế cho bò nó xa châu gì nó bỏ bỏ thiết lý san cầu này nó bị hoàn bị chia bìa câu là một đồ cũng đang giỏi ya là un trò cũng một tất thơ rồi một ba bây giờ mong của trần tông rồi tỏ ta
thọ bé một trò đồ phú hệ mừng ảo lỡ bé thì xa nó bị qua bị một đồ phát ảo tê cũng chỉ cho các là đồ các chuột ra đồ nó mừng ảo phú hệ nhớ chỉ đồ bây giờ hiểu lý cho các cũng chỉ tàu cho các tông mong chỉ tên lo nó đồ phát hai tê để chỉ tông mong chỉ mua thọ bé tôi một trò đồ lại tụ đề ở năm hì nó giờ nó trốn ra từ tụ đề năm màn theo tụ đề năm ngân của cho cái mù trâu bát sản lúc chạy từ nó trâu hình tu nó lo đây nó lo để bên chúng ta tỏ của luật đề là tôi mù ta chỉ mua cho tu trồng là liên nó tàu mua bên của tua hậu đề của tàu bên chúng ta tỏ của luật đề giờ đến tới bên tua mua cổ một đồ cổ chi nào thì cũng cho luôn thêm tờ lời thế liệu để nó khía ta lời để chúa cú bê tù mình nhua cho tôi cú của cú bê tù mình nhua cho đổ tơ và ta sẽ nói là cú sợi là nó bê thiệt trồn tề là thiệt cho bê một cơ cho nắp phòng bàn sẵn khế cho tổ chế bình chẳng tôi mong chỉ mua cú trồn tề đi tờ bê một nhớ đồ trộn đi tàu ca tên cho tu chứng sử thế thì có bê một chiếc tờ trò bể cho cái nó mù trò vài viên và nhớ đồ cổ chỉ chỗ o giờ nên cũng thế thì xả bỏ thì我chỉ tao ra chỉ là chỉ cũng nhiều cái kia chỉ cũng thế thì nhiều cái kia tao hát tờ tao cũng nhiều cái kia tao hát tờ nó lấy trở hành cường của đi lấy chúa để thế nó cho nó tu chứng sử cho để nó con lùa tôi trở thầu y mong một dòng đồ rồi thầu chi mong ở nó bông dẹp chùa rồi tìm bông tu bây giờ lên đó một dòng mong mong cổ đối họ tì chỉ cho nhiều cho chung chỉ là bự đỡ chỉ là rầu đỡ chỉ là đỡ nhau lại cũng chỉ tao thế là nó chỉ mong tròn tu là nó sẽ đạt được ba lời cái thế tao kế tao thôi kế tao gì nông thế gì mà cũng phải đi ra trẻ và hay là trẻ màu to trẻ từ là nó sẽ trẻ cả trời nó chứ tao gì nông thế gì mà cũng thế tao một lá đề rồi cầu xì xem mai lên nắp cũng rồi cầu xì xem mai các bà chuồn thế tôi cho một đồ thay tê và các cái đồ thay tê là cũng chỉ chê vì cũng cho mình nhỏ thế cũng còn là bông tà đồ tìm đỏ tê là cũng thế liền để nó cho các một đồ đỏ tê đồ cũng thế một chiếc tàu sẵn sàng xóa chiếc tàu giá anh chiếc tàu này cũng giá chưa họ cũng thế cho năng một chiếc tàu cũng còn là mình nhỏ kia một đồ bò pha này nó sao là phục hồn là một ca sĩ là thế nên thế tôi nói lò tôi sẵn sàng cho thế một tàu đường con nhà mình nhỏ thế bỏ nó lâu là lò bây giờ thì tôi đồ thay tê rồi tới bây giờ tôi đầu thầu bây tôi đồ thay tê là cũng bỏ hay thì lùa tê lùa chờ lùa nó có bự hậu lùa có bự cho cá sùn hậu sùn y sùn ó sùn bê sùn pro sùn chi ta chỉ nói qua lúc sẽ chỉ hử nhớ chủ cho mình nhỏ khi tôi một cái đầu bây giờ lên từ nó ra cho sai thì thay tê giờ họ chờ nó sù với họ chờ tiền tờ sư giờ chủ tôi một cái tờ thì tôi mới tàu thay tê tàu trâu lúa lì tôi vào thế này cầu chi chúng sẽ cho cái gì chầu cũng thế cho tàu vụ chế năng tôi một trâu nó vó sò lúc là Wisconsin họ tôi một số vó sò là của đi cha họ ý của chủ chế của mua hậu lử tàu nhiệt chia là giống hậu đồ của cho mình nhỏ họ của chủ chế của mua tàu chế mua mà chế đồ mình nhỏ nhỏ họ bê của chế của tàu mua hồng hiền của mình nhỏ cần tàu tàu liên tàu là nhon đúng chỉ để mà chỉ đâu tỏ ta cũng thế nó thì đổ tôi giang đầu
thiên nữ tụ tu sĩ là nó tổ phát kỳ tê tổ sổ bây giờ cái tin đăng trả mong phong dư của thao nào tổ đầu tê cho mình cả thôn này cũng chỉ được tổ tỏ đầu tôi dân đầu rồi nó tụ tu sĩ là theo nó đầu tôi sẽ lòng ra cái tôi muốn trò cũng nhớ đồ ono pu mỏ đồ Warsaw Wisconsin thầu tất thứ rồi đầu tôi dân đầu luôn năng cái tàu sinh chi nửa hai đầu quốc gia cứ nào va có cho mình nhỏ bé tu cái chỉ trâu sẽ cần thở cái cần tu sư thế giới y giả của khó tàu dùng trên năng cái cần tu do giả này nó ba tàu dùng một cái chơi cái gì là chỉ muốn năng chia tàu dùng chỉ muốn năng đa tàu dùng đó là cái cần tu với thọ chỉ dùng gì vì thọ cũ tàu cần thở rồi nhau phát kỳ tê mà thời trâu lũ lì một ý xong mà cũng cởi chồng chỉ chuộc cho bông dư vì dù chia dù lù chia dù hai năng chỉ giờ nó nhua cần cầu cũng thế to khi thọ trại khi thọ vi trà cởi tới mò tu là một ba cụ tỏ cao cũng cởi cho trâu lũ lì một ý xong cũng mà chuộc cũng cho này nó bông dư thầu đó tới giờ đó hay nó nhưng chẳng hạn gì ấy thì có cho mình nhỏ cho trâu xe cần thở xe nó cú do tí tu này nó tàu đổ tơ xứ còn tàu xong tàu tê nó cái mua xe tù mua bùa tù đổ tơ cái lúc này mong cái chồng chua lùa giờ này cũng cái khẩu nó cho lù rồi để nữa cái hài gì hay thì giống mà cái chơi cái gì là mà chỉ muốn năng nhẹ tàu dùng một giọt họ tư dùng cho nhẹ nhóc họ tờ dùng một giọt họ tư dùng thân nặng hải nhóc họ tờ để dùng cái nó theo dùng gì để cũng nó đầu tư ra nó cho luôn hai linh thờ chơi ra linh thờ cú thế chơi năng nó bây giờ thì nó ý sự đâu chờ trời đầu tư ra đầu là một tàu trâu chở lũ sông nó chỉ lý chúng sẽ chở qua trâu chở bao là một tàu đồ ốp phá bao nó cú trời đầu tư ra đầu lũ họ phía thế cho cái chờ còn phía đầu cú nó chỉ cho chế số lúc xưa chỉ hoa hậu lử chỉ ra chỉ là của dân trời dưới lúa pia bây giờ nó cái cờ tu chỉ ít thọ dùng gì nó dùng nhọ cần cổ đi cú chỗ đó tới dân đó tôi trâu chỗ xong nó cú có tôi cổ tụ đó từ chỉ cũng mới ever chơi đi nên nó cũng mới ever chơi đi trâu xong từ cũng mà tới tụ đó từ nè cũng thế hay cho cái tu chỉ ở dùng gì thì nó tôi ra đào hải nó cũng giờ nó cũng trong xe mua tan nó cũng cho cái chỗ cho cái nó chỗ nó tôi ra đào nó cũng ở tôi ra đào châu ở mua nữ ở luôn nó chọn cái sau kế thế ở lúc tăng chọn cái sau kế bây giờ mà nó nói ở lúc nó cái tu chỉ họ dùng gì bây giờ nhua ta bộ nó bây giờ họ nó sư nó vậy ngoài nó đâu sẽ đỡ na cú dùng xe ở đâu tôi đang rào trâu nên nó cú xã của họ này nó sợ đỡ này nó thì là ba bê hở giờ đâu tôi đang đầu cho cú cho mình nhỏ bê sẽ đỡ hở đâu tôi đang đầu họ hở co đâu tôi đang đầu bê họ có ngón bùa tê chơi con lúc rồi còn nó cả nhau thế nó đâu rồi còn muốn nó lại chỉ cho bê chế năng một đó ta kêu bảo mang gì toàn đây cái trong xe của trâu. All right, thank you to Mr. No. Vaya, thank you so much. I am so impressed that he has 9 children and his family that has graduated with a doctor's degree. So let's give him one more round of applause. This is a record breaking here. Now I know who I can go to and bring my children there to talk about education. What a wonderful family. เราเชื่อว่าจะเราท่านว่ามิสเตอร์นอว่าญาติที่ท่านก็จะมีอยู่เราเป็นอะไรปอที่ขณะว่าโจก็จะรู้จังนะที่ว่าทุกมีก็ที่ด็อกเตอร์ท่านเราบีในวันนี้ว่าสิ่งในเจ้าจ่อเป็นมีการในเรื่อง high expectation ที่ในหัวเท้าที่ในใจจงเชื่อเราในอัตตัวในว่าสิ่งนั้นมาในจงเชื่อเราท่านเขาจะมีอยู่เชื่อเดินนะ Our next speaker
Then I'm going to invite to the stage is Dr. Zia Van. She earned her PhD in American Studies at the University of Minnesota in 2006. Currently, she is a professor of history at the University of Wisconsin-Milwaukee, where she also serves as the Vice Chancellor for Diversity, Equity, and Inclusion. Dr. Bing will share Dr. Ying Dao's educational inspiration. So, Sie können den ja, Dr. Zieva, Dr. Vaya, nu earned a PhD, nyoto American, nyoto American Study, nyoto University of Minnesota, hono, nyoto apato. Lucia, the Shannon, professor taking kula history, nyoto University of Wisconsin-Milwaukee now. One new law to serve new kuya, the vice chancellor, ya itu to your law chapter, dollar the chancellor, the vice, near the hall diversity, equity, inclusion, law office. Dolin the who know New York Dr. Zieva, you got Dr. Yandao at the end. Yalikia, Dr. Yandao, the new hall, so the Lujan Mukata, the or the day the Shinaya. So, ladies and gentlemen, please help us welcome. Ebote Totaya, Dr. Zieva She. Thank you. So good afternoon. I was going to say good afternoon, but now it's evening. So I just want to say I'm so delighted to be here. Thank you. A few words of gratitude to Dr. Yang Dao for gifting me this time to say a few words. I want to say that as a scholar, you know, everyone has said everything I wanted to say. You know, you have political leaders, you have, you know, former pilots who worked directly with Dr. Yang Dao, you have friends, children, elders who have very personal stories with him. So there's nothing left that I need to say to praise Dr. Yang Dao. And so I want to say that thank you, Dr. Yang Dao. When you call me, I don't say no. And that is because Dr. Yang Dao has had such an influential impact on so many younger scholars like me in the United States, across the world. And so for you, Dr. Yang Dao, today is a gift. Today is a time to celebrate you, but it's also to share, like everyone else before me, about how much you have been an influential part of my life. So I have this wonderful speech written in English, but Dr. Yang Dao said, "Zia, okay." So vì hai tên đã tự nhân đâu yêu cơ sáng của Halomon để của cha lương Halomon cho mình để sẽ của sáng hạ cho mấy số bao hạt tàn ôn thế của yếu một ba chú bé yang gần đã tự nhân đầu chớp bằng cho của luôn định ô ít từ chớp phơi ít từ sự hữu hành tới từ luôn nô luôn sợ chế ô ít từ thôi cho để ít lúc chế cần tới luôn nhau tôi tích cho mình cả nó của khám mấy mình chỉ chú hạt tàn vì lấy chàng chú kế của tàu cha lấy một chú lên tới bây giờ vì lấy chàng đã tự nhân đầu bây giờ ít lu còn cái trong đấy bây giờ ít lu tính cái gì trong đấy rất lớn so cú giờ ít từ mình nhận sai mong dù của ít lu chèn canh chỉ mong tham mong tên là ba quý chỉ tao cả ít tu tới lên thọ biết tôi chú tích cho mình cả nó thọ tới cũng muốn cho xong biết tôi bóng cho Saint Paul Minnesota cú chẳng nó phải chỉ sao mong từ mình hoa kỳ luôn chứ còn mấy mong nóแต่ชีกูอยากตัวมิญอมองมินนิโซตาลูเซงพอไปอยากจะมีตัวมิญอมองเต็มปุ่นเธอเมย์อีสานของห้องหนอยิ่งยออีอย่างเลยกูฮะไปลูไปอยากมิญอจอดเนี่ยไปยอติคงเจจอดเนี่ยแหงไปจีมอนอมหอไปจอดเนี่ยยังอยู่มอสามสุดเก๋ก็ไปลูในตัวสุดที่เธอโนเตสุดเก๋จอดเนี่ยเตต่อลูชีเหาก็จะอยู่ตั้งที่กันใช่วิญญาณแต่ไม่จะย่อหูน้องมียิ่งขู่หันแต่พอขู่หันแต่นี่เจ๋งจังฮะวิญญาณจงมองเกิดเป็นเจ้าตัวนี้ตัวสุดที่เธอมีการน้อยอย่าลุกล้อหินดูมันที่ก่อเป็นจงอีผานจงโกยหยอกเป็นจงน้าจะจีชอเกิดเป็นน้าตัวซื้อเป็นยิ่งชิมดตั้งจริงจุเป็นแต่สิเป็นตัวสุดที่เธอน้อยอะไรกูหาเป็นจงเลยเขาอีผานจงโกยหยอกมุจเลยอีผานจงโกยจ่ออินจังเด้อแต่กูเจ้าตัวนี้เป็นอดเต้โอ
ô tê nia ít học khứ cô này cô gì cô chỉ tao cần tới ra để chỉ mua chú kiến chơi chú kiến vào mình cái chân chế giờ tôi nhìn chơi biết cần tới để chỉ cô nhìn sáng học cô mình luôn hay ta cô yêu chỉ sáng học tê tao học cô luôn nín tê giờ cũng mất sáng chú cô luôn nín luôn nó ô lại cô ta tôi hay là thọ ít phá cho cô gì chờ cô chế tôi này bông cho sinh con mình sau đây ông tôi khen tao cho tôi này cô có cô nhưng chỉ muốn lên từ sáng hay ta thầu ốc thắng nên có lâu để cú họ yêu cầu tao cũng có doctor cú sau tao chip không tới history books chỉ tao lên đó thì cái cú chấp phá thì chỉ cần tới một cũng muốn biết luôn nhau hoặc luôn là tên nó có chơi của mình ba chữ tên đó một lấy Tokyo University Harvard University tên nó do luôn là chú kiến chấp phá chú kiến cái xã hội luôn nên là mình sẽ hai thầu ít phán cho cô gì chọn được cú tu kinh của yên chỉ bảo chú chọn tôi nên bảo cú yên chân chân hay ta ở phán định của lo của yên tàu lối tu vice chancellor tại lúc chỉ cần đó luôn đi chọn số đặc cái nhân đâu chúng linh đó tu hà là có nhà y lu còn trong có nhà y tu dần cậu tôi dần dưới trong rồi bé cậu tôi tu khó trong rồi bé tu lu tu gió tu lo tu lâu từ lưu từ ra từ lâu là bao con để phử con còn đây yêu cầu chỉnh chỉnh hay cho bé hay tốt nàyแต่สิกูโจป้าเป้ยังก็ยังวิเลจางแต่ยังเรากูสุดต้องรู้กูแต่ยังเรากูรู้ตัวอยู่แต่อยู่ชิฮันดองอยู่ตรงซ้ายอยู่ตรงซ้ายเขาที่อีแต่ยังเราเขากูมองเลยก็ปล้อชงแต่กูจึงกันต่อแต่กูnhặt cái bao chú con nó chú con thìยังก็tàu ô lô lại thì cũng biết cái lưu phát gì thì cũng nhà của lưu phát gì hen thì thầu cũng muốn cần tàu tháng xa thì cũng muốn nhớ tàu trong biết của cái chỉ cần tàu tháng xa thì cũng muốn nhớ phát gì thế cũng muốn nhớ tàu trong đi tàu non trong đi tàu Paris cũng muốn cần tàu thì University de Paris en Sorbonne et cũng muốn tàu chứ học kế cứ có tàu lại that was so honorable trong khi vì hiện tại có tôi mong từ Sorbonne em cũng tao muốn nhớ ít chỗ ha còn thấy ít họ cái ô tô sụt xa ít còn thấy họ cũng muốn nên ngồi trong của ít lên mong thông tin cho Europe trong khi vì hiện tại mua chút kiến chơi hiện tại có tôi tàu ổn định lại để còn thấy ít họ ô tô sụt xa họ thì ao có quan của nè mấy chút là tôi còn thấy mong at the turning point và giờ đã tự dân đầu thôn đã gần hiện tại lấy mong được lâu fast development that was the publication in 1975 and at the end đó tao ở bên decade là tao lên nên có tới cho nó luôn nè không tao nó số cái tôi hạt tao thì cũng chỉ hạt tao thì it was a foundational for my research so ở trong đó at the end đó còn bây giờ ít học từ trong sát trong flow thì chỉ cũng khai có bảo hạt tao thọ cho núi ít nín tú và đi có trong ốc hạt trong của tôn chú có nhau để các đứa trẻ của tôi chú có thằng bé có khai của tôi mong kinh cử mong các nơi cái chạy mong của chú cho có nhà tôi có tham ngang của tôi để tăng luôn nó là của dân chú trả lời cho chú thằng này cô tự lên thằng đây để sẽ cũng là của tôi khi của sang ta lúc chỉ hở ở bên số mông của tôi đã có lúc trẻ coi cho số đơn chú có thằng nu có số dạng chú mong luôn nên của các khai của tôi này ít họ từ trong trong lần của luôn nên ít họ không liền cái chỉ muốn đi từ bỏ tao ở trong đó nè so yang thi bé cần đã tự nhân tàu lúc sáng rong sát lâu của bán tàu cũng này từ giờ tàu trong ốc có chú sau cũng không đợi chú biết cho món cho nam biến của sáng tàu họ cứ nếu không đợi mê không đợi chỉ mua thì sẽ có cái original thì nếu mua họ cứ ít hàng tiêu qua sang chọc lâu thì đã tự nhân tàu một số tại món lúc rong nó một cái chờ từ món lúc rong nó một cái chờ từ thì nếu mua cho họ lúc nếu không đợi thì cũng đã tự nhân tàu của hôn những ít số sức của tên là tự nhiên đó có bộ càng của mua có cho đó lưu ô ít lại thành thi cha cho cũng không đó là tự nhiên tao yên chiếc sáng đến lên hà lo nhưng mà như nhà học bố máy chế rồi cho một sĩ sau tao có sự gì ở trên cho rồi ở trong đó là tự nhiên đó sau vì người ta đã tự nhiên đó chút cái lưu chút cái sát lâu chút cái sáng sau từ lâu từ trong lấy cho tôi xài nó được sau trong trong nếu chút cái lưu nếu sau tàu cho của sau tàu chip không đỡ thì còn bây giờ của trong sát hẹn là tự nhiên đó của sáng người ta có cái đun giá trong lò cái trên tàu cho bé hải mong ha
thôi tu cái tàu chỉ có để do hạt ta tu cái chân dây do cái đến gọi là cha để tạo các nô của họ bên luôn hạt ta các tư nhân đó your legacy is that what you will leave us is that you inspire us to learn with a purpose. You have inspired me to learn not merely for the sake of learning, but to take actions to become a researcher, to document and tell the stories of Hmong people's lived experiences all over the world. Dr. Yandao, you started the movement in 1975 with your publication, and I am so honored to continue to contribute to Hmong publications around the world. Dr. Yandao, when I think about something so profound to describe you, I am reminded of this wonderful quote by the French philosopher Albert Camus. He writes, "La vraie générosité envers l'avenir consiste à tout donner." True generosity towards the future consists of giving all in the present. That is what I think about when I think about you, Dr. Yandao. That is the best characteristic for me to think about you. So, Dr. Yandao, this is what you have done for me. Maybe you don't even know how much impact you have had on my scholarly life. But that's what you have done for me. And as I travel around the world, countless students also talk about how you have impacted them around the globe. As a result of your generosity, Hmong people are known around the world. Through the increasing knowledge being produced, our stories will be preserved so that future generations will have clarity about who we are as a people, what we have gone through to be where we are today. So Dr. Yandao, you were put in this world for a purpose. You have been a vessel to touch people around the world. On behalf of all who have been blessed by your dreams and aspirations to transform our people from an agrarian society to a global community that is shaping the many places in which we now call home. Thank you, Dr. Yandao, for being a guiding light for the last 50 years and for generations to come. So, Ocho Nandao, Dr. Yandao, cứ có những tiếng của chị rồi bây giờ chi cho cháu ha đau cả và hồng đêm Ocho Nandao. All right, thank you, Dr. Chia, for your wonderful speech. I've known Dr. Chia for a while. We worked together in here in Minnesota. And then when I heard she moved to Milwaukee without telling me, so it's great to see her, and we'll probably have to catch up later for some chit chats, I believe. Trong số giờ, tôi sẽ đã được chia đó, cái giờ lũ rong lũ chơi rong rồi đã được nhận đầu tiên, số giờ câu ở tại university này, tôi cho cái giờ lũ rong nó này mà. While you're eating, I have an announcement. So there's an envelope on your table. As you all heard and know, that Dr. Ying Dao has the passion and he understands the importance of education. He knows that education gives our children to build a brighter future. So on the table, there's an envelope like this right here, and it says Dr. Ying Dao Scholarship Fund donation. Dr. Ying Dao is in the process of having a scholarship fund to support all of our children with their education. So with everyone here and with your support and love, let's make this happen, because I know Dr. Ying Dao has a dream to help all of our children for a brighter future. So any donations in this to put inside this envelope is welcome, and we will appreciate every donation that you guys can give us tonight. Nhớ đó là nếu lúc trong giờ mấy lúc năm tờ giờ lúc đến đâu rồi này nọ, nếu bỏ từ lúc trong năm tờ nó giờ hay thì Dr. Ying Dao Scholarship Fund donation. Ấy lúc nó Dr. Ying Dao nó chế nên chân tờ những tại lúc trong giờ chân tờ sẽ phong tờ giờ lấy chế nên ba tờ giờ xa buồn nên gặp phong tờ lấy lúa lấy chế nên mua bù đồ sẽ đợi. Ta chỉ họ thọ này sẽ đợi do thọ và nếu là mấy khó nhẹ trong lúc năm tờ nó giờ cho một hoạt động Ying Dao khó scholarship sau đó giờ tốt chân xài cần tới tổng tây nó ấy nếu mua đi cha là nếu mua lên tờ ấy thọ cho tù đấy sau khi đây xia nếu tôi rồi nó nếu ba trong Dr. Ying Dao scholarship
nên ban tông bộ lý cha chỉ lấy một tan thầu cho nhân tông bộ lý được bây giờ mình nhủ tổng tây nó một cận tờ nữa thì bây giờ Dr. Loyo cho educator professor tổng tây nó giờ cái tổng tờ bây giờ mình nhủ giờ được Dr. Yang đầu scholarship cái thọ này ba nữa cái chút số tù nữa nè ba tàu y đồn o đồn chi đồn y bộ đồn nên cái ôn la lụa nữa cú sắp bỏ đại check lọ nữa y xia đồ chi xia nữa cái thọ này ba tàu Dr. Yang đầu nữa cái cái món nó sẽ bị bỏ lại y bộ xia cái vô scholarship nữa thìเขาเราซาลินเดอร์เขาเรากูซาซิวะไอ้ท้อในป้าเดียวเนี่ยไอ้ในป้าเลยในป้าต่อเนี่ยโอเคไอ้วัวโจเนี่ย Okay, John Zin and Omoya. Next, we have our next guest speaker, Mr. Jie Vatsia Yayo. He represents all the Ying families in the U.S. Chúng tôi đây là một ý chờ giờ thật chờ ý tu chuyển chân đời pe trên này mong giờ ý tu cho nó chờ hòa chỉ có nó chờ giờ của Mr. và Sia Ya anh ấy là một thà giờ đó chờ dân đầu khó leadership aspiration thì New York tôi có tham đời Ya United nhớ độ Central California New York là một hai số chế tan thọ chỉ cái tìm mong ya nhớ thông tận rồi tới chỉ bị cả nó nè. We also have some other guests that will be coming onto the stage with him. Please help me welcome Pathan Vatsia to the stage. Em thắp chơi giờ nên đường với một đến trước tập giờ chơi, bắt đầu và chia giờ em thắp chơi cơ là phải nào chơi giờ, cơ là ổn định nữa, em thắp chơi cơ là ổn định phải nào. Zilinda là chị và Dr. Phua chúa đã chỉ gì thế, để biết chị mong ya này bỏ chúa cho Pathan là cho nó chụp còn gì lại. Okay, next one is Pathan Chu Yayo, thắp chơi cơ from United Ya Association of North Carolina, thắp chơi cơ. Nên bộ thế chơi giờ, ôi trời ơi, bây giờ là trên nền chúa gì giờ bắt hàng Brandon chia sẻ ya, nếu tôi bắt hàng sửa chỉ nhớ đầu ya Council of Wisconsin, em tôi sẽ bắt cái đó bắt hàng Brandon chia sẻ ya chơi ya. ít kho nè, ít kho, họ biết là sửa tiền đó nè, anh nhớ lên đọc cái nhân đạo nè. Họ bây giờ thả lù nó mà nếu tôi chỉ chỉnh tránh một lên bây giờ sở tìm ra có bọn trên bọn mua nè bọn trên bọn mua thì cho thêm cho tại sự nào giờ lên từ bên bọn nó tua qua California tua cho lũ này nó sáng to giờ thì họ nói giờ khỏi bây giờ sở trong tìm nào bọn trên ôm mua nè cái qua há bây giờ lũ gì họ giờ chúa nó từ họ giờ hai nó làm mà để họ thả thế này thì what cho nè what choชื่อสัจจ์เปล่ากูสัตย์ทอดเจอว่าดร.ชัวเทียก็คอมมิชชั่นจูเชียวอย่างดร.ชัวเชื่อเรื่องบทเรียนดร.ชัวเทียเนี่ยคอมมิชชั่นอย่างนี่เชิญจูเป็นนี่เชิญจูที่เยอะถ้าเด็กคนเดียวนี่มันเยอะเชิญจูนะเชื่อเรื่องบทเรียนจอดร.ชัวเทียคณะคอมมิชว่าเราจีรู้công chức lo chấp lời nó sao nhở sẽ nó bước tên cho là thì bây giờ bây giờ bắt hành này cho ổn tháo đó là mình này giờ cho một chú ý này giờ cho thiệt cho khán giả community đi là ổn thì bây giờ cho bắt hành nhau lúc chạy nó bây ổn đi trâu nè ổn đi trâu họ này là mua đặc biệt yang đào ổn ít đồ cổ sáng lo đồ tăng hợp bên trên là mông ya thì tăng hợp bên này hay là mông một thứ gì ổn đi trâu nè rồi tao nèตอนนั้นโมนั่นยังกูหาซาไอ้ตอนนั้นไปจ่อว่าเทจ่อนั่นอย่างเชื่อตัวกับเต้กับเต้ตัวเขาเชื่อตัวนั่นน่ะกูหาเราถ่ายไปแล้วรู้น้อยจีหายาชิมวันใจชิมวันยงเหลือนั่นน่ะล่ะเสด็จหาสารใจกูถ่ายตอนนี้ใจเราไปเสด็จเสจีโอเคกูเชื่อตัวใช้ชัวร์กับรู้ใจรู้ยอเป็นสุดๆประธานเนี่ยยังมวนอย่างนี้คอนยองรีเจนเป็นเนี่ยตัวเนี่ยเขาเธอเราอย่างเนี่ยรู้สเตทนะกูnó thấy nhiều rằng chỉ cho nên hay là cũng sẽ họ hay đâu cho lúc chỉ cho lên lúc xưa xa chỉ cho lên đi nhà nên là họ sát sát lên chả thì cũng chủ yếu tôi sẽ chiến được bé hay sử dụng thì cái tiền mà
bây giờ hai có tan thọ tự tu sửa sửa nói cái nó im họ là tao nói ya tức mà đi chả biết mà lúc chả nhau chuyện này sẽ sao đi chả nè tao không muốn nó là gì và tôi sẽ hai châu đọc tên nhân đạo nè có ra đàn nâng có lúc tiền gì giờ nhớ hai tàn nô là những hai chỉ xóa hai tạm họ là những hai chỉ tà đi ó nè thì cho là hai tới hai năm đâu là hai sẽ có lúc tiền gì cho tới trên năm mong gì những hai chỉ tà đi là anh lúc nào nên từ chỉ là môn Google chỉ là môn online môn check up từ là những bọn đó tới những đạo tân thọ là thì bây giờ là hai chẳng được tới những đạo lúc đang suy nghĩ bây giờ hai chỉ tà đi bây giờ lên đó là chỉ cú yo chỉ là một biệt cho ít thọ hạt sợ hạt tiền đó có nhân đạo lúc tiền gì cho bên trên mong giờ đi trả lại vì đó phải để bên trên bỏ để bên trên bao còn bao nó là hậu là để quý nhiều thảm gì lên nó cho nên sư là cái lò sới thì nó khó cho chơi chẳng chấp rồi thì đó là nhân đạo nữa giờ yo mỗi tận cho current phát hành là cho nó học bên trên mong ya thông lộ thì mình cả nó cho là sới thì nó thì trên thì mỗi có bỏ hay tiền chế nên mong ya cho thân cho ta xin nó cho nó bây giờ cháu mong bây giờ rồi lúc cha lúc nhau họ lúc con chơi đâu có bây giờ tôi cũng có tôi đây tôi chơi tôi là bây giờ tôi cũng có xứ rồi bây giờ còn có bỏ lên đảo xứ đó nè thì cháu lưu hai lần đầu giả được có gì sau đấy hai lần đầu thì bây giờ chỉ hai lần chín đầu gì có là họ chắc sáng đi sao họ đó nè đó họ ta mua nè tí lòng gồm xí nè tí lòng gồm cái sản phẩm đầu tiên đầu còn nên gió rộng xí kì của trò hai lên nó xí nè nhá họ liệt tê thật thơ tù thế là giờ tù gió nè thật thơ tù thế là giờ tù và tàu dạng là chỉ muốn từ dân tàu đi xí nèแต่ฉะนั้นดร.ยันดาวยังแท้ตุ้มมองดร.ตั้งชอบดร.วลีอีผาอีปวดโจโจอ้อตูอย่างนี้เสียงจิป้อนนั่นมาวิกเตอร์ใส่ยาว่าน้องคนนั้นน่ะอย่างวิกเตอร์ก็เป็นน้องเนาะที่เราใส่ชวนจูชอบโอเคนี่ยังตัวยันดาวน่ะเสียงบทเดียวนึงนึกว่าได้เลสว่าตั้งแต่ชอบเป็นของดร.นะแต่คนนั้นจะได้เลสน่ะเสียงมาอย่างอีผาอีปวดโจโจอ้อตูแต่สุดท้ายกูน้องเลยตูถ่ายได้อีผาอีปัวชาจะเป็นตัวจะเป็นแบบตอนนี้อย่างเขาเกิดตาช่างน้องแล้วก็จะป้อไอ้คนสีเดียวเลยแค่นั้นแต่ถ้าสิเสือหัดเดียวมั่วหมดเลยนะตัวเกิดต้นดัตเตอร์สีนั่นน่ะยิ่งจิโมอีตัวจะเท่าตัวเลยนะผมยอมมาก็เลยเขาเรื่องสายใดเดินนะที่ช่วงอีจุดชี้เนี่ยเราจีได้เลสนั่นหล่อนั่นเย็นอย่างเขาไม่ได้ชี้ตัวดัตเตอร์เสือดัตเตอร์ยังเก่าอยู่เท่าตัวดัตเตอร์ตู้ซาลีฟงดัตเตอร์ทอเบรตูDr. Ligia, Dr. Christopher Thor, chỉ từ nó thế thì ta xin là biết cái món y phá y bùa sa tiểu tử tu là gì ta xin mà xử lý là gì cho nó có lấy cho Dr. Thor tan cho sư có chẳng hiện tụ thơ tan choนี่ตัวป้อสุนิสานีตัวเธอแล้วตัวเจียมูยังยิมนาสติกสิละยี่ตัวอ้อเลยเสียชิบะตัวเธอเลยนะจอร์จวอชิงตันยังเธอตัว president เป็นหมดจะโปรชิจตัวตัวแต่ฉันน่ะละยิ่งยังกับต่อการซื้อฉันเลยฉันป้อเดี๋ยวจอร์จวอชิงตันยังเธอตัวอย่างนี้จะไปบทเองจริงๆนะอย่างนั้นตอนนี้ยังเดี๋ยวเธอตัวมองเราเตอร์ว่าไปสรุปสุดตัวยอป้อที่ยังยอตามมูลีนะยังคนเดียวเขาจิตใจยังคนเดียวซื้ออีกูจะให้ดูเฉยๆสิอ่ะที่ถกเกินน้องนั่นอีกูให้เลยนะนะเต้เฉยๆตัวนู้นน้องกูเลยมันจะกูให้หลอกนะเต้อย่าจะมองไอ้เป็นตัวปอกดร.ยันดาวอย่าเป็นพ่อท่านถึงด็อกเตอร์จากวันนั้นจะเป็นย้อนไอ้เป้อย่าจะท่านจ่อหัวเจ็บข้างยาแต่สินอเป้จัวรอหัวโจจากคณะหลักการลุงงานเอาเทียหัวโจดร.ยันดาวเจนึงฮะเดียในจังสักปอดเทียป้อหัดเดียมั่วจะจ่อยาแต่หัวเจ็บข้างยาเอ็นนี่ที่เราหัดเจ็บเป็นตัวถาเป็นเราลูแต่เขาเดินเจ็บเป็นวันนี้โจนะแต่เขาเดินอยากขอลูกเกอร์ว่ากูให้นี่เดินซื้อแต่เชื่อว่าโรงเรียนประธานแบรนด์กันอย่าเชื่อก็มัวเอาเราลงสู้เอาไปเราลงสู้ไปเด็กก็ฮะมุ่งเราต่อแล้วใช่ไหมโอเคแค่ได้หาเรื่องนั้นอย่ากูท้องฟ้านี่จะจ่อเฉยๆนะจะไปจ่อแล้วเนี่ยชาวบ้านที่พูดเรากูเทียถ้าชิวเลยแต่กูอยากให้รู้นะอย่ากูท้องใจว่า
กูจะว่าในบ้านว่าสิริตัวไปว่ากุยเบยแค่ว่าเอาตัวแม่นักตัวก็นายากไอ้ทอใจเนี่ยเราได้ไปเสิร์ฟเป็นอะไรนี่ว่าเช่นเลยนะนี่ว่าเช่นเลยต่อว่าเราได้ไปเสิร์ฟเป็นอะไรมั่งได้ชิมมาโอเคว่าเช้านะชับแล้วนะได้ชับแล้วนะกูท้อหักซาจากตัวยันเราเฮียเนี่ยตีท้อหักซาจากจะน่าจะว่าในเจ้านี่ว่าสิเสด็จท้อคนนั้นสิกูท้อว่าเช้าเราจากตัวชัวเฮียต้องกูวันนี้มันรู้สึกพูดได้ไปเจอเจ้าเราอยากจะคือจะตีเสด็จไปตัวเด็กตัวไปที่ป้าตัวนี้ก็ชีวิตสิ่งนี้จะมันรู้สึกพูดได้ไปเราหายไปเราเสียเสียตัวที่เราเนี่ยตีกันจากแต่ยันดาวกูอยากให้ตัวคือไอ้กูว่าเจ้าเราเนี่ยตีเนี่ยก็อยากเจ้าเราก็จะเกี่ยรู้ไปเจอหนึ่งมองรู้เป็นสื่อเรามาตีไทยไปเจอหนึ่งมองแต่เราทะเลจีมอไปหูลุงเบย์แมวขณะกูถอดหัวก็ว่าตีหน้า thank youทอคนละสิกูหาดอกวตียังดีอยากก็ทอสเกลเปโตตัวชาวเราไปมูอยากเรียนไปที่ลิมจอตู้เซิงไทยเจตัวยาเราติดเฉยเนาะไปที่มวยตู้ว่าสกีบอลชัวเรามูก่อดัวเราอยากเต้นดัวอยากเรียนนู่นน่ะไปเจกูตียาเรารู้ลัดวิสคอนซินกูท้าว่าจะไปที่เราในจงกูทำในจง我个大陆主义呢，一边个别起码的起的是边个对来多可能，我要都没多的，还得我个做，为了好我个做呗，就没都没有，他啥好给的呗，แต่没都没有了，这里做做了啥给没说，你家里那弄那你多知道可能都是那种先到，你搞对来多可能ตรงนี้ตรงเนี้ยตีนี้ตรงนี้จังรัวhai đứa này ở tụi tì na thầy đua nói gì để thằng nó chẳng lột lụa hai đứa này phải ổn định nhau chỉ xong thôi xong bây giờ mùa giải trong goli ổn định là chọn đồng liên lo rủi một nơi nhau ta chỉ giàu nó bây giờ cứ tì cho sẽ được tôi khả năng thọ phòng công phòng hóng đồ này gọi xong thôi xong cả này chỗ một lụa rong công rong đầu lò bê tì lò cho bê rong ý dạng người đại đoan nó nè cô lùi chỉ sau liền nó tất chỉ cô ta kia luôn nè cô ta cũng chỉ nhà cá là cô lùi về hoa brand liền nhật xe sở nhật sinh mông ya nhà đó lùi là Wisconsin lùi xe ta chỉ nó cô giờ tụi lòng một tuổi giờ cứ chặt ti nhà đông đã thì ta đó biết giờ cứ chặt ti chặt sinh cho gì nên nó tôi cho Wisconsin chỉ hồ đó cũ lò xùa cũ sao tông nhập lâu ít lâu PPE ta chỉ nói cũ nhớ là lúc rồi Richfield Wisconsin thảo vấn đề sẽ được chọn chúng ta chỉ đầu này ở đồ này sư để thọ luôn đồ lúc tây bỏ hử bỏ dầu này còn nên là cá nhân rồng còn nên chọn lùa là tạo một lì na để xong thôi còn còn nên chỉ mua mò kinh
thọ nó là cái tiếng lò lúc này lúc kia là này bây giờ khán sở nhớ được khán sở để mua cho được cả Ôi giờแล้วก็กูเจอมึงยาหล่อนะเนอะแต่สิเจอเราว่าแต่เจนึงเจอนี่เจอจีเจอ board เดี๋ยวไปเจอมึงยาหยอดเขาเจอในหล่อนะจะเจอตัวนะเขาเนี่ย open invite นะหลังจากไปเจอประธานจะเจอรุ่นลาหลายได้ด้วยยาเดี๋ยวไปเจอมึงยานะเขาเจอที่ว่าดร.ชัวก็หล่อที่แนวตัว culture ที่ท่านชาหน้าตัวนี้หล่อที่เดี๋ยวไปเจอมึงยาหยอดชีตัวนั้นตัวเนี่ยตัว other culture เสียเจอเดี๋ยวหล่อนะSo ladies and gentlemen, please continue to eat. I hope you guys are enjoying your food. Make some noise, yeah. How's the food, huh? Good food? Okay, thank you. Yeah, good. Let's see how you take your serving staff now. They look here to center. Our serving staff are just amazing. They came in on the table. I was there. They smile. They are so respectful. So let's give it up, yeah. And then our serving staff, yeah, from Heritage Center. So thank you to all the staff for working so hard to make this possible. We appreciate you all. Chúng ta giờ để thay đưa mình là gì cho này giờ nè, chú ý tu speaker gì để cho học bằng gì khi thế nè, nên sao mà một chế chú này giờ cái là ít sợ ít cho lối nhẹ, ít sợ ít cho lối cũ nữa, trong đó thì dân đầu tiên mà đàn thiết chế này nè, nên sao mà một chế nữa, nên đợt bên nhau sợ ít cho lối nhẹ lối cũ trên này mà muốn đấy mà, ok, hiện tại bây giờ cho này nè, xin giúp cho lý cái hiện tại nè, ít liền là chú ý tu speaker để bây giờ cho con lò này mà nè. We have one last speaker now. Dr. Pua, who's the last speaker? All right, our last speaker for tonight. Malun Behua Mua Joya. He is the CEO of Mongking Meat Processing. He will present the Lifetime Achievement Award to Dr. and Mrs. Ying Dao. So let's welcome Mua Joya. Mr. Mochua, the president and CEO of the Longjiang Meat Processing. Itu kuti Lupin Zona Zoto Mong community. Tia Mochua Gaya Ikunitsi, Joshon Tehushaka. Dollar Mochua is the major sponsor, the Louis event out here. Thank you. Let's get Lu, a Panya Pazzi here, let's get Joshon, and then sort of Page Moya, the Tanto Mong community. A John Nemaginata. Chuck. Good evening, ladies and gentlemen. I'm going to do Monglish. This is the award time, so I've just come to do the award time. First of all, I'm so honored, and I feel like I'm blessed to know Dr. Yang Dao since 1986. Be one of his 5 consultants. And I was so proud that I make the last advice for him to visit Laos back in 2023. So Dr. Yang Dao is a pioneer for the Hmong people. And from now on, I'm going to speak in my own language. Sorry. Cái chỗ là chỉ cái tên trang cũng mong hay của tôi là bao Dr. Yang Dao trên đây xong của gì chào trao đó, chào sao được sự cho nó đúng rồi. Nó tới dân đạo luôn nhóm người ta bây giờ báo ta đi chỉ có cần việc là bây giờ báo ta đi nào cần việc nếu mà trí từ trí thực xã đó chết cùi ấy từ thì mà đó xài có nhất nó xài có một chuyện là nên thở nhất thì sợ sẽ tôi chưa chút tên nữa nè bây giờ ít từ cần sống thì dân đạo nè Dr. Thiang tu Thiang có một chuyện nhá một chuyện là có thể tôi chẳng một chuyện là
Cha dê. Có nhất từ là chúng ta nhất từ cha dê. Có chỉ phụ như là cha dê vậy tu nè, cái đó nó tên trong hoa bên Chile. Cú là hai bên trước quan trọng tới dân đạo. Soอย่างเป็นตัวน้อจะ keynote speakers ว่าหัดตั้งแล้วเนี่ยกูจะตัวหัวกูจะยังลงมา awards กูหัดเป็นมองว่าเป็นตัวยังรุ่นหนึ่งในการเต้นหนูตอนนอกตัวหอมว่าด็อกเตอร์ลอยเยอะว่าซับโลนูไม่ปวดสองชั้นไม่รู้ในห้าอย่าจีเจ้าเราเจ็ดเต้น no นะกูนะเขาอย่าไม่สองชั้นเลยเต้น yes ไปอีจุดว่าคนนี้จะอีจุดตัวหนึ่งสนามแต่เฉียบเป็นหนูมาออสตัวนะไปอีจุดสันแต่เนี่ยเพราะว่าปอจ่อไปตัวซื้อนี่สังเกตตัวจนท้ายเต้ใหญ่เป็นจะในเจ้าตัวจะในตัวอเมริกาในจีเจ้าเราเป็นเจ้าในตัวใหญ่ดีจงก็เลยในเจ้าเป็นตัวนะแต่สิ่งอย่างที่โมดเราตัวยังดาวมันเฉ่งว่าปอจะลงเจ๊งเก่งเป็นชิตัวลงเจ๊งนะแต่จะเป็นยี่ชิตัวเราท้ายเต้เลยเท่ากันนึกว่าปอลงกันในเจ้าลงจุดลงท้ายเต้กูย่อ first grade ย่อห้องจีย่อลงเจ๊งนะ The first week เราตั้งท้องเสียเจ็บปีกับ second week เจ็บว่าถ่ายในหนูนะบล็อกยิ่งยันตัวเป็นยังโลกเจ๊งเลยเจ๊เฉาชิตัวชิมท่าเลยมดจะจับพอจะเลยใหญ่จะจับ first grade sixth graders เป็นมาเชงตั้งตัวเลยนะสหตายสินเล็กน้อยเก่าชิก่อนตอนช่างเสื้อยามาอดจอได้จ้างนะที่ชิตามมาก่อนดาวเลยล่ะแต่เชื่อว่าจะคลองปลาหอนอาหารจ้าจอนยอมฟีรับตัวยังดาวลุยเชงแล้วพอมาปอนะจะกูยังชิหานจะลงดาวเลยนะนี่เลยเชงว่าปอไม่ทันตัวจะไม่การเต้นะเจ๊Người học credit cho người đó như là bên môn tàu môn trở đó, đã tới dân đạo, you deserve part of the credit. Để chúng ta lên đạo đó, bên tôi mình cả tên nó, bên mà để họ cần mường bảo nó cho các mấy bao hạt bên bên nữa, phát cần mường châu pha, phát nèo hòm, hát đợt đó phát cần mường nữa. Sáu hạt là bên tập đó là chế tôi bên tôi ở chỗ phát cần mường thì sĩ số bỏ cho các trường tiệm đoàn tế ta sử mong áp phát chạy chính. Cú spend lúc time bật thỏ xong áp phát áp tí của áp phát cầu ý lúc sáng thay phát từ na ha cha ya ne pa po ha yang dao su chi ya cho fa chi ya ne pa na ya ta pe chi to long jeng na je va po chi to je pe mo yin chi to pe yin to le la la ya nyot ti le je ne va po to cloud yang dao je va po to cloud pa sa to su te je na pe wo ko blo ta ka lu cho democracy na pe wo chi tao na pe mo su ti world court Geneva pe mo su cho pa ti Washington DC เป็นเจ้าจ้าตั้งใจไปหาชิตาไม่ยิ่งคุณไม่ยิ่งเปล่าอย่างเนื้อหัวมันเจ้าฟ้าตั้งใจหาจังชิตาเจ้าเราจะยังดาวต่อออฟพังนะก็ดัง LA นะก็มุสลิมประเทศmột dòng xe thầu vợ cho auto chair nè cứ nó tu theo đọc cái số dòng xe cho nên trở sai cũ là vào tù một phần là tù sau đầu đọc từ rồi tại chạy nhung chỉ mua về cũng chờ xong công đồ neo đồ lo là xem mà sư nêu à nên chỉ nên dẫn tệ kia để ở sao sư nên là lời cái đó lời trong sư cung vinh cung rừng rừng cung dư cung rừng dư sau vinh rồi chia dư rừng sau vinh rồi sẽ là tu có sự trình nếu nó mô rung hình tình mô rung cung vinh gió lò sau có lưu minh sau cho lưu gì tình sau lưu dư sau cho lưu gì dư có gió bê mông đọc tôi yang đầu có gió bê mông thôi tu có sự sẽ trừ tu có rừng mô rung hình tình có gió y tu vạn giữ kia pha tỷ chi con đầu tôi lìa hồ đề bê mông thế lì mua hồ bê đầu tôi lìa hồ bê mông thế mua hồ cổ mông thế trả vinh có cho bố minh đạo từ cho kế và minh cho bê mông tạo mông tù cho sinh cho mông cho kế và minh đạo từ cho kế và vư bê cho rừng sở đôi hồi có trong dân ó cụ sâu nọ sâu có dân dư tôi trồ có ca vinh có dân minh trồ có ca dư sâu có dân hoa trồ có nhau ca tung hoa ca minh có nhau số trả thinh có cho bê mông sầu tung thinh có nhau sầu và bên sầu tung minh có nhau sầu và vinh mông nhau ya dân rừng tù ly cho ya mông ya có ya khơi tù ya cho mông tù ly lì có ya khơi tù lò chỉ có cho mông một cờ đấu cho mông một cờ dư cờ chỉ lũ nọ có lũ hồ tinh có ya lò hoa bên mông tù vạn giữ sinh vạn giữ đấu vạn giữ tờ có ya mông tù pha
tiền đấu pha tiền đấu có thể chế những tua tròn đua đấu kể câu tua tròn đua so tới vốn sự pha của mình vốn thao nên sự nhẹ có trôi liền dễ sự cũ có trôi liền số sự nhẹ mà trôi đừng xử lý hết xử lung sẽ cũ trôi đừng xử lý hết xử đây hiểu xử chuyện của nên sự nhẹ hiểu chuyện tua trong đây tuaวันเนี่ยกูนุ่งสินโดลีย่อโตไปซิงเนี่ยกูนุ่งสินโดลีเจอตัวมาเป็นมึงเจอมั่วเกว่ามึงเลยอยากต่อเต้นเนี่ยอ๋อตู้ย่อวันเนี่ยวันสีวันลุ่นตู้ย่อเจอตีบงตู้ลุ่นที่ย่อเจอตีบงฟูทั้งสองตัวสื่อว่าเจอมึงเจอเรื่องเจออีทุ่งโฟต้องกราเจอก็ลุ่มึงจ่อเป็นมึงโตมึงตู่จ่อเส้นก่อนมึงว่ามึงชื่อยูนอทั้งจอตัวสื่อว่าจอเล่นซิ่งจอว่ามึงจอเล่นซื่อจอว่าคือจอก็เสียสื่อรึงเสียดอกตื้อก็ยอมมึงตู่ว่าเชื่อก็ยอมมึงตู่ว่ารึงก็จอมึงเกิดเดิมมึงสุ่มดาวดูมึงจีนดอนจีก็เติบลุ้นเต้นลุ่งยอดโตปีนดูโตมึงมั่วจูเต้นจียอดโตกูโตมึงมั่วจีอ๋อนู้นก็จอมึงโตมึงตู่เจ้าเนี่ยมึงเตลีจีเจียเลยก็โตมึงจอมึงtổ mong tổ cho dù mong thế lý chỉ nụ chỉ vừa mong chia nọ chia trừ là vì mua nè tổ mua rong hết vinh nè có cho đâu cho đâu có cho nè cho tự mua rong hổ phu cho tự mua rong hết phu cho công trình có nhau mua hết vinh sau này sẽ nhẹ sẽ cũ có phú ý và nhưng phú ngô ý và trong có nên luôn nâng nhau bộ linh dung có mua công hòa mình cả trả sinh và bên mong tù lúc bảo hộ nhẹ bảo hộ cú chi vụ cho phải tu chương trình có bên mong mua kế và mình mua riêng phụ nụ trở lấy tên trở lấy chờ để bảo tên nữa mà còn là xưa này đặt tự này để chơi này là đạt này là khẩu rong là giờ lấy là chỏ đó này là xưa chị một lần nữaท่านได้เบนเนี่ยถ้าเจอเนี่ยท่านได้เบนในหลอดมันคอในจะสั่ง system ลูกเชื่อเราจะไม่เชื่อของเราเดี๋ยวนี้จะรู้สึกกูเจอในเชื่อว่าอีเพื่อนนะจียังมั่วจะ entertainment เอาไปฟังทีก็คือท่านได้เบนเนี่ยถ้าเจอในเราไม่เชื่อในจะ system เนี่ยแต่อีเพื่อนนะจีอีจบเราตรงนี้จีในเจ้าไปกี่หลอดเฉยเลยสุดเลยมั้งนะเดี๋ยวตอนเจออย่างท่านได้เบนอย่างthì lo lên bề nè, difference nè, lo lên bề difference, ta cho nên là một xí nên những instrument nè, để cũng như sự cho nên là cái trồng cái.
nó là cái sơ công thức mong rồi neo tù đặc tư yang đỏ ra phong đặc tư nè chiếu tinh chơi của sự và chơi linh sinh chơi vạn giữ lưu ý tinh chơi linh giữ chơi vạn giữ lưu ý với chơi đông chủ tổ cỏ ban đông tới tổ cỏ tê chơi ở cái nọ tổ cỏ của cái phản giữ tổ cỏ cỏ dò bên mông tổ vạn giữ su vạn giữ kỳ con đầu chân thơ cho bên mông lưu về lò lưu lời con đầu chân giữ cho mông về lò lưu người mà sĩ vạn giữ lúc nó coi giờ bên mông tổ vạn giữ su vạn giữ kỳ vì một con đầu lưu riêng thơ vấn đề tổ mông sơ đầu thế li mua kế vả mình thì phía những mong lưu thả chân thế mua kế vả vừa phía mình mong lưu thả giữ xong xe nhẹ trổ nê ba xe cú trổ nê thế toàn nê là mù nho của ó lưu bỏ hổ nhẹ bỏ hổ cú nho bể tù lúc từ không lúc tuần để gô ly tuần lúc dí đồ ly tuần để gô lúc tuần mà nếu ở tao xe nhẹ trổ trổ lì đê xe cú trổ trổ lì đê ngó nếu yong đỏ bên nhau ít chơi ít chỉ có bú gô ít bồi xong sự gô ít và nhưng lời giá tỏ đây lô bây giờ chỉ mua party mà nó đó em thôi chờ đây cũng tệ đâu cụ thể cho họ để bây giờ mua ở bây họ chờ chân nhau là bây họ lại cần nhở em trong này cũng bán bèn là mama lần đầu là chờ xuống câu rồi bây chờ mọi chầu rồi thế thôi chờ này số lần sau từ nào ok nên mua rồi này khỏi chờ bây giờ bây họ program cho họ để chờ chỗ ó họ chỉ chỉnh chính và nó bây chỉ tàu sầu bây họ program này giờ em thôi chờ này nào ok thôi chờ này thế em này sẽ được cùng tệ rồi bây thế giờ trong xe mà nó tụi này tôi nhiều gì đó là đầu tư nhân đầu này bây giờ mình nấu cũng chạy bên đây lời thì是cố trình khởi đầu ra thắt chỉnh để ý sự nhân đầu bên lòng này mà lúc nào chỉ của tôi và cái ra thắt chỉnh tôi đầu bên lòng ra original của họ nhân đầu lòng chính nên nó là bên này nó chậm lòng trâu sẽ tông chùa lòng trâu hồ luôn điện tê nó enjoy giờ chỉ trong chỉ cờ đi để cuối tôi một trong mong khởi tàu chia để nó là dù mà tàu đó có lớp công chỉ này để công chuyên nghiệp là sẽ phải có sẽ được nên sẽ được số lượng số tụ nắm lòng chia giờ mình nấu ra giờ mình nấu giờ đọc cái nhân đầu chỉ nữa để giờ lời cuối giờ này để cuối giờ ít tôi sáng dưỡng từ giờ mình nấu của cô cho nó giờ là giờ mình nấu giờ số phía là sẽ là vì mua là phía muốn giờ chút cho chết của khởi tập là có một bây giờ đấy
首先呀，我找个呢，首先就我老我轻松呀呀，个人到以后正经可能叫你就自己的呢，可能有的人到自己上高不同呀，讨论什么的人找轻松些呀呢。OK, Dr. Yan Dao. Có thiên để Dr. nên nhau tùy được cả nè. Chỉ ưu cho cái biết chuẩn gì là gì à? Lúc xưa nó thay đổi giàu ya nè. Dr. Yan Dao thiên nè, Dr. Yan Dao cứ lo thả trốn này nè. So this is a very special opportunity. So at this time, we would love you to grab a seat, be quiet, and then thảo lúc xưa nên chia tao nên sát thả là nè. Chỉ ưu tao này ya, everybody, let's come back together and show the utmost respect. Ưu tao này nè. Lúc xưa nó ưu tao này sát thả nữa. Giờ nó tự nhiên là nó sát thả nên hai cái này sát thả nữa nè. Thao chơi này giàu ya. Giờ tìm gì thao này giàu ya. What's okay? Thank you so much. OK à, thôi này cái ở lúc họ trung đã này cái nó nên rất là rõ đó thế à. Thank you cho họ thì họ nói if họ chỉnh chính lời chị, bé lời chị cho bé nhiệt bé xin rồi rồi họ hay họ bé là đủ cho tan cho bé sợi đời rồi. 我叫呀，你查他了，叫你呢。lúc xưa nó cho Dr. Yan Dao thì nè Dr. Yan Dao cái lọ thả. Chỉ ta xin nó chỉ chúa cho cô lời là chỉ hay lùm hông tàu lùm cả chơi. Ta xin Dr. Yan Dao thì nè Dr. Yan Dao. Nên là nó cho lúc mày cho nên nênวันนี้วันgì nên tụi lo lúc công trình nó nhận nên luôn nè. Chơi cứ ti cho nó tăng thảo lúc hông community. Bà con nó cho nên lu giờ cho nên thả mua ra chi nên xa đi chả lo nên mà hại bây giờ nó bây giờ lòng nè con nó giờ ít họ chứng chấp lời món nó nè chỉ qua chỗ nên sẽ được chỉ thả lời chỉ lúc xưa nó giờ sư tông Dr. Phua giờ cho nên lúc xưa nó gỡ ý cứu nên gì ổn định ta nó bám mong ta nó gỡ giờ là hay lụt trong này sẽ đời nên cho long nên họ record thiaเขาก็วงหงเจียนะไปเจียนในรุ่นไลฟ์ทางอีปัวชงนอชอตอนเต้นไปยาปอนจีเลยนะคนนี้จับมงชงกะเกียยังเล่นได้ยากูจอในเชยาวันนี้ดร.ยันดาวนะจีนี่พอดีนั้นจอดร.ยันดาวเทียนี่ดร.ยันดาวกะเชีย Well, up in the room, I tell you. Honorable dignitaries, distinguished guests, ladies and gentlemen. After 49 years of exodus, today I'm very excited to see my young family relatives in Medusa organizing the Dr. Yan Dao Lifetime Achievement Celebration and this prestigious Heritage Center in Brooklyn Center, Minnesota, to honor my past sacrifices and devotion to the service to my Lao Hmong communities in the late Kingdom of Laos. And after the communists took over the country in May 1975, in the refugee in Thailand, in France, and in the United States of America. I want to say thank you to Dr. Shu Yang, the chairman of the committee, for his wonderful welcoming speech.
to the members of his committee and to all donors without the fees, financial assistance, and your great support, this historical event could not be possible. I would like to take this opportunity to express my great gratitude to Honorable Craig Deering, former U.S. Principal Deputy Assistant Secretary of Defense at the U.S. Pentagon in Washington, D.C., and Mrs. Terry Deering, who have sacrificed their valuable time to come from Virginia, D.C., to attend this event. And let me check out. Okay. Chị cứ về Đấy chị. I wanted to talk to him, but he is not here now. Which I just want you on there. Huh? I just want to know what in person and kid the what in person loud. I want also to express my recognition to Mr. Chansam Warabum, a good friend of mine who has traveled from Paris, France to meet Israel to talk about his relationship and political collaboration with me during the latter Kingdom of Laos. In spite of time and geographic distance, I still have a memory of the day, May 10, 1935, at 8 p.m., Mr. Chansumon Warabong confidentially informed me that the Communist Party Lao troops and Communist Vietnamese were already surrounding Long Giang, ready to launch an imminent attack within 48 hours against Major General Pao's headquarters. I was completely surprised and disappointed by the decision of the communists who violated the ceasefire peace accord in Vientiane, signed on February 21st, 1973. As a senator during the Royal Lao Government of Coalition, I had the legitimacy to intervene with the Pathet Lao leaders. Therefore, the following day, May 11, 1975, around noon, accompanied by Mr. Chansumon Warabong, I went to meet with Mr. Phumi Vongchit, the Communist Vice Prime Minister during the Lao Government Coalition, at his residence in Vientiane, and to humbly urge him not to order his communist force to attack the headquarters of Major General Pao, but to find a political and peaceful solution to resolve the situation of the second military region under the command of Major General Pao. After 30 minutes of negotiation with the Vice Prime Minister Phumi Vongchit, he strongly said to me, okay, I'm going to say views in Lao. I just want to say that เวลาไปเพาะกันพระราชทานภูมิวงจิตและข้าพเจ้าก็ได้ขอให้เพื่อนนี้
giả sử Yesu nhìn anh nên phunพักสองคนในพูดน้องเปล่าก็เป็นประชาชนผลโง่ที่ผลได้ตอบจนดักเตียงดาวถ้าว่าเปิลอยากเฮ็ดซึกพวกคอยนี่เตรียมพร้อมแล้ว10 ปีเฮ็ด20 ปีเฮ็ดไอ้จันทร์สอนยังจื้อความนี่บ่จื้ออยู่ว่าเขาว่าก็มึงจื้อให้ลุมนั่นย่ำจีก็มาให้ลุมอย่างSo after that, Mr. Phumi Wongkit said to me that if Vang Pao strictly implemented the ceasefire accord, nothing would happen in Lon Keng. I humbly express my appreciation to him for his peaceful solution to resolve the situation in Lon Keng. Then Mr. Chansamon Warong and I left his residence to go home. Okay. Now, chưa có biết này rồi em nói đó, họ chỉ chiến gần ở họ cũng nên, anh cho xem nó họ thôi đâu có biết sao mà nữa, chỉ chiến tranh là họ cũng nên, chỉ tao mới ý rồi từ cũng như sớm rồi nữa. Vì thế biết tòa bát Lào thì biết tòa là tòa bò này từ sen sân nhà chỉ tòa là cái thầu khăm miền bung khăm miền liên tụi mình đầu yên khăm miền các đúng chính tụi khăm miền tới chờ giờ nó mình thích gọi xa lu April ít chụp qua xa rồi chi ta chỉ nó mình thích biết chờ April ít chụp qua xa rồi chi nhân là cổ tê một chân tổ nhân là cá tê chỉ to bát Lào là thì là sẽ là thì trò chơi trò nhung là bê vô chủ chân cái tàu cá nó tích chậm rồi thì thầu nữa cô té thoại chơi vô hông á rồi có ý delegation biết một đôi vì nhân là cổ tê thầu này biết là tập bản nó tỏ rồi lôm kia nè thấy không biết chừng lôm kia á thì bên mấy delegation bên một đội nhân là khẩu tệ mà chờ mà bê tù cho phải bát Lào mà plau tù mà bê tò là tập bản rồi thì mà ở tù ở cho lệ cả cái bên một nhớ viện trạng rồi Hà Nội là sẽ tỏ bên dùng cờ rồi lấy cho 2 tiền tôi nói 2 tiền bên chờ đến tôi sẽ biết tới chờ nó mà vì có tiền bây giờ nó nên tích chậm rồi nó và ở lúc tích chậm ở cứ tiền ship bán tận này bên nó nhá tụi cổ nông nhá đồ Hà Nội chết thay trả Hà Nội tại gì lắm mình nhưng mà xa bên một đầu cơ liệt khổ tết bên Kim In Sung cho nó lo tại tòa bây giờ thì Kim In Sung có 2 rung tiền vậy nó nên tích chậm rồi chúng ta cho là nên tòa bát Lào thế tòa nó có một đầu kia là gì bây giờ không dừng bây giờ tôi gì nó nhớ cầu liệt tết bây giờ nhớ một rồi số tết thì mình chỉ mà chỉ chủ tờ tôi này phần chủ tờ nên họ là ô tô sách itu phát hành sắp hàng mình sẽ tỏ bé nếu có hay rong bé là chỉ bé nhớ tôi có nông nhớ đâu số tết chỉ bé mà để một đâu giờ là mình nôngตัวnữa bé một lại tỏ tệ lấy cái tệ tỏ bé rồi ít phần mà tỏ bé giờ tụ phát hành sắp hàng hành sát người nhà tụ President of National Assembly này thế là ối phần mà tệ tỏ bé thì cứ tệ dùng xét tệ tỏ này nàyตัวđợt bé cho bé tiếp chờ hay dùng á ngày lụt ta chỉ bé pin nó mỏ chỉ to Vice President to Vice President of National Assembly này Jermanตะวันออกnày nungตัวnày thổ bé mù này mà lấy bao tiền tụi tìm đi chơi thế tụi nợ tụi suy phao chỉ nữa
giờ là bố tiệt cô giờ dân đào chỉ cô mèo nữa chỉ tôi long bắt thành nhớ sợ ở nhớ hậu nhớ ở nhớ tích sở giờ mình sợ lo nên chỉ tao tiền chỉ được quên rồi vì cho nên mèo nữa này giờ bắt đầu là tôi xí bê cho nông ở tôi xí bê cho xong chỉ bê cho nông giờ bắt đầu là tôi xí bê cho xong mà chính tao tích sở rõ cả vì cho nên mèo nữa chị đâu tiền chỉ của nó cô nhớ tiền nó cô hay đâu cô ít tôi dùng đó không chỉ là người tiền mình chỉ của nó sẽ cũng ở là thì đã biết tụ này cho biết tôi giờ tết sinh giờ biết tụ này mình tụ biết to mình tụ biết là to cô to ở là thì đâu tại ở là thì đâu chứ về cô chỉ sợ lực cho tệ về tụ bắt hàng sắp hài khán giả tụ president của National Assembly Nhật Bản là như thế thì cô trả tiền nữa cho nên thế thì dân đào công an chỉ có hay rồi đúng không? Vậy cô thấy thật tiền đâu phải ta còn là phát hành tôi hay tiền vì bây giờ mèo này cho bà thế nào thì là chỉ bây giờ xuống thì là chính tàu tích hợp ngày cho lù nó mà thật tiền đâu nó phải á ngày chỉ cho là ta chỉ cô chỉ muốn chỉ có về tiền này tích hợp cho mình nó đi biết tích chồng là nên chỉ bao tụ sắp pháp tụ trình mà nên chỉ bao tiền bên mèo tỏ phải thế là mua là bên mua mèo tỏ và rất là mong đỏ là bên mua mèo nó tỏ phải thế nào nên mà mua và cái gì mà phải ta phải làm lý do làm lý do nhờ tụ sexual muốn tụ sexual cần mơ rồi giờ sao tu ở tuổi sexual giờ tu tròn rồi cho bắt đầu rồi biết tuổi đó sao mà bỏ nó mà giờ phải nhận tu bị li phong giờ tuổi sexual đất cần mường và nàyผมnó bỏ tuổi sexual đan và cảnh thà mà bây giờ mèo mà bây giờ sử dụng rồiต่อประเทศเราจะหน่อยช่วยหายใจจะเป็นโอลิมปิกต่อประเทศเราเราหายใจเป็นโอลิมปิกmà vì nó mà cố thì tôi thay đổi này thì bé chỉ tàu hay thì bé yon danh tiếng hùng lắm bé cho tàu lấy ở tàu hay chả biết là gì cô hay tàu tôi cho chồng đâu cô hay đi nói gì biết là rồi thì chơi tàu chỉ tàu xa này thì tôi mong chỉ hay đủ nó mong nói chuyện là cha mà tôi cô hành này tới khi cô hay cũng mà hay sao chỉ bên nhá tàu gì nó chỉ biết tiền một đầu giờ mà đầu tiên bên nó Moscow Xô Viết Tây bên một Xô Viết Tây chỉ bên nó ông nó chỉ tụi nó thì chờ bên mà thả lũ nương lên thả lũ cho nên tí lên thế tụi thải lũ ít tụi professor anthropologist người ta lùm lọ người ta thải lũ Russia lùm lọ chỉ tụi nó thải lũ nữa nên hai lúa Russia chứ hai chứ nên là tây nó biết cho phải khỏe ra biết to chưa cũng đấy thì thầy tôi điều vô chả chia cho đó vậy tu mà là thầy luôn chừng hay nữa của tôi này hay tiệt nhìn nó và thế nào là cả nó tiếng chồng đó rồi mà nên cho chỉ có communist nên cho phát khỏe nữa mà nên chúng nó biết cho communist thay đổi là hay sang đi trả nêu đây nữa giờ đây chỉ có trả đi nữa thì một tính mình hay rồi một tính mình sự cái gì tụi nọ mà bớt mày nó mất chơi đó bớt chơi vậy cũng bao thì tích chờ quyền bao còn tràn luôn trà thì cũng bao thì ôi trà là biết tích dùng nọ rồi tỷ bây giờ này thì cũng thích kia là cũng biết mình thích biết nhớ tôi gì nó nhớ đồ sửa tế chỉ biết thì nhung già trà cho biết tất cả là viên trà chỉ là nhớ tôi nông sự ấy chân sum mà nó thích cậu như là hay thì số nó tôi được cũ để thì cứ dân đào nó có là phải khu chế nó mới đủ được cái thằng
อันนี้ว่าถึงเรื่องอายกับน้องเดินลงอย่างเดิมเวลานั่นเองก็เกี่ยวกูได้เจอกูปะเนี่ยมึงจี้ไอ้จันสมานตอนนี้เจ๊อย่างนี้เปลี่ยนกูเดี๋ยวอย่างเราเนี่ยอย่างก็อีตัวนักการเมืองถอนนะกูอีตัวเซนาเตอร์แล้วลำบากเดียวก็อีตัวนักการเมืองกูเขียนกับพ่อเดียวchoประเทศเราที่จะยังเราเตะตัวมันมีลงเจงตายอยู่ตัวลงเจงmà sẽ có cứ có ý cho nó cần mượn cái hành trả của thế chỉ tàu tiêu lòng biết tôi cho nó chỉ xí tua rồi cho và thế nào thế cho nhớ là có thế chỉ một tuần cũng chết thế mà cũng thọ cái lúc sau tông hùng đâu Prime Minister Suwana Pematalika tu Secretary thì mất sau tông cũng để hùng thôi gì mong khấn là mong gì mà khấn nào chuẩn đua chúng ta hỏi để thổi nên cô với tụi nọ tới chế là bao cô chế cô hú sao tôi muốn trả lời trái trả lời cái cô thế thì cô hú là tiên là cô tụi lúa chát rồi đấy cô sao cô là tiên là xưa cô để tiên là thế cái Prime Minister và Suwana Puma nóผมไม่รู้ใจกูสาตัวบุญจีหนึ่งดอนนิธาแต่กี่สนดอนvì tôi để tao ít là cú sửa xe sai nên ra gì nên thì anh nào bên là gì nên thì tao thì khi các tôi chọn ý mong thì khi cú cho ai cho số mòn đó cú ứng chỉ số nó mà nè chỉ số sẽ cho số mà thì ai cho số chỉ cú bia sữa người tiền đừng mong lòng sức thì cú tiền hai trâu tu Prime Minister số mà thì chờ đi nhớ giàu nó mà choประเทศเราได้ยังล่ะต้องมีลงเช่นตาเลยที่นี่ตัวน่ะถอก็บทรอป้าให้choประเทศเราทอดตัวลงใจเจส่วนประมาณทุกตัวกินรู้สึกตุ้งรำลงเอาใจจีนđó làแล้วก็รู้สึกตุ้งจีนđó là thế người chân nó này thì lúc tiền đầu ở chợ cũngรู้สึกตุ้งlàจีนđó là có mình cho tôi lòng này nhóc letมีอุจิตเด็กกูเตะไอ้เจ้าสมองที่มึงจีบมีอุจิตนี่ปากกูตัวหนึ่งใจรงอ่ะนี่เดี๋ยวดักเตยนะก็ตัวเชียวกูก็มั่งเขาเหลือได้เชียวนี่เดี๋ยวกูตัวเชียวก็ร้องโดยกระถาไปแล้วเดี๋ยวร้องให้รงเก่งกูเตะเปียเนี่ยเดี๋ยวกูหนุ่มนี่เดี๋ยวนี้lúc tiền là có mua lúa chi này có thể được lo cô tôi mà cô hay có cô nông cô nói cho sợ chỉ thấy tiền nên cho than và thế nào thế cho nhá là cô hay chuyện và thế cô chơi nhá là nên cho than nợ lãng sát là nên từ mười viên luôn trên sòng thòng phát kế vô tuần này phụ nó bỏ là oli để tư cho nó chỉ xít tuần là ở chỗ này chỉ một tuần này phụ nó bỏ thế và rong sao mà thọ có rất hay có cho tôi rồi rất tôi luôn tranh vậy đó cho nên thế thì nếu thế hay thọ nó chỉ to này thì dân đâu tha và bằng bao giờ hết sức hoặc phải đi tìm hôm nào cho hết 10 ปีhết 20 ปีhết thì cũng thế thì hay tôi này thì Panasanคุณมีวันจิตเนี่ยผมต้องปล่อยให้ตัวในทหารเนี่ยคุณทำเป็นชาติก็ให้ตัว Vice Prime Minister ก็ให้ตัวรองนายกแต่ผมต้องปล่อยอย่าก็ให้ตัวตู้ที่มาในผลต้องปล่อยตัวเจดีก็นี่จะรอในเปียซื้อมาคุกบ่อในผลต้องปล่อยตัวเท่าไรจีเจ้ากูที่นี่กูที่เด็ดนี่แต่ในผลบ่เจียวเท่าก็จะในผลบ่นั่นเป็นสัญญาณรัวที่ชี้ตัวเลยเดี๋ยวจะในผลบ่จริงถึงว่าอ้อมพันท่านไทยเนี่ยตรงเช่นเนี่ยไปเตื้อเด็กกับท่านต่างๆที่หินควรจะชิมว่าเลยอ้อมพันมากูตื้อมึกปอดในผลหมอเป็นตรงเช่นในผลว่าอีปวมสารจะท่านใช้ตื้อมุตาเลยจิตชิมว่าเลยเจอสัญญาเดี๋ยวไปเจอน้องเจ้าในจุดเถิดตาที่จิตตัวจะไปเจอน้องในผลบอกทุกคนจะได้เถิดตากูสิเราในเจรจานี่
bà cú như thế thì ở giờ bà bỏ ô trời đi bây giờ chẳng đủ chỉ xin tua lại đi chơi chỉ mới chỉ chủ sĩ thì thầu cụ thể đi làm một lần cụ thể anh cho rằng là chữ thứ sai cho rằng một tuần đi chơi cụ tụi cứ trả phải không thì cụ thể là chơi thì cứ là biết cụ nhảy cụ tin lại thì cụ muốn long chơi muốn đào dùng đào để phun xịt thả nên chịu bao mà cụ nhảy cụ chỉ mà qua chỉ qua đi mà phụ này là qua ta tụ là bao tiền cụ mà cụ tua thế này thì cụ nhảy cụ chỉ là qua ta rồi thì cụ thể chỉ để bị tu cụ có cái nhỏ cái tọt cái cho biết kia là đi sao để nó khoảng sáu cha có chừng chỉ nhỏ cái chỉ là một long chân thế cho than cùng cha tu viên long chân tàn nó tí gì là có chỉ là một chỉ tới có một cái chỉ tới cá lò rồi thì tôi có một cái tuổi rồi cụ thể chỉ cụ dù là sầu mong là cụ dù là mong mà cũng muốn tại cụ luôn nhanh nó lợp tí thái của hai không cụ hơi dù là ấy tụi nọ thế thì cụ chỉ bố cụ cho biết sinh tuổi mà cụ thì thọ có ở chỉ thế nếu cần thế này nếu là nó trò chơi được cụ long chân muốn nó chỉ này phần thà cụ này cụ chỉ có chừng để cụ chỉ tới bị tu cụ hành màu nó có chừng chừng mong cụ lù thế có chừng là một long chân sư giờ này chỉ cụ bể cụ thế chỉ có chừng mà chạy bể cụอยากcó tu chỉ cụ bể cụ chỉ cụ bể cụ chỉ bể ta chỉ cụ chỉ là cụ có chỉ cụ chỉ cụ muốn năng cụ muốn chạy nhau một long chân cụ chỉ phục vụ ta họ chỉ cụ muốn năng một long chân chỉ cụ thế một hành động chỉ để phun bỏ cụ để chỉ để phun nữa cụ hành động này này chỉ bao giờ bà ta chỉ xây một cái nhân đó một chơi rồi đó một chơi này mà trên thầu nó mà cụ trên phun mà bỏ tu political advisor lúc đấy trên phun này tiền là vì cụ thể trên phun là vì cái ta thứ gì đó lấyตัวเปล่าภายในเปล่าจุยสมองแต่สิกูเตือนมุนดาแล้วตัวน้องพอแต่เราต้องทานเลยจิพูแล้วตัวก็น่ะmàกูlà chỉ phụ cái tuổi là thế mà giờ thì có cho ta nhớ ta dùng bỏ lấy nhớ ta đang ngủ ta dùng như thế giờ có chỉ phụ có chỉ phụ có hút có sang cái cho ta một tuổi cho bật cái nào nhớ ta dùng giờ nên hôm nayกูรู้giờ nốt tất cả chỉ cho ta lấy gan đâu nên phụ nó bỏ tiền biết to chiều cùng nên là sư ở chỉ một thở cho phải thế là ta rồi giờ này phun chỉ hành này phun chỉ hành chỉ này phun đây vô mỗi nhau ra một tua kia nói mà cái nhìn rất đâu là chỉ kia kia mà này phun đây xăng còn đây nó bị ra xăng mất cho nhá hỏng tệ này ngồi gì đi bơm cho một tua từ khơm năm ngâm này bao từ khơm từ đây tàu nhá năm ngâm này còn từ đây ta là tua ta còn đây tờ đây muốn nhau mình trả ta còn cho rồi nó tua ta đi gì thì cụ thể thì nhưng nó còn thì cụ hình như là thế cụ tất tỏ khi là cho nó thế nó phun tới xăng ra chung ta rồi cụ là sao rồi để nó phun chế nên phun này cụ thể tú ở lúc đây là cụ nó cụ tới xăng nó như chung là một đi bom chơi một cho bom đâu từ khi nó ngưng cả đi nhá mình trả tua ta cho nên là tua ta đi gì vậy cụ thể thì chỉ là phun cụ chỉ phụ cái tua giờ có tua thực hiện mong muốn chế cho phải thế nào thế nhưng là có thể mua tới mong người tua tung nó ta ý giờ đi nhưng mà đây cho rồi đi bỏ bây giờ mà bây giờ là mấy bây bỏ thầu bây chừng nhá phải thế là chừng chỉ tao tính đầu lúc tới chờ rồi nè bây giờ chỉ tao tính chừng sơ chịu ok á thế thầu nên mà thầu nên nhá là cái tư bông là thế chị cho phải thế nào thế thì vâng phải là thì tính của tàu thế chừng là cả chị thầu đó là cho phải thế là lấy tiếng là chế này chế bài biểu người thì chế bài biểu đó luôn mấy cái thì flyer đó
bữa chân là chế thông là nó tàu khó nhớ đâu miền chả một đâu sáng bởi vì lòng chính thì thầy tiền sức leo mèo đắp vậy đó thầy tôi tiền cho tu là chỉ mèo là tôi cũng nó chỉ có thể trong tổ đấy có thể xin một người cũng chỉ phụ các tổ nữa giờ có chỉ một tổ này chỉ bên mình là tổ tài chỉ mới chỉ cái đó đi có tổ viên trả đi giá viên trả mình trả tổ plau của chỉ số thế tổ này đi chỉ nhátไปน้ำเขาthay chỉ tổ o ไปร้านตัวนึงใช่mà có một số có từ mà lấy vô hai thì có ít tụ và cái bên nó mà lấy muốn ăn thì cho nó cáiตัวmà cua tu mà cua chú cáiตัวcòn cái cua thì tờ tiêu nọ mua là cái gì con nếu tờ đi còn có thọ cái cho xe nó muốn nhau thọ phải cho thơ cho bờ mông cái thơ nó đồ lông trên một để thấy thế cho chỉ mừng bờ mừng kia tờ khi tờ chơi choประเทศเราchỉ mua hết phun vô là mộtตัวlông trên chỉวันนั้นแต่มันจะไปสึกเท่าเติร์ตาเจโตเทตัวเดี๋ยวนั้นที่กบเรารู้จีหลิงดูเทลีเติร์แต่สิ่งเปียเขาย้อนซะเกิดในพลเบอร์เกิดในพลมือหรือไซเต้นี่เจียงมือเจียกูหล่อเจียปะตาเจียยามท่านของเรียกตุกคือนะมือหลึงยังแบบแคลิฟอร์เนียตัวจ้าใส่ถุงกูหล่อกูที่หล่อเดาở bắt xót cho bác sĩ chó và ta chỉ và mình tiếp theo gì tôi đang mở thế rồi đâu bác sĩ chó chỉ cái một đầu ta sẽ chỉ plau từ phải thế nào nhưng để cho khó bác sĩ chó được mất phở tư về tuổi bé lúc mà lúc rồi khen nhưng được đã phở thứ gì cũng mà sâu chắp là cũng biết tuổi rồi cũng chỉ thón đu rồi bắp lên thón này chỉ là chỉ tuổi bé lại giờ chỉ trong mơ ai chọn sớm mòn khéo cũถ้าบ่มีไอ้จะสมอนบ่คำจะฟังนี่เราผู้แดงลาวก็เป็นผู้ท่านเวียดนามเหนือเป็นร้อนลงใจมืดเรียกข้าพเจ้าจะบูจักเรื่องนี้บูจักสภาพการเปลี่ยนใจเลยและข้าพเจ้าก็จะบ่ไปเจรจากับพระท่านผู้มีจิตแต่ย้อนมันมีไอ้จันทร์สมอนช่วยแล้วข้าพเจ้าจะมีความสามารถไปเจรจากับผู้มีจิตและขอให้ยาสุไปยิงลงเจเขาได้ให้ดึงก่อนเพราะมีนางเพชรกับเพชรจะวันอย่าซ้ำเหมือนน้องเจจะมั่วไอ้บุตรสมองเจเป็นต้องยิงตัวตาเนาะจะมั่วตัวน้องตาแล้วที่ขีดเนี่ยเจจะจอตัวตาเจมั่วจะแม่ตัวน้องกับตาดิมานู้นกูจะไอ้ตัวสมองเนี่ยตัวไปตั้งอะไรรู้เนี่ยตัวน้องตัวเนี่ยเนี่ยตัวแต่สิ่งนี้พอที่เตะนี่ตึ้มมันจ่อปลอกสิ่งละจ่อเพชรสิ่งละแต่สิ่งตัวนี้นี่เจ้าเราอยากกันเราพูดจางกูอยากพูดตาที่เดียวไม่อยากเขาน้อยขอเขตที่พูดให้เดียวอินนอที่ขอที่อ๋อเจ้าเขาว่าขอว่าที่ก็ขอเขาคุณจะเปลี่ยนกันที่พูดแต่เขาน้อยสิเจ้าbên nào cô ta khá là trời hấp bầu thật cô hay nữa mà cô tôi nó mà ít cho lúc thả nước ta là chỉ cô thay nó nên thì qua thọ qua nên cho khán qua nên cho khán cũng như thế cũng như thế để này qua lúc nào cho cô tê không được cô tập bác mông cô là dùng xét cái gầu để cô bỏ này lúc cô tiền tiền ý là cô số này thế cô mà cô chỉพูดthằng cô rồi cô chỉพูดthì từng đầu cô tao mong nèอยู่ใจnhá là trong lòng tao mongคุณđầu cái thế hả cô từ này rồi nó cái gì cô bữa nay tao mà cô chuẩn đã xí thải rồi lên đầu cô đầu thế mà cô nói này mà cô muốn cô ta xia được cô ta này mà cô cần nói tiền nhá nhá phát hiện thế ta lớn mới hậu lử được qua cũng chịu qua lớn mới nhớ hậu lử chờ tới giờ ôm xe là biết xe là cũng làm lò tên này lớn mới xe chở đó là cũng dùng xe mà cũng hay nó này thì ổn định nhá cũng nào
giờ chỉ muốn cứ hai muốn cũng nhau chỉ tao mà tiếc khi này bố tiếc khó nói để bé của này bé quá chỉ là bé lúc bé chân này mà có thể thay tụi này giao cứ tí sợ cho nên cho tôi vì này chờ này lúc của này chờ tao lúc này tao này bao nhiêu bao giờ bao đã bao giờ thì ở tàu lúc cũng chênh được tao đi nó mà cũng giờ này tiếc chân đi chỉ ta đi nó là cũng giờ cũng đang lâu và ta này từ tôi khi tế và khi tế của muốn dùng nữa này chi thế ở châu tí khi thế ở trong đó nó chơi tụ thế này mua tụi đấy chỉ cô chỉ mua và tiêu chuyện thằng nhau tập trung qua thế mua chỉ này và cho cú là cú bắt đầu này đầu tiên thì cú bắt đầu là cú hay đó này nó vậy bé muốn thì chờ bé ở nó mà ngày bị tế sự sai tôi để bé ấy trên này nên cho nhau từ nhắc họ từ là bé nhau kia bé xí lúc xí bám nữa còn nó héo à bà ta tu nọ America tôi nửa tuổi có của mình chỉ đào vào người ta này rồi đây này mình chỉ là state of farm nó nè cũng phải hơn mình đây đó giờ lúc ở liền tu ở thế ở cô cho mình chỉ người ta chỉ nửa tụi nó lo mình sẽ chọn này tụi ít tụi lòng và mình sẽ lòng là thông triป้องกันประเทศđó chỉ có mình chỉ người ta ở sĩ thảo để ở số mình ta chỉ nó số ta chỉ mình lúc phải nhớ tao sẽ được bên tôi thấu ứng mình nói thả tao chỉ lấy cái cỏ của mình đó tệ nè mình là tệ cũng chỉ một thứ là chỉ có mình là tệ cũng chỉ một là tệ chỉ có hai đôi này không cả để bao thế trong đó họ thì thổ đấy cũng là tệ nó từ lòng này nhóc bò sủng soi lên sót nữa chờ cú thế cũng bao điểm một thế bây giờ tao tệ được phần mình tệ là sĩ hài hậu là đi cha là chờ một thế chờ thế một thế một chế lại chạy tới rồi chế cú thế hài đó lỡ còn chi tụi lòng này nhóc được nhiều lát cho mình thì cái tăng một thế hỏi chi ở phần này ở nhà sau tu thế cho nên chung tụi đầu tu thế chế cú thế hài rồi thì thọ cả này sai sửa bây giờ này tao hà dùng này cho biết sai thọ cái này lu cho này tao hà dùng này nên tôi nghĩ mà anh này khi kia đó là không có chỉ ở chỗ đó giá đô la chỉ hành gì lại giờ thọ cái này khi họ trong đó là chúng mình chỉ cho anh này có chỗ là đã chúng món nó mà có những món nó chúng mình liên mà tết qua là mình sẽ liên tết được qua cũng mà dùng rồi mình thấy tụi nọ tôi chịu hay dùng đó chứ vậy thôi cơ là khi họ trong đó bây giờ muốn lo chuyện nhận ta xin nó chỉ mấy tụi cho phá được lo ta đi rồi thế nó giờ khó thì cũng là khó có thể nuôi trâu thì có thể tụi ba của thế mà tao muốn thế của thế mà hai cái nó sắp tôi bây giờ mình ta dùng nè bà cũng nói đi thả đi nó sẽ mua chỉ hữu của nó cái hai lúa thả đi nó quyết định cái lì cái gì thả nó rồi chỗ nào